Khi tôi gặp Tôn Ngộ Không trên đường Tây Du, tôi buột miệng, ta cứ tưởng là ai, hóa ra là tiểu hồ Tôn năm xưa trộm đào ở núi Linh Đài Phương Thốn. Ai đã đeo khẩn cô nhi cho ngươi? Để ta gỡ ra cho, chúng ta cùng về gặp sư phụ. Chuyện là tôi xuyên không đến thời điểm Tây Du bắt đầu, bái sư Bồ Đề Tổ sư, trở thành sư huynh mà Tôn Ngộ Không kính trọng nhất. Ngộ Không gặp tôi, hai mắt ngấn lệ, quay sang hét lớn với chư bát giới, đồ ngốc, ngươi về Cao Lão Trang đi, ải này chúng ta không qua được rồi. Lúc này, tại động Tam Tinh, núi Phương Thốn, tiên khí lượn lờ, sương mù răng lối, tiếng giảng đạo vang lên du dương. Ngồi trên đài cao trong đại điện chính là một vị trưởng lão tiên phong đạo cốt. Dưới bậc thềm, hàng chục đệ tử đang đắm chìm trong lời giảng đạo, say như mê say tỉnh. Chỉ có một người ngồi phía sau cùng với vẻ mặt hoang mang. Đó chính là tôi. Tôi nhìn quanh, thở dài. Đạo pháp thì hay đấy, nhưng tiếc là tôi không hiểu. Tôi đã xuyên không đến thế giới Tây Du được 3 ngày rồi. Vị trưởng lão đang giảng đạo chính là đại năng nổi tiếng trong thế giới Tây Du, Bồ Đề Tổ sư. Lúc mới xuyên không, tôi mừng rỡ vô cùng, dù sao cơ hội này đâu phải ai cũng có. Hơn nữa, thân phận hiện tại của tôi là đệ tử của Bồ Đề Tổ sư, một đại năng nổi tiếng tam giới. Chỉ cần học được chút ít từ ông cũng đủ để tôi hưởng thụ cả đời. Thế nhưng hôm nay, lần đầu tiên nghe giảng đạo, tôi lại tuyệt vọng. Bởi vì tôi hoàn toàn không hiểu đạo pháp mà Bồ Đề Tổ sư giảng. Cảm giác này giống như ngồi trên núi vàng mà không thể sử dụng, thật điên cuồng. Đúng lúc này, một giọng nói máy móc lạnh lùng vang lên trong đầu tôi, chúc mừng ký chủ xuyên không đến thế giới Tây Du, hệ thống thần cấp check-in đã kích hoạt. Đang tạo thuộc tính. Tôi sững người, sau đó mừng rỡ như điên. Vừa rồi còn đang phát điên vì không hiểu gì, bây giờ kim thủ chỉ đã đến. Tạo thuộc tính xong, mời ký chủ tự kiểm tra. Ngay sau đó, một màn hình bán trong suốt hiện ra trước mặt tôi, hiển thị thuộc tính cá nhân, ký chủ, ngộ pháp. Tu vi, nhập đạo. Ngộ tính, 7. Sức mạnh, 12. Pháp lực, 11. Công pháp, 0. Nhìn những con số này, tôi trùng lòng. Ngay sau đó, giọng nói máy móc của hệ thống lại vang lên, kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, check-in tại núi Phương Thốn. Phần thưởng nhiệm vụ, hiểu được đại đạo của Bồ Đề Tổ sư, ngộ tính cộng 100. Nghe vậy, tôi hiểu ra, hệ thống này có thể check-in. Sau khi xem bảng hệ thống, tôi biết khoảng thời gian check-in lại là 1 ngày. Tức là sau này, mỗi ngày tôi đều có thể check-in tại núi Phương Thốn. Phần thưởng check-in lặp lại chỉ là tăng thuộc tính, và mức tăng cũng không cố định. Nếu muốn nhận phần thưởng khác, ví dụ như công pháp, pháp bảo, thì chỉ có thể thông qua nhiệm vụ chi nhánh do hệ thống kích hoạt. Bây giờ check-in tại núi Phương Thốn thành công. Lần đầu check-in, phần thưởng, hiểu được đại đạo của Bồ Đề Tổ sư, ngộ tính cộng 100. Theo giọng nói của hệ thống, những âm thanh tiên diệu phát ra từ miệng Bồ Đề Tổ sư. Tôi chợt nhận ra mình đã hiểu được nội dung mà ông giảng. Tôi cũng hiểu được cách hấp thụ linh khí, chuyển hóa thành pháp lực của bản thân. Ngay lập tức, những luồng linh khí nồng đậm điên cuồng tràn về phía tôi, giống như đang rót vào cơ thể. Sự thay đổi này của tôi lập tức thu hút sự chú ý của Bồ Đề Tổ sư. Dù sao ông cũng là một trong số ít những vị chuẩn thánh nổi tiếng trong tam giới, làm sao có thể không nhận ra sự thay đổi rõ ràng của tôi. Tuy nhiên, khi Bồ Đề Tổ sư nhìn thấy tôi, ông hơi nhíu mày. Ông biết Ngộ Pháp đã nhập môn được một thời gian. Đệ tử này tuy tâm tính kiên định nhưng tư chất tu hành lại không nổi bật, thậm chí có thể nói là tầm thường. Mục đích ông đến núi Phương Thốn chỉ là để thu nhận con khỉ đá kia làm đồ đệ, nên tư chất của những đệ tử khác, ông không để tâm. Thế mà Ngộ Pháp lại có thể hiểu được đạo pháp mình giảng. Với tư chất của hắn, làm sao có thể làm được? Bồ Đề Tổ sư nhìn tôi, trong lòng giật mình. Ông phát hiện tư chất của Ngộ Pháp dường như đã thay đổi, ngộ tính của hắn dường như đã tăng lên. Chẳng lẽ trước đây mình đã nhìn nhầm? Bồ Đề Tổ sư thầm nghĩ, rồi dừng giảng đạo, thản nhiên nói, Ngộ Pháp, ta thấy ngươi linh khí cuồn cuộn, thân sắc vui mừng, chẳng lẽ đã hiểu được đạo pháp ta giảng? Ông vừa dừng lại, tôi cũng thoát khỏi trạng thái ngộ đạo, theo bản năng đáp, không dám giấu giếm sư tôn, đệ tử may mắn, đã lĩnh hội được đôi chút. Nghe tôi nói, ánh mắt Bồ Đề Tổ sư lóe lên vẻ thích thú, liền nói, nếu vậy, ngươi hãy nói cho ta nghe, đạo là gì? Tôi lập tức đứng dậy, hít sâu một hơi, suy nghĩ về những gì Bồ Đề Tổ sư vừa giảng, rồi thản nhiên nói, bẩm sư tôn, đạo là tự nhiên. Mọi sự vật đều tự nó như vậy. Nhật nguyệt không ai thắp mà tự sáng, tinh tú không ai xếp mà tự hiện. Gió không ai tạo mà tự thổi, nước không ai đẩy mà tự chảy. Vân vân, không thể kể hết, đều tự nó như vậy. Mọi sự vật đều là gốc rễ của sự biến đổi, không sinh không diệt, vô hình vô tướng, vô thủy vô chung, bao la vô tận. Lớn không ngoài, nhỏ không trong. Cho nên, biến đổi mà vẫn không thay đổi. Đó chính là đạo. Lời giải thích của tôi tuy còn thô sơ, nghe vào tai các sư huynh đệ khác cũng chẳng có gì đặc biệt, nhưng trong mắt Bồ Đề Tổ sư lại khác. Dù sao thì đệ tử này trước đây bị hạn chế bởi tư chất tu hành, căn bản không thể nhanh chóng hiểu được đạo pháp như vậy. Theo ước tính của Bồ Đề Tổ sư, ít nhất cũng phải mất 3 năm thằng bé mới hiểu được. Vậy mà bây giờ, nó không chỉ hiểu mà còn có những kiến giải riêng. Chẳng lẽ thằng bé này đã giác ngộ,
Nghĩ đến đây, Bồ Đề tổ sư khẽ gật đầu, rất tốt. Ngồi xuống tiếp tục nghe giảng. Tôi chắp tay hành lễ, rồi ngồi lại trên bồ đoàn. Đúng lúc này, bên ngoài động Tam Tinh, một giọng nói vang lên, xin hỏi nơi đây có tiên nhân nào không? Vãn bối, Thạch Hầu núi Hoa Quả đến bái sư, khẩn cầu tiên nhân thu nhận. Giọng nói truyền vào động Tam Tinh, ai cũng nghe rõ. Ánh mắt tôi lóe lên tia sáng. Con khỉ đá kia đến bái sư rồi. Bánh xe lịch sử Tây Du Ký cuối cùng cũng lăn bánh. Chỉ cần nghe thấy giọng nói này, tôi đã có thể xác định người đến bái sư chính là con cờ quan trọng trong trò bịp bợm Phật pháp đông độ do thánh nhân sắp đặt, Tôn Ngộ Không tương lai. Trong trò bịp bợm này, Tôn Ngộ Không là viên đá bổ thiên cuối cùng, sở hữu khí vận ngập trời, nên được Phật môn an bài trở thành con cờ quan trọng nhất. Từ việc đại náo Đông Hải, lật đổ thiên đình, cuối cùng bị trấn áp dưới núi Ngũ Hành Sơn, được Phật môn từ bi cứu ra, bước lên con đường thỉnh kinh Tây Du. Đây đều là những việc đã được Phật môn, hay nói đúng hơn là thánh nhân an bài từ trước. Tất nhiên, những chuyện này không liên quan gì đến tôi. Tôi xuyên không đến thế giới này, chỉ mong tìm được con đường đại đạo của riêng mình. Việc con khỉ này đến bái sư chỉ là để tôi xác nhận mốc thời gian hiện tại. Trong lúc tôi đang suy nghĩ, Bồ Đề tổ sư nghe thấy tiếng động bên ngoài, quay sang nói với đồng tử bên cạnh, bên ngoài có người đến bái sư, ngươi hãy ra dẫn hắn vào. Đồng tử vội vàng gật đầu đồng ý. Điều này khiến tôi hơi nghi hoặc. Theo nguyên tắc, Bồ Đề tổ sư phải làm ra vẻ sư tôn, bắt con khỉ quỳ bên ngoài 7 ngày 7 đêm mới cho vào. Chẳng lẽ vì tôi là người xuyên không nên đã làm xáo trộn quỹ đạo thời gian, dẫn đến một số thay đổi nhỏ trong cốt truyện. Trong lúc nói chuyện, đồng tử đã dẫn một con khỉ mặt lông, miệng nhọn hoắt trở lại đại điện động Tam Tinh. Vừa vào, con khỉ liền nhìn thấy Bồ Đề tổ sư ngồi trên đài cao, lập tức quỳ xuống, lớn tiếng nói, lão tiên nhân, cầu lão tiên nhân thu nhận đệ tử. Thái độ vô cùng cung kính. Thấy vậy, tôi khẽ gật đầu. Con khỉ này trước khi tu thành thần thông quả thật rất thành thật. Bồ Đề tổ sư nhìn con khỉ, hỏi, ngươi là người phương nào? Hãy nói tên họ quê quán trước khi bái sư. Nghe sư phụ hỏi, con khỉ lập tức đáp, đệ tử là người Thủy Liêm Động, núi Hoa Quả, Đông Thắng Thần Châu, vượt núi trèo non đến đây, xin lão tiên nhân thu nhận làm đồ đệ. Con khỉ vừa dứt lời, Bồ Đề tổ sư liền giả vờ nổi giận, quát, đuổi nó ra ngoài. Đông Thắng Thần Châu cách đây không biết bao nhiêu núi sông, lại còn cách biển mênh mông, ngươi đến đây bằng cách nào? Rõ ràng là kẻ gian xảo, còn dám nói muốn tu hành. Con khỉ nghe vậy, vội vàng dập đầu lia lịa, nói, đệ tử đi bè gỗ, vượt biển khơi, trải qua muôn vàn khó khăn mới đến được đây. Lão tiên nhân hãy thu nhận đệ tử. Đây vốn là một màn kịch, Bồ Đề tổ sư tự nhiên cũng không làm khó quá. Ông nói thêm vài câu rồi thu nhận con khỉ làm đồ đệ, đặt tên là Tôn Ngộ Không. Con khỉ mừng rỡ nhảy cẫng lên. Bồ Đề tổ sư cũng mỉm cười, dẫn Tôn Ngộ Không đi an bài chỗ ở và dạy dỗ. Buổi giảng đạo cũng vì sự xuất hiện của Tôn Ngộ Không mà kết thúc sớm. Sau khi Tôn Ngộ Không được các sư huynh đệ khác dẫn đi an bài, tôi cũng trở về động phủ của mình. Nhờ phần thưởng hiểu được đại đạo của Bồ Đề tổ sư của hệ thống và ngộ tính tăng vọt, tôi gần như đã hiểu hết đạo pháp mà Bồ Đề tổ sư giảng. Vì vậy, tôi hoàn toàn tự tin có thể đột phá tu vi nhập đạo, bước vào địa tiên cảnh. Trên núi không có nhật nguyệt, thời gian trôi qua nhanh chóng. Linh khí màu xanh nhạt tỏa sáng rực rỡ, vô số tia sáng huyền ảo bay lượn trên không trung, tạo thành những đám mây ngũ sắc. Tôi ngồi xếp bằng giữa những đám mây, linh khí vô tận xoay quanh, như trăm sông đổ về biển, điên cuồng tràn vào cơ thể tôi. 3 tháng trôi qua rất nhanh. Một ngày nọ, khi tiếng chuông vang lên trên núi Phương Thốn, tôi cũng mở mắt ra. Khí tức trong cơ thể đột nhiên mạnh mẽ hơn. Cuối cùng cũng đạt đến địa tiên cảnh rồi. Ánh mắt tôi lóe lên vẻ vui mừng. Cảm nhận được pháp lực được chuyển hóa từ linh khí tinh khiết trong cơ thể, tôi có thể cảm thấy bản thân bây giờ so với 3 tháng trước khác biệt một trời một vực. Cảm nhận được pháp lực đang chảy trong cơ thể, tôi trầm ngâm một lúc, rồi đứng dậy, đi ra khỏi động phủ. Dục tốc bất đạt. Lần này, tôi đã mất 3 tháng để đạt đến địa tiên cảnh, đã đến lúc dừng lại để nghe Bồ Đề tổ sư giảng đạo. Bình thường, Bồ Đề tổ sư không giảng đạo hàng ngày, mà là 3 tháng giảng một lần, mỗi lần kéo dài 7 ngày. 3 tháng sau lại giảng một lần, cũng kéo dài 7 ngày. Tiếng chuông vừa rồi là Bồ Đề tổ sư nhắc các đệ tử đến nghe giảng. Hơn nữa, 3 tháng qua, tuy đang tu luyện, nhưng tôi cũng không quên check-in hàng tháng. 3 tháng check-in lặp lại, mỗi ngày tăng thêm một chút thuộc tính, khiến thuộc tính cá nhân của tôi bây giờ đã thay đổi chóng mặt. Ký chủ, ngộ pháp, tu vi, địa tiên sơ kỳ. Ngộ tính, 527. Sức mạnh, 489. Pháp lực, 533. Công pháp, không. Tiếng chuông vừa dứt, tôi cũng đến đại điện nơi Bồ Đề tổ sư giảng đạo. Lúc này, hầu hết các đệ tử đều đã đến. Tôn Ngộ Không đang mặc áo xanh, đội mũ nhỏ, ngồi trên một bồ đoàn. Nhìn thấy bộ dạng của Tôn Ngộ Không bây giờ, tôi chợt động lòng. Trên người con khỉ này tiên khí bốc lên nghi ngút, chỉ trong 3 tháng ngắn ngủi, khí tức đã mơ hồ bước vào địa tiên cảnh. Quả nhiên là nhân vật chính có khí vận vô song. Nhìn thấy cảnh này, tôi không khỏi lắc đầu. Mình đã mở hách mà mới chỉ đạt đến địa tiên cảnh, còn con khỉ này không có sư phụ chỉ điểm,
chỉ cần ở trên núi Phương Thốn 3 tháng cũng có thể đạt đến địa tiên cảnh. Thạch hầu trời sinh, quả nhiên khí vận vô song. Tuy nhiên, tôi cũng không quá ghen tị với con khỉ này. Dù sao con khỉ này cũng mang trên mình quá nhiều thứ, nào có được tự do tự tại như tôi. Đợi đến khi tất cả các đệ tử đều đến đông đủ, Bồ Đề Tổ sư mới xuất hiện và bắt đầu giảng đạo. Nói chung, việc nghe giảng đạo của những người có đại thần thông tuyệt đối có lợi cho người tu hành. Bởi vì điều này không chỉ có thể giải đáp những thắc mắc trong quá trình tu hành, mà còn có thể giúp người tu hành lĩnh ngộ thiên đạo. Đây cũng là đạo lý mà tôi đã hiểu được khi nghe giảng đạo. Lần này, khi Bồ Đề Tổ sư giảng đạo, ông trực tiếp giải thích những điểm nghi vấn trước đó, khiến tôi nghe say sưa, linh khí nhanh chóng lưu chuyển, tràn vào cơ thể. Đồng thời, các đệ tử khác trong đại điện cũng có những biểu hiện khác nhau. Có người mừng rỡ như điên, có người cau mày suy nghĩ, chỉ có con khỉ kia là gãi tai, nhảy lên nhảy xuống. Bồ Đề Tổ sư thấy vậy, ánh mắt lóe lên vẻ khác lạ, lập tức dừng lại, nhìn về phía con khỉ này, khi ta đang giảng đạo, sao ngươi lại làm ồn ào như vậy, quấy rầy ta? Nghe Bồ Đề Tổ sư giả vờ tức giận, Tôn Ngộ Không lập tức ngừng cười, cung kính quỳ trên bồ đoàn, nói: đệ tử lần đầu nghe giảng, nghe đến chỗ hay, có chút không kìm nén được. Bồ Đề Tổ sư hỏi với vẻ thích thú: ngươi đến đây đã được vài tháng, ta chưa từng hỏi ngươi muốn học đạo pháp gì. Nhìn Bồ Đề Tổ sư và Tôn Ngộ Không bắt đầu diễn kịch, tôi giật mình. Trong nguyên tắc, Tôn Ngộ Không ở trên núi Phương Thốn 7 năm, Bồ Đề Tổ sư mới quyết định dạy riêng cho hắn. Sao bây giờ mới 3 tháng, Bồ Đề Tổ sư đã hỏi Tôn Ngộ Không muốn học gì? Chẳng lẽ lại là do tôi xuyên không nên cốt truyện đã thay đổi? Không nói đến sự ngạc nhiên trong lòng tôi, Bồ Đề Tổ sư và Tôn Ngộ Không vẫn diễn như trong nguyên tắc. Bồ Đề Tổ sư hỏi muốn học pháp môn nào, con khỉ cái gì cũng không muốn học, cuối cùng chọc giận Bồ Đề Tổ sư, con khỉ này, cái này cũng không học, cái kia cũng không học, rốt cuộc muốn học cái gì? Nhìn thấy Bồ Đề Tổ sư đã có vẻ tức giận, các đệ tử khác đều im thin thít. Tôn Ngộ Không lại không hề sợ hãi, nói: đệ tử muốn học thuật trường sinh bất lão, vạn pháp bất xâm, thần thông quảng đại. Đến rồi. Tôi thầm hô trong lòng. Thực ra, không chỉ Tôn Ngộ Không muốn học, tôi cũng muốn học. Bây giờ tôi đã có toàn bộ thuộc tính được nâng cao, cũng đã hiểu được đại đạo của Bồ Đề Tổ sư, thứ tôi thiếu chỉ là công pháp tu hành và thủ đoạn chiến đấu. Bồ Đề Tổ sư muốn dạy riêng cho Tôn Ngộ Không, chính là giảng về công pháp tu hành và pháp môn chiến đấu. Không nói đến sự thay đổi trong lòng tôi, Bồ Đề Tổ sư nghe Tôn Ngộ Không nói vậy, liền giả vờ nổi giận, con khỉ hỗn xược, ngươi muốn một bước lên trời sao? Ở đây ta không có pháp thuật mà ngươi muốn học. Dứt lời, Bồ Đề Tổ sư nhảy xuống đài cao, dùng thước đánh vào đầu Tôn Ngộ Không 3 cái. Ánh mắt tôi đột nhiên ngưng tụ. Khi Bồ Đề Tổ sư ra tay, không khí xung quanh dường như đông cứng lại. Tôn Ngộ Không theo bản năng muốn né tránh 3 thước này, nhưng lại không thể né tránh được. Chẳng lẽ đây chính là đạo của sư phụ? Ánh mắt tôi lóe lên sự hiểu biết. Tu vi của Bồ Đề Tổ sư là chuẩn thánh đại năng, cho dù không sử dụng bất kỳ pháp lực nào, chỉ riêng đạo trên người ông cũng không phải thứ mà Tôn Ngộ Không có thể né tránh. Chỉ một chiêu này đã khiến tôi được lợi rất nhiều, trong lòng dâng lên một cảm ngộ khó tả. Sự hiểu biết của tôi về đạo pháp mà Bồ Đề Tổ sư giảng trước đó cũng sâu sắc hơn. Pháp lực trong cơ thể lúc này bắt đầu dao động, đột phá đến địa tiên trung kỳ. Sự đột phá của tôi diễn ra rất tự nhiên, không gây ra động tĩnh lớn, nên không ai chú ý đến. Tuy nhiên, Bồ Đề Tổ sư lại có cảm giác vô cùng nhạy bén, lập tức kinh ngạc nhìn tôi, ánh mắt tràn đầy ngạc nhiên. Ông đến núi Phương Thốn chỉ là để tránh tai họa cho bản thân và Phật môn, việc thu nhận con khỉ kia làm đồ đệ cũng là bất đắc dĩ. Vì vậy, ngoài con khỉ ra, ông không quan tâm đến tư chất của các đệ tử khác trên núi. Những đệ tử đó chỉ là để che mắt thiên hạ. Trong số những đệ tử này không có ai có tư chất xuất chúng. Thế nhưng ngộ pháp lại khiến Bồ Đề Tổ sư cảm thấy kinh ngạc. Thằng bé này lúc mới nhập môn, biểu hiện rất bình thường, nhưng 3 tháng trước, dường như đột nhiên ngộ tính tăng vọt. Mà bây giờ, chỉ cần nhìn thấy mình ra tay cũng có thể lĩnh ngộ được. Tư chất và thiên phú như vậy, so với con khỉ bên cạnh cũng không hề kém cạnh. Trong khoảnh khắc, trong lòng Bồ Đề Tổ sư dâng lên một tia yêu mến. Không bằng khi truyền thụ thần thông cho con khỉ kia, cũng nhân tiện bồi dưỡng ngộ pháp, coi như kết thiện duyên. Bồ Đề Tổ sư đã quyết định trong lòng, nhưng không nói ra ngay, mà nhìn tôi thật sâu, rồi nói: buổi giảng đạo hôm nay đến đây kết thúc. Con khỉ này thật láo xược, phạt nó 1 năm không được ăn đảo. Còn lại tự giải tán đi. Nói xong, Bồ Đề Tổ sư quay người rời đi. Các đệ tử khác lập tức biết là Tôn Ngộ Không đã chọc giận sư phụ, liền bắt đầu trách mắng Tôn Ngộ Không. Chỉ có tôi, ánh mắt lóe lên vẻ sáng suốt. Ánh mắt của sư phụ vừa rồi là đang ám chỉ tôi có thể đi cùng con khỉ để học nghệ. Tôi thầm nghĩ, có nên mạo hiểm thử xem hay không? Dù sao Bồ Đề Tổ sư cũng khá độ lượng, cho dù tôi hiểu lầm cũng sẽ không mất gì. Nếu đánh cược đúng, tôi sẽ được lợi rất nhiều. Đêm khuya thanh vắng, ánh trăng như nước đổ xuống. Đúng lúc canh 2, một bóng người lặng lẽ xuất hiện bên ngoài phòng ngủ của Bồ Đề Tổ sư. Lúc này, tôi không vội vào phòng ngay, vì tôi cần một người liều mạng. Không lâu sau, người liều mạng đã đến, chính là Tôn Ngộ Không.
Con khỉ này lén lút đến trước phòng ngủ của Bồ Đề tổ sư, lập tức nhìn thấy tôi đang đứng đó. Ngộ Pháp sư huynh, đêm hôm khuya khoắt không nghỉ ngơi, sao lại đến đây? Nghe con khỉ nói, tôi cười khẽ, chỉ vào cửa phòng ngủ của Bồ Đề tổ sư, sư huynh ta cũng đã ngộ ra huyền cơ trong lời nói của sư phụ, đặc biệt đến đây để bái sư học nghệ. Dù sao con khỉ này cũng đã hiểu ý của Bồ Đề tổ sư, nên tôi cứ mạnh dạn thừa nhận. Quả nhiên, con khỉ nghe vậy liền lộ vẻ kinh ngạc. Nó cứ tưởng mình sẽ được sư phụ dạy riêng, không ngờ Ngộ Pháp sư huynh cũng đến. Tuy nhiên, điều này không quan trọng. Đối với con khỉ, học được thuật trường sinh bất lão mới là quan trọng nhất. Hai người lặng lẽ đẩy cửa phòng, quả nhiên thấy Bồ Đề tổ sư nằm quay lưng về phía hai người trên giường, tiếng ngáy đều đều. Tôn Ngộ Không vừa định mở miệng gọi Bồ Đề tổ sư, tôi đã nhanh tay lẹ mắt giữ tay hắn lại, nhỏ giọng nói: "Sư đệ, không được làm phiền sư phụ nghỉ ngơi. Chúng ta đã thành tâm bái sư học nghệ, nên đợi thêm một lát." Nghe vậy, Tôn Ngộ Không cười hề hề, rụt tay lại, rồi ngoan ngoãn đứng bên cạnh tôi. Đinh. Chúc mừng ký chủ kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, check-in tại phòng ngủ của Bồ Đề tổ sư. Phần thưởng nhiệm vụ: Tiên Thiên Ngộ Đạo Thể, sức mạnh cộng 100. Giọng nói của hệ thống khiến tôi chấn động. Nhiệm vụ chi nhánh này được kích hoạt thật đúng lúc. Vừa đúng lúc Bồ Đề tổ sư muốn dạy riêng, lại có nhiệm vụ check-in tại phòng ngủ của sư phụ. Hơn nữa, phần thưởng lại là Tiên Thiên Ngộ Đạo Thể. Sau khi dung hợp, có thể tăng tốc độ lĩnh ngộ Tiên Thiên Đạo. Bây giờ tôi sắp được Bồ Đề tổ sư đích thân truyền thụ pháp môn, phần thưởng của hệ thống này đúng là mưa đúng lúc. Tôi và Tôn Ngộ Không ở trong phòng ngủ của Bồ Đề tổ sư cho đến canh 3. Trong thời gian này, tôi đương nhiên đã cho hệ thống check-in thành công. Phần thưởng của hệ thống cũng đã được phát, nhưng vì tôi chưa tu luyện pháp môn nào nên Tiên Thiên Ngộ Đạo Thể chỉ được dung hợp mà chưa sử dụng được. Bồ Đề tổ sư nằm trên giường đương nhiên đã biết hai người đến từ lâu. Ông tính toán thời gian cũng, liền giả vờ tỉnh dậy. Khó khăn, khó khăn, khó khăn. Đạo diệu huyền bí, đừng coi thường kim đan. Không truyền bí quyết cho kẻ phàm phu, chỉ tốn nước bọt mà thôi. Nghe Bồ Đề tổ sư nói mê sảng, tôi biết ông đang giả vờ ngủ, nên không thấy có gì lạ. Tôn Ngộ Không đứng bên cạnh lại há hốc mồm kinh ngạc. Quả nhiên là sư phụ, ngay cả nói mê cũng có phong cách cao như vậy. Đêm hôm khuya khoắt, hai người không nghỉ ngơi trong động, chạy đến phòng ta làm gì? Lúc này, Bồ Đề tổ sư giả vờ vừa tỉnh giấc, tức giận hỏi. Nghe vậy, Tôn Ngộ Không hơi chột dạ. Dù sao sư phụ cũng không nói rõ cho chúng tôi đến nghe giảng pháp, chỉ là tự mình đoán. Nếu đoán sai thì sao? Liệu có khiến sư phụ trách phạt không? Tôi ở bên cạnh lại bình tĩnh vô cùng, liền cười nói: sư phụ bớt giận. Sư phụ đánh Ngộ Không sư đệ 3 thước, ám chỉ sư đệ đến bái kiến vào canh 3. Sư phụ quay lưng bỏ đi là ám chỉ sư đệ lén lút đến phòng sư phụ, không được kinh động người khác. Ánh mắt sư phụ nhìn đệ tử là ám chỉ đệ tử cùng Ngộ Không sư đệ đến đây. Đệ tử và sư đệ đã ngộ ra huyền cơ, đặc biệt đến đây quấy rầy sư phụ, mong sư phụ thứ lỗi. Nghe tôi nói vậy, Bồ Đề tổ sư mỉm cười, hỏi với vẻ thích thú: Ngộ Pháp, ngươi nói xem, ta có huyền cơ gì? Tôi hít sâu một hơi, thầm nghĩ: sư phụ đánh Ngộ Không sư đệ 3 thước, ám chỉ sư đệ đến bái kiến vào canh 3. Sư phụ quay lưng bỏ đi là ám chỉ sư đệ lén lút đến phòng sư phụ, không được kinh động người khác. Ánh mắt sư phụ nhìn đệ tử là ám chỉ đệ tử cùng Ngộ Không sư đệ đến đây. Lời giải thích này không khó. Tôi vừa dứt lời, Bồ Đề tổ sư nằm trên giường, ánh mắt lóe lên vẻ vui mừng, thầm nghĩ: đệ tử này quả thật ngộ tính phi phàm. Xem ra lần này đến núi Phương Thốn dạy dỗ con khỉ trời sinh này lại có thêm niềm vui bất ngờ. Ở đây không có người thứ tư, đã hai ngươi có căn cơ này, ta sẽ truyền công pháp cho hai ngươi, cũng không uổng công hai ngươi lĩnh hội huyền cơ của ta. Bồ Đề tổ sư trầm ngâm một lát, rồi nói: thần thông mà ta tu luyện nhiều như sao trên trời. Tuy nhiên, hai ngươi tư chất phi phàm, ta quyết định trước tiên truyền cho hai ngươi pháp môn tu hành Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết. Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết, nhất phẩm nhất cảnh giới. Tôn Ngộ Không trong nguyên tắc Tây Du Ký chính là tu luyện Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết này, chỉ với 300 năm công phu đã đánh cho thiên binh thiên tướng tan tác, đủ thấy công pháp này mạnh mẽ như thế nào. Mà con khỉ kia muốn chính là trường sinh bất lão, bất tử bất diệt, siêu phàm nhập thánh. Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết này chính là phù hợp. Điều khiến tôi tâm động nhất ở pháp môn này chính là sau khi tu luyện có thể rèn luyện tiên thể, hơn nữa còn có thể sinh ra thuộc tính cá nhân phù hợp nhất với mình. Tôn Ngộ Không trong nguyên tắc sau khi tu luyện, thân thể cường tráng, hơn nữa còn sinh ra thuộc tính kim cực kỳ mạnh mẽ. Đa tạ sư tôn, đệ tử nhất định sẽ chăm chỉ tu luyện, không phụ lòng mong đợi của sư tôn. Tôi chắp tay hành lễ. Con khỉ bên cạnh cũng vội vàng học theo, chắp tay nói: vâng vâng vâng, đệ tử cũng vậy. Bồ Đề tổ sư mỉm cười, rồi mở miệng giảng giải. Với tu vi chuẩn thánh hùng mạnh của ông, công pháp tu luyện không biết bao nhiêu mà kể. Lúc này, khi truyền thụ Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết, vô tận ảo ảnh đột nhiên xuất hiện. Lờ mờ, một đóa sen trắng nở rộ, trong đóa sen, kinh văn pháp tự sinh ra, giản dị mà thâm sâu. Đây mới là pháp môn tu hành chân chính. Lúc này, tôi cũng học tập cực kỳ nghiêm túc. Gần như ngay lập tức, tôi đã có những cảm ngộ không nhỏ về Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết. Dù sao thì Tiên Thiên Ngộ Đạo Thể của hệ thống cũng không phải trò đùa. Lúc này,
Tôi hít sâu một hơi, theo bản năng ngồi xếp bằng, điều động tất cả pháp lực trong cơ thể, vận chuyển theo cửu phẩm Thiên Tiên Thái. Lúc này, Bồ Đề Tổ sư đã giảng giải xong cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết, đang đợi tôi và Tôn Ngộ Không tự mình lĩnh ngộ. Tuy nhiên, chỉ trong chốc lát, một tiếng nổ vang lên trong cơ thể tôi. Bồ Đề Tổ sư nhìn lướt qua, liền trợn tròn mắt, với tâm cảnh chuẩn thánh của mình, lúc này cũng không nhịn được muốn thốt lên một tiếng quát the ép chứng khoán. Bởi vì trong mắt ông, trên người tôi ánh sáng tỏa ra, tiên khí dâng lên, một đóa sen trắng nở rộ từ đan điền của tôi. Đây rõ ràng là dấu hiệu nhập môn cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết. Trong phút chốc, Bồ Đề Tổ sư thậm chí còn nghi ngờ ánh mắt chuẩn thánh của mình có vấn đề hay không. Bởi vì cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết này là do ông khổ công cả đời suy diễn ra, trong đó ẩn chứa vô tận diệu pháp. Chỉ riêng việc nhập môn đã có thể dẫn đạo thuộc tính trong cơ thể, đồ sát sinh tử, trực tiếp đạt đến thiên tiên cảnh. Công pháp này cực kỳ mạnh mẽ, việc nhập môn tự nhiên cũng cực kỳ khó khăn. Theo dự đoán của Bồ Đề Tổ sư, cho dù là Tôn Ngộ Không, con khỉ đá mang khí vận vô song, muốn nhập môn cũng ít nhất phải mất 3 năm. Thế mà ngộ pháp này sao lại có thể nhập môn trong nháy mắt? Lúc này, tôi đương nhiên không biết Bồ Đề Tổ sư đang chấn động. Tôi cảm thấy mình như có một sợi dây liên kết với thiên địa, một luồng sức mạnh không ngừng tràn vào cơ thể tôi. Luồng sức mạnh này không phải linh khí, mà là thuộc tính cá nhân. Có sự hỗ trợ của Tiên Thiên Ngộ Đạo Thể, việc lĩnh ngộ cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết này đối với tôi không hề khó. Tự nhiên tôi cũng hiểu được dị tượng trên cơ thể mình đại diện cho điều gì, liền không quan tâm nữa, mà tiếp tục vận chuyển pháp lực trong cơ thể. Một tia lửa lóe lên, dần dần lan rộng khắp cơ thể tôi, tựa như lửa cháy lan ra đồng cỏ. Đây là thuộc tính cá nhân của tôi đang được hình thành, lại là thuộc tính hỏa. Bồ Đề Tổ sư cũng hơi ngạc nhiên, không ngờ thuộc tính cá nhân của tôi lại là hỏa. Thuộc tính này nằm trong ngũ hành, cực kỳ mạnh mẽ. Người tu luyện thuộc tính hỏa có thể không sợ bất cứ thứ gì trên đời. Chỉ trong chốc lát, ngọn lửa bùng cháy trên cơ thể tôi dần dần lớn mạnh, khí tức trong cơ thể tôi cũng theo đó tăng vọt. Cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết vừa nhập môn đã có thể tu thành thiên tiên. Tu vi của tôi trước đây chỉ là địa tiên sơ kỳ, sau khi được Bồ Đề Tổ sư ra tay chỉ điểm đã đột phá lên địa tiên trung kỳ. Bây giờ tu luyện cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết này, lại trực tiếp đạt đến thiên tiên cảnh. Trong nháy mắt, linh khí trong vòng nghìn dặm xung quanh núi Phương Thốn như hình thành một cái phễu, đổ dồn về phía tôi, như mưa gió bão táp, sau đó hoàn toàn tràn vào cơ thể tôi. Tiếng đột phá trầm đục vang lên, thiên tiên cảnh thành. Lúc này, Bồ Đề Tổ sư nhìn đệ tử của mình tiến bộ thần tốc, vẻ mặt hơi ngây ra. Tư chất tu hành của thằng bé này quá mạnh mẽ. Phải biết rằng con khỉ đá kia được mệnh danh là khí vận vô song, lúc này vẫn chưa biết vận chuyển pháp lực như thế nào. Đúng là người so với người, đúng là tức chết người. Khi cảnh giới của tôi ổn định lại, linh khí đổ dồn về cũng dần dần lắng xuống. Ngọn lửa trên cơ thể tôi đã được tôi thu lại tùy ý. Khi tôi mở mắt ra, hai ngọn lửa lóe lên trong mắt. Đa tạ sư tôn truyền thụ diệu pháp. Tôi cung kính hành lễ với Bồ Đề Tổ sư. Sư phụ khẽ gật đầu, vẻ mặt hài lòng. Ngộ pháp này thiên tư trác tuyệt, tiền đồ tu hành không thể đo lường. Thiên phú như vậy, cho dù đặt vào thời kỳ Hồng Hoang sơ khai cũng là nhân tài hiếm có. So với con khỉ bên cạnh, mạnh hơn không biết bao nhiêu lần. Nếu nói đệ tử này còn thiếu sót gì, chỉ e là kinh nghiệm thực chiến và sự tích lũy tu hành. Sư huynh, huynh tu luyện kiểu gì vậy? Sao lại có thể nhập môn nhanh như vậy? Con khỉ bên cạnh gãi tai, nhìn tôi với ánh mắt đầy ghen tị. Bồ Đề Tổ sư không nói gì, nhưng ánh mắt nhìn tôi cũng đầy ẩn ý. Ông muốn thử xem liệu tôi có thực sự có thể nhanh chóng nhập môn mọi công pháp hay không. Hơn nữa, đệ tử này thiên tư trác tuyệt, ông đã quyết định bồi dưỡng, coi như kết thiện duyên, sau này biết đâu lại dùng đến. Hiện tại, thứ hắn thiếu chính là thủ đoạn chiến đấu và kinh nghiệm thực chiến. Bồ Đề Tổ sư liền nói, Ngộ pháp, bây giờ ngươi đã lĩnh ngộ cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết, ta quyết định truyền cho hai ngươi một thần thông khác. Vừa dứt lời, tôi còn chưa kịp nói gì, Tôn Ngộ Không đã ngẩn người ra. Tốc độ học tập này có hơi nhanh rồi. Sư phụ, có câu tham thì thâm, đệ tử bây giờ còn chưa nhập môn cửu phẩm Hỗn Nguyên Quyết đâu. Tôn Ngộ Không vừa dứt lời, Bồ Đề Tổ sư liền liếc nhìn hắn, nói với vẻ tiếc nuối vì đồ đệ bất tài, cái gì mà tham thì thâm. Con khỉ này, nếu ngươi có thiên tư như sư huynh ngươi, đừng nói 2 môn công pháp, dù là 10 môn, trăm môn cũng không thành vấn đề. Nói rồi, ông nhìn Tôn Ngộ Không với ánh mắt đầy xót xa. Rõ ràng con khỉ này mới là đứa con của khí vận thiên địa ngàn năm có một, nhưng trước mặt ngộ pháp, con khỉ này lại khiến ông có cảm giác như gỗ mục không thể đẽo gọt được nữa. Lúc này, tôi cũng mừng rỡ, vội vàng nói, đa tạ sư tôn. Đệ tử nhất định sẽ siêng năng tu luyện, không phụ lòng mong đợi của sư tôn. Phải biết rằng, pháp quyết thần thông trong tay Bồ Đề Tổ sư đều cực kỳ mạnh mẽ. Thứ ông có thể lấy ra lúc này chắc chắn không phải hàng tầm thường. Dù sao tôi cũng có Tiên Thiên Ngộ Đạo Thể, cho dù có bao nhiêu pháp quyết, tôi cũng có thể nhanh chóng lĩnh ngộ. Bồ Đề Tổ sư cũng rất hài lòng với phản ứng của tôi, liền nói, ta quyết định truyền thụ cho các ngươi Thiên Cương Địa Sát biến hóa chi thuật. Bồ Đề Tổ sư giải thích từng biến hóa trong Thiên Cương Địa Sát 108 biến, sau đó để tôi và Tôn Ngộ Không tự chọn. Tôi thầm suy nghĩ,
Thiên cương địa sát biến hóa chi thuật này bao gồm vô số phép biến hóa mà Tôn Ngộ Không sử dụng trên đường Tây Du, nhưng đó chỉ là da lông. Tu luyện đến mức độ cao thâm, thiên cương địa sát chính là 108 loại thần thông. Ví dụ như 36 phép thiên cương, chính là phi sa tẩu thạch, vây thiên phản nhật, hàng long phục hổ, 36 loại đại thần thông. Tu luyện thành một loại đã có thể đại phóng dị sắc, nếu tu luyện thành tất cả, không biết sẽ khủng bố đến mức nào. Sư tôn, đệ tử tự thấy ngộ tính không tệ, thiên cương địa sát biến hóa chi thuật này, đệ tử muốn thử hết. Tôi trầm ngâm một lúc, rồi nói, với thể chất hiện tại của tôi, không ngại học thêm vài loại công pháp thần thông. Con khỉ bên cạnh nghe vậy, đầu óc như muốn nổ tung. Nghe xem đây là lời người nói sao? Ngộ Pháp sư huynh nói chuyện mà không hề nghĩ đến cảm nhận của người khác sao? Thật ra Tôn Ngộ Không cũng muốn học hết, nhưng vấn đề là, ngay cả cửu phẩm hỗn nguyên quyết nó còn chưa nhập môn, bây giờ lại học thêm thiên cương địa sát, nó cảm thấy mình không học nổi. Tuy nhiên, trước mặt sư phụ, nó không dám tỏ ra kém cỏi. Chẳng lẽ nó dám nói với sư phụ rằng, đệ tử ngộ tính không đủ, không muốn học nhiều như vậy? Đừng đùa, nếu thật sự nói như vậy, e rằng phản ứng đầu tiên của sư phụ chính là đuổi nó xuống núi. Vì vậy, con khỉ cũng đành cắn răng nói, sư tôn, đệ tử cũng cảm thấy ngộ tính của mình không tệ, muốn giống như Ngộ Pháp sư huynh, thử hết thiên cương địa sát biến hóa chi thuật. Lời còn chưa dứt, Bồ Đề tổ sư đã trừng mắt nhìn Tôn Ngộ Không, con khỉ này, với ngộ tính của ngươi, chỉ cần học 72 phép địa sát là được rồi, đừng tham thì thầm. Lời nói của Tôn Ngộ Không vừa rồi bị Bồ Đề tổ sư ném trả lại. So với việc trừng mắt nhìn Tôn Ngộ Không, ánh mắt Bồ Đề tổ sư nhìn tôi lại dịu dàng hơn rất nhiều. Ngộ Pháp, đã ngươi muốn học hết, ta tự nhiên sẽ dốc lòng truyền thụ. Sau này ngươi có thành tựu, cũng không phụ lòng sư đồ một trận. Dứt lời, Bồ Đề tổ sư búng tay, hai luồng sáng bay vào linh đài của tôi và Tôn Ngộ Không. Tuy nhiên, hai luồng sáng này chứa đựng thần thông pháp quyết không giống nhau. Khi luồng sáng tiến vào linh đài, trong đầu tôi lập tức hiện ra thần thông pháp quyết của thiên cương địa sát 108 biến. Sau đó, tôi không chút do dự, lập tức vận chuyển pháp lực theo khẩu quyết. Toàn bộ quá trình diễn ra trôi chảy, không hề gặp trở ngại. Dù sao tôi cũng không cần phải vất vả lĩnh ngộ như con khỉ, có sự hỗ trợ của tiên thiên ngộ đạo thể, 108 biến này chỉ là chuyện nhỏ. Ngay sau đó, một tiếng nổ vang lên, 108 biến khẩu quyết vận chuyển một vòng trong cơ thể, tôi đứng dậy, trong ánh sáng chói lọi, đột nhiên biến thành một tảng đá xanh. Đây là một trong những phép biến hóa mà tôi đã lĩnh ngộ. Trong nháy mắt, tôi lại biến trở lại hình dạng ban đầu. Thiên cương địa sát 108 biến, những phép biến hóa này chỉ là thứ nhỏ nhặt. Theo tôi biến hóa ngày càng thuần thục, 108 loại thần thông cũng dần dần được tôi sử dụng. Một tia sáng lóe lên, toàn bộ sơn môn núi Phương Thốn gần như rung chuyển, như đất long trở mình, trời long đất lở. Tôi hiện nguyên hình, vươn tay ra, pháp lực phun trào, mặt đất đột nhiên nứt ra một khe nứt sâu không thấy đáy. Khe nứt này ngày càng lớn, xé toạc mặt đất thành một cái hố. Đồng thời, trong khe nứt, âm phong gào thét, kèm theo tiếng kêu gào thảm thiết của oán hồn lệ quỷ. Hám sơn liệt địa, thông u. Ánh mắt Bồ Đề tổ sư lóe lên vẻ tán thưởng. Chỉ trong chốc lát, tôi đã nắm vững thiên cương địa sát 108 biến thần thông. Điều này khiến Bồ Đề tổ sư rất hài lòng. Tuy nhiên, đây là nơi ở của ông, không thích hợp để ta tu luyện ngộ pháp. Thu hồi thần thông của con lại. Bồ Đề tổ sư phất tay áo, bằng thực lực mạnh mẽ của mình, lập tức trấn áp dị tượng ta tạo ra. Lúc này, ta mới hoàn hồn, nhìn thấy phòng ngủ của Bồ Đề tổ sư, thậm chí cả Phương Trượng Sơn đều bị mình làm rung chuyển, liền có chút ngượng ngùng gãi đầu, sư phụ thứ tội, đệ tử nhất thời lỡ tay. Ngọn núi bị con làm loạn, sau này con phải khôi phục lại nguyên trạng. Bồ Đề tổ sư đương nhiên sẽ không trách phạt một đệ tử có tư chất tuyệt vời như vậy. Lúc này, ông thậm chí còn lười nói câu trời ơi, đệ tử tuân lệnh. Ta gật đầu, nhìn thấy con khỉ bên cạnh vẻ mặt đầy hâm mộ. Nếu nó cũng có ngộ tính và tư chất như sư huynh, e rằng giờ này đã có được pháp thuật thần thông mạnh mẽ như vậy rồi. Xem ra vẫn phải chăm chỉ tu luyện mới được. Nghĩ đến đây, Tôn Ngộ Không cũng bình tĩnh lại, chuyên tâm nghiên cứu pháp môn mà Bồ Đề tổ sư truyền thụ. Bồ Đề tổ sư nhìn phản ứng của hai người, liền khẽ vuốt râu, nói: "Hôm nay ta đã truyền pháp môn cho hai con, trong thời gian ngắn hai con đã lĩnh hội được. Ngộ pháp, đợi sư đệ con hơi nhập môn một chút, vi sư sẽ truyền cho các con thần thông pháp môn mới." Dù sao ông cũng không quên mục đích mình đến Phương Trượng Sơn là gì. Con khỉ kia vẫn chưa nhập môn, ông cũng không thể cứ thiên vị mãi được. Ta gật đầu. Chỉ trong một đêm, ta đã học được cửu phẩm hỗn nguyên quyết và thiên cang địa sát 108 biến, đã rất mãn nguyện. Dù sao con đường tu hành mênh mông như biển cả, không thể nóng vội. Một năm sau, tại Hậu Sơn Phương Trượng Sơn, linh khí cuồn cuộn, pháp lực quanh thân ta không ngừng lưu động, chính là quỹ tích vận hành của cửu phẩm hỗn nguyên quyết. Toàn bộ Hậu Sơn, ngoài ta ra không còn ai khác. Kể từ buổi giảng đạo của Bồ Đề tổ sư đã một năm, giờ đã đến lúc giảng đạo lần nữa. Tuy nhiên, ta không cùng các đệ tử khác đến đại điện. Ta đã lĩnh hội được đạo lý mà Bồ Đề tổ sư giảng, hơn nữa lại tu luyện cửu phẩm hỗn nguyên quyết và thiên cang địa sát 108 biến, nên Bồ Đề tổ sư đã dặn ta ở Hậu Sơn chuyên tâm tu luyện,
không cần đến đại điện nghe giảng. Điều này cũng đúng ý ta. Dù sao cửu phẩm hỗn nguyên quyết còn đỡ, động tĩnh không lớn, nhưng 108 biến, bất kỳ biến nào cũng đủ gây ra động tĩnh không nhỏ. Hậu Sơn yên tĩnh thanh vắng, rất thuận tiện cho ta tu luyện. Mặc dù ta đã thành công nhập môn 3 môn công pháp, nhưng muốn tu luyện đến cảnh giới cao thâm vẫn cần thời gian và khổ luyện. Trong một năm này, ta cũng không nhàn rỗi, đã thành thạo việc vận dụng Thiên Cang Địa Sát, nhưng muốn tăng cường uy lực thì cần pháp lực cao thâm làm nền tảng. Hiện tại tu vi của ta là thiên tiên, chỉ có thể vận dụng một phần trong 108 biến này, phần còn lại phải đạt đến cảnh giới cao thâm hơn mới có thể thi triển. Trong thời gian tu luyện này, ta còn phát hiện ra một điều bất ngờ. Ngoài Thiên Cang Địa Sát 108 biến, cửu phẩm hỗn nguyên quyết còn có công năng ẩn giấu, đó là lĩnh ngộ thần thông. Trong nguyên tắc, sau khi Tôn Ngộ Không tu luyện cửu phẩm hỗn nguyên quyết, đã tự mình lĩnh ngộ được nhiều thần thông, ví dụ như pháp thiên tượng địa, thổi hơi hóa hình, lộn núi tránh nước, vân vân. Những tiểu thần thông này tuy không bằng 108 biến, nhưng khi vận dụng vào thời điểm mấu chốt cũng có chỗ độc đáo. Lúc này, theo sự vận hành của cửu phẩm hỗn nguyên quyết, ta đột nhiên lĩnh ngộ được 2 môn thần thông. Theo dòng chảy pháp lực quanh thân, gần như ngay lập tức, một thân ảnh cao nghìn trượng giống hệt ta xuất hiện, mang theo uy áp khiến người ta kinh hãi, hơn nữa còn có thể thi triển bất kỳ thần thông nào ta sở hữu. Nhược điểm duy nhất là tiêu hao pháp lực quá nhanh, đó chính là thần thông pháp thiên tượng địa. Trong tam giới, không ít người biết loại thần thông này, nhưng điều đó không có nghĩa là nó không mạnh. Ngược lại, khi mới lĩnh ngộ, thần thông này chỉ cao nghìn trượng, nhưng theo tu vi ngày càng sâu, pháp thiên tượng địa sẽ phát triển đến vạn trượng, triệu trượng. Đến lúc đó, nếu thi triển pháp tướng chiến đấu, chỉ cần vung tay, trời đất cũng phải cúi đầu. Không uổng công ta mất thời gian dài như vậy, cuối cùng cũng lĩnh ngộ được thần thông này. Trong mắt ta ánh lên vẻ mừng rỡ. Chưa hết, sau khi ta thu hồi pháp thiên tượng địa, một sợi tóc đen từ trên đỉnh đầu rơi xuống. Ta đột nhiên thổi một hơi vào sợi tóc này, linh khí nhàn nhạt lướt qua, sợi tóc rơi xuống lập tức bốc lên khói, tại chỗ hóa thành một nam tử giống hệt ta về ngoại hình và chiều cao. Chính là thần thông thổi hơi hóa hình. Nhìn hóa thân giống hệt mình, ta thử tung một quyền, hóa thân lập tức tan biến. Hóa thân được tạo ra từ sợi tóc này, thực lực chỉ duy trì được 2/10 của bản thể. Ta hơi nhíu mày, hóa thân như vậy nếu dùng để chiến đấu thì thật vô dụng. Không được, vẫn phải nghiên cứu những thần thông khác trong Thiên Cang Địa Sát. Thổi hơi hóa hình này trông có vẻ hào nhoáng, nhưng dù ta có đầy đầu tóc cũng không chịu nổi kiểu nhổ tóc này. Ta có chút buồn bực, dù sao ta cũng không phải Tôn Ngộ Không, toàn thân mọc đầy lông. Nếu thật sự giống như con khỉ, lạm dụng pháp thuật này, e rằng không bao lâu nữa, ta sẽ bị nhổ chọc đầu. Mặc dù không hài lòng với thổi hơi hóa hình, nhưng dù sao cũng là một môn thần thông. Hơn nữa, trong một năm này, ta đã lĩnh ngộ được 2 môn thần thông này, lại có Thiên Cang Địa Sát 108 biến hỗ trợ. Hơn nữa cảnh giới của bản thân cũng đã tăng lên đến đỉnh thiên tiên, chỉ còn một bước nữa là đến chân tiên. Có thể nói, một năm tu luyện này cũng coi như thu hoạch được rất nhiều. Ngay khi ta dừng tu luyện, Bồ Đề Tổ sư đang giảng đạo trong Tam Tinh Động cũng cảm nhận rõ ràng trạng thái của ta. Trong một năm này, Bồ Đề Tổ sư rất quý mến đệ tử này, luôn quan tâm đến việc tu luyện của ta. Khi thấy ta lĩnh ngộ được 2 môn thần thông, trên mặt ông cũng thoáng hiện ý cười. Ngộ pháp, cửu phẩm hỗn nguyên quyết đã có chút thành tựu, vi sư rất an ủi. Mặc dù đang giảng đạo, nhưng điều đó hoàn toàn không ảnh hưởng đến việc Bồ Đề Tổ sư truyền âm cho ta. Sau khi nghe thấy giọng nói này, ta lập tức đứng dậy, hướng về phía đại điện Tam Tinh Động đáp lại, đa tạ sư phụ dạy bảo, đệ tử mới có cảnh giới như ngày hôm nay. Bồ Đề Tổ sư khẽ vuốt râu, đệ tử này không kiêu ngạo không xiểm nịnh, càng nhìn càng hài lòng. Ngộ pháp, sư đệ Ngộ Không của con trong một năm này cũng tu luyện được kha khá, coi như đã chạm đến ngưỡng cửa của cửu phẩm hỗn nguyên quyết. Đêm nay canh 3, con gọi sư đệ con đến chỗ vi sư sẽ truyền cho các con một môn công phu khác. Ban đầu Tôn Ngộ Không mới là người quan trọng nhất, nhưng với sự nổi bật của ta, trọng tâm của Bồ Đề Tổ sư đã hoàn toàn chuyển sang ta. Thấy ta tiến triển thuận lợi, Bồ Đề Tổ sư cũng rất an ủi. Nghe thấy lời truyền âm này, ta cũng lộ vẻ vui mừng. Một năm đã trôi qua, cuối cùng cũng có thể học pháp môn mới rồi. Đúng lúc này, bên ngoài Phương Trượng Sơn đột nhiên vang lên một giọng nói trong trẻo, xin hỏi Bồ Đề Tổ sư có ở trong núi này không? Vãn bối Hoa Sơn tiểu tiên Dương Thiền, được nhị ca chỉ điểm, đến bái kiến tổ sư, xin học hỏi công pháp thần thông. Mong tổ sư cho phép gặp mặt. Giọng nói trong trẻo, tiên khí lẫm liệt. Giọng nói này vang lên ở Phương Trượng Sơn, không chỉ Bồ Đề Tổ sư và nhiều đệ tử trong đại điện nghe thấy, mà ngay cả ta ở Hậu Sơn cũng nghe rõ ràng. Dương Thiền, em gái của nhị lang thần Dương Tiễn sao? Ta hơi nhíu mày. Tam Thánh Mẫu sao lại chạy đến Phương Trượng Sơn bái sư học nghệ? Cần biết rằng, trong cốt truyện gốc không hề đề cập đến chuyện này. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Là trong nguyên tắc vốn có nhưng không đề cập đến, hay vì nguyên nhân nào đó dẫn đến thời gian xáo trộn, nên Dương Tiễn mới quyết định chỉ điểm em gái mình đến Phương Trượng Sơn. Đang lúc ta còn đang nghi hoặc, giọng nói của Bồ Đề Tổ sư vang lên bên tai, Ngộ pháp, vi sư đang giảng đạo, con hãy ra ngoài đón Dương Thiền vào. Đệ tử đi ngay. Ta hoàn hồn, lập tức gật đầu,
sải bước đi ra ngoài Phương Trượng Sơn. Bên ngoài Phương Trượng Sơn, một nữ tử mặc trường sam màu xanh lá cây, dung mạo thanh tú, linh khí quanh quẩn, chính là Tam Thánh Mẫu Dương Thiền đến bái sư học nghệ, cũng là thiên tiên cảnh giới. Ta liếc mắt đã nhìn thấu tu vi của Dương Thiền, trong lòng cũng thầm kinh ngạc. Dương Tiễn là chiến thần nổi tiếng tam giới, pháp lực hùng hậu vô biên, ngược lại em gái hắn chỉ có thiên tiên cảnh giới, chắc hẳn là Dương Thiền không thích tu luyện. Sự thật đúng như ta dự đoán, Dương Tiễn rất đau đầu vì cô em gái này. Nói ra thì với tu vi và thực lực của hắn, muốn dạy em gái tu luyện là chuyện dễ như trở bàn tay. Tuy nhiên, Dương Thiền trời sinh không thích tu luyện mấy nghìn năm cũng chỉ đạt thiên tiên cảnh giới. Đau đầu không thôi, Dương Tiễn đành bất đắc dĩ nghĩ ra cách để người khác dạy dỗ em gái mình. Người được chọn đầu tiên đương nhiên là sư phụ của hắn, Ngọc Đỉnh chân nhân. Chỉ tiếc, Ngọc Đỉnh chân nhân sau khi phong thần bảng kết thúc đã trở về núi Côn Luân tu luyện, không màng thế sự, ngay cả đồ đệ Dương Tiễn cũng không gặp, huống hồ là dạy dỗ em gái Dương Tiễn. Là cao thủ nổi tiếng tam giới, Dương Tiễn đương nhiên có tư cách biết được một số bí mật mà người khác không biết. Vì vậy, hắn mới nhân cơ hội Bồ Đề Tổ sư xuất hiện ở Phương Trượng Sơn, đưa em gái đến đây. Bản thân hắn không nỡ nghiêm khắc với em gái, vậy thì để Bồ Đề Tổ sư vất vả dạy dỗ một phen vậy. Dù sao Bồ Đề Tổ sư năm xưa còn nợ hắn một ân tình, lần này coi như trả ân tình. Bất kể em gái có tu thành chính quả từ Phương Trượng Sơn hay không, Dương Tiễn cũng yên tâm rồi. Dù sao em gái hắn có Bảo Liên Đăng, lại có hắn chống lưng, trong tam giới cũng không có mấy kẻ dám chọc vào nàng. Đang lúc ta suy nghĩ miên man, đã đến trước mặt Dương Thiền, mở miệng hỏi, xin hỏi có phải Hoa Sơn Tam Thánh Mẫu? Dương Thiền ngẩng đầu lên, nhìn thấy một thanh niên tuấn tú, liền khẽ gật đầu, nói, tiểu tiên chính là Dương Thiền. Xin hỏi vị sư huynh này có phải là tổ sư phái đến đón ta không? Ta gật đầu, sư phụ đang đợi cô ở trong động. Mời theo ta. Nói xong, ta quay đầu dẫn đường vào Tam Tinh động. Dương Thiền thấy người trước mặt không đợi mình, trong nháy mắt đã gần bước vào động phủ, liền vội vàng xách váy, bước nhanh theo sau. Trong Tam Tinh động, Bồ Đề Tổ sư vẫn đang giảng đạo, tiên âm du dương, khiến người ta bất giác chìm đắm trong đó. Ta dẫn Dương Thiền đi vào, chắp tay nói, bẩm sư phụ, đệ TUDA đưa Dương Thiền đến. Dứt lời, Bồ Đề Tổ sư lập tức dừng giảng đạo, khẽ nói, các con tự mình tu luyện đi, nhớ điều dưỡng tinh khí thần. Lời này của ông đương nhiên là đang nhắc nhở ta đừng quên tối nay còn có việc quan trọng, nhớ điều chỉnh trạng thái của mình. Ta đương nhiên hiểu ý tứ trong lời nói của tổ sư, liền hành lễ rồi lui ra ngoài động. Dương Thiền tò mò nhìn ta, vừa rồi biểu hiện lạnh lùng của ta đã thu hút sự chú ý của nàng. Hiện tại Bồ Đề Tổ sư đang giảng đạo, trong điện cũng có rất nhiều đệ tử nghe giảng, nhưng vị sư huynh này lại trực tiếp rời đi. Hơn nữa, nghe ý tứ trong lời nói của tổ sư, dường như cũng đang cho phép vị sư huynh này tự mình tu luyện. Vị sư huynh này rốt cuộc là nhân vật nào? Tuy nhiên, lúc này Bồ Đề Tổ sư đang ở ngay trước mặt, nàng cũng không có thời gian suy nghĩ nhiều, liền cung kính hành lễ, vãn bối Dương Thiền bái kiến tổ sư. Được nhị ca chỉ điểm, đặc biệt đến bái sư học nghệ, mong tổ sư thu nhận. Đứng dậy đi. Bồ Đề Tổ sư khẽ nâng tay, nói, với lai lịch của con, kỳ thực không cần đến đây bái sư học nghệ. Dương Thiền có Dương Tiễn chống lưng, nghe nói còn từng được nữ oa nương nương thu làm đệ tử ký danh. Nay đến đạo tràng của một vị chuẩn thánh như ông bái sư học nghệ, chắc chắn Dương Tiễn đã biết được điều gì đó. Ánh mắt Bồ Đề Tổ sư lóe lên, nhưng nghĩ đến năm xưa từng nợ Dương Tiễn một ân tình, liền lắc đầu, thôi, đã đến rồi thì con cứ ở lại môn hạ tu luyện một thời gian đi. Đối với ông mà nói, thu nhận Dương Thiền không phải chuyện khó, hơn nữa chuyện này cũng không ảnh hưởng gì đến kế hoạch của Phật môn, nên ông cũng không ngại nhân tiện trả ân tình cho Dương Tiễn. Dương Thiền gật đầu, khẽ hành lễ với Bồ Đề Tổ sư, nhưng ngay sau đó lại nghĩ đến điều gì, liền tò mò hỏi tổ sư, dám hỏi tổ sư, các vị sư huynh trong động hình như đều đang nghe giảng, tại sao vị sư huynh vừa rồi lại trực tiếp rời đi? Nghe thấy lời này, ánh mắt Bồ Đề Tổ sư không khỏi lóe lên vẻ tự hào, buổi giảng đạo này vô dụng đối với nó, nên không cần nghe giảng. Vô dụng đối với nó, không cần nghe giảng. Xem ra vị sư huynh vừa rồi hẳn là đệ tử xuất sắc nhất Phương Trượng Sơn. Trong lòng Dương Thiền lập tức nảy sinh sự tò mò đối với ta. Vừa rồi, vẻ tự hào trong mắt Bồ Đề Tổ sư không hề che giấu. Có thể khiến một cao thủ chuẩn thánh tự hào như vậy, vị sư huynh này rốt cuộc có gì đáng khen ngợi? Bồ Đề Tổ sư dứt lời, dừng lại một chút, rồi nói, đêm nay canh 3, vi sư đợi con ở hậu đường, truyền thụ pháp môn cho con. Pháp bất truyền lục nhĩ. Tất cả các sư huynh đệ trong điện nhìn Dương Thiền với ánh mắt đầy ghen tị. Dương Thiền này quả nhiên lai lịch thâm hậu, vừa đến Phương Trượng Sơn đã được tổ sư dạy riêng. Ước gì ta cũng được như vậy. Đây là tâm tư chung của các đệ tử đang nghe giảng trong điện. Thực tế, nếu họ biết tổ sư đã dạy riêng cho ta và Tôn Ngộ Không từ 1 năm trước, giờ lại dạy riêng lần thứ 2, e rằng sẽ ghen tị đến mức hộc máu. Dương Thiền thì lại rất ung dung hành lễ với tổ sư, đa tạ tổ sư. Canh 3 chớp mắt đã đến. Ta gọi Tôn Ngộ Không, lặng lẽ đến hậu đường, phòng ngủ của Bồ Đề Tổ sư. Ánh nến lay động, hiển nhiên là đang đợi ta. Tuy nhiên, điều khiến ta hơi bất ngờ là Dương Thiền cũng ở đây.
Ta nghi hoặc nhìn Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không lặng lẽ gật đầu, truyền âm, hôm nay sư phụ bảo nàng đến hậu đường thụ pháp. Ta gật đầu, mỉm cười với Dương Thiền, rồi cùng Tôn Ngộ Không tiến lên bái kiến tổ sư, đệ tử bái kiến sư phụ. Các con đều đến rồi. Bồ Đề tổ sư nhìn ba người, nói, hôm nay gọi các con đến đây là để truyền thụ cho các con thuật độn thổ. Dương Thiền, nếu huynh trưởng của con chưa truyền cho con pháp môn này, cũng có thể học. Đa tạ tổ sư. Dương Thiền gật đầu. Tuy nhiên, Tôn Ngộ Không lại đột nhiên che miệng cười thầm, nhỏ giọng truyền âm cho ta, sư huynh, xem ra em gái của Dương Tiễn cũng chẳng ra sao, ngay cả độn thổ cũng không biết. Lão Tôn ta một bữa cơm đã có thể độn thổ được 2-3 dặm rồi. Nói xong, Tôn Ngộ Không lại mở miệng nói với Bồ Đề tổ sư, sư phụ. Ta vội vàng đưa tay bịt miệng Tôn Ngộ Không, cười nói với Bồ Đề tổ sư, tùy sư phụ truyền thụ pháp môn, đệ tử nhất định sẽ siêng năng tu luyện, không làm hổ danh sư phụ. Nói xong, ta trừng mắt nhìn Tôn Ngộ Không, ngăn con khỉ này nói tiếp. Đùa à, tổ sư rõ ràng muốn truyền thụ cân đầu vân, loại pháp môn độn thổ cao cấp này, ngươi còn muốn diễn lại màn từ chối đó với ta sao? Bồ Đề tổ sư nhìn ta với ánh mắt đầy ẩn ý, nói, ta có 3 loại pháp môn độn thổ, có thể truyền hết cho 3 con. Thứ nhất, dịch cước thành vân, có thể du ngoạn Bắc Hải đến Thương Ngô. Thứ hai, lưu vân hóa hồng, thân hóa cầu vồng, trong nháy mắt vạn dặm. Thứ ba, cân đầu vân, pháp môn này đạp mây mà đi, chỉ cần một cái nhún người đã 10 vạn 8.000 dặm. Bồ Đề tổ sư nói xong, mỉm cười nhìn ba người, ba con chọn thế nào? Sư phụ, đệ tử muốn học cân đầu vân. Ta và Dương Thiền còn chưa mở miệng, Tôn Ngộ Không đã vui mừng nhảy dựng lên. Là một con khỉ, dù là thiên sứ hầu, lộn nhào vẫn là bản tính của nó. Công pháp nê nhu được Donnie đóng giày cho nó vậy. Đừng ồn ào. Tuy nhiên, Bồ Đề tổ sư lại trừng mắt nhìn Tôn Ngộ Không, không được vô lễ. Con phải để sư huynh và sư muội chọn trước. Vâng ạ. Tôn Ngộ Không lập tức ủ rũ, ánh mắt đầy hy vọng nhìn ta. Ta mỉm cười, đương nhiên hiểu rõ mong muốn của Tôn Ngộ Không. Tuy nhiên, ta không có hứng thú gì với cân đầu vân. Dù sao ta cũng không phải khỉ, độn thổ còn phải lộn nhào trước, ta không mất mặt nổi. Tuy nhiên, 2 loại pháp môn còn lại, ta phải cân nhắc kỹ lưỡng. Mặc dù Dương Thiền là nữ, nhưng ta không có ý định nhường nhịn phụ nữ trước. Trong trường hợp này, nên xông pha, ta là ai chứ? Thiên phú của ta tốt nhất, đương nhiên ta phải chọn trước. Tại sao phải nhường Dương Thiền chọn trước? Chỉ vì nàng là nữ sao? Đừng đùa. Ta trầm ngâm một lát, nói, bẩm sư phụ, đệ tử nguyện học lưu vân hóa hồng. Dịch cước thành vân tuy có vẻ tiêu sái, nhưng du ngoạn Bắc Hải đến Thương Ngô không phải là mục tiêu của ta. Hơn nữa, tốc độ di chuyển của thứ này rất chậm. Còn lưu vân hóa hồng, trong nháy mắt đã có thể di chuyển vạn dặm, không hề thua kém cân đầu vân. Đây chắc chắn là tuyệt kỹ của Bồ Đề tổ sư, muốn học đương nhiên phải học cái tốt nhất. Tốt. Bồ Đề tổ sư cười lớn, rồi quay sang nhìn Dương Thiền, Dương Thiền, con muốn học môn nào? Dương Thiền nhìn Tôn Ngộ Không, rồi nói, bẩm tổ sư, đệ tử nguyện học dịch cước thành vân. Nàng đương nhiên cũng nhìn ra Tôn Ngộ Không rất thích cân đầu vân, nên đương nhiên sẽ không tranh giành với Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không ở bên cạnh nước miếng sắp chảy ra, nghe Dương Thiền nói xong, liền nhìn Bồ Đề tổ sư chằm chằm. Bồ Đề tổ sư đương nhiên hiểu rõ tâm tư của ba người, liền mỉm cười, búng tay, 3 luồng sáng lập tức chui vào linh đài của ba người. Ba người lập tức nhắm mắt điều tức, bắt đầu tu luyện. Trong ba người, tiến độ của ta đương nhiên là nhanh nhất. Chỉ trong thời gian 1 nén nhang, ta đã có cảm ngộ đầy đủ về lưu vân hóa hồng. Ta thở ra một hơi dài, mở mắt trước, sư phụ, lưu vân hóa hồng, đệ tử đã có chút cảm ngộ, muốn thử một chút. Bồ Đề tổ sư gật đầu, búng tay, một luồng linh quang lóe lên, cửa phòng lập tức mở ra. Đối với khả năng lĩnh ngộ pháp môn cực nhanh của ta, ông đã quen rồi. Tuy nhiên, Dương Thiền bên kia lại há hốc miệng kinh ngạc. Mới chỉ 1 nén nhang, sư huynh ngộ pháp đã nhập môn rồi. Nhìn bóng lưng ta bước ra khỏi cửa, Dương Thiền che miệng kinh ngạc, hỏi, tổ sư, thiên phú của sư huynh ngộ pháp lại xuất chúng như vậy sao? Mới chỉ trong thời gian ngắn ngủi 1 nén nhang đã có cảm ngộ, làm sao có thể như vậy được? Nghe thấy lời kinh ngạc của Dương Thiền, Bồ Đề tổ sư hài lòng gật đầu, vuốt râu, ngộ pháp là đệ tử có thiên phú cao nhất dưới trướng vi sư, đương nhiên là có tư chất này. Còn con khỉ bên kia thì bĩu môi, nhìn Dương Thiền với ánh mắt khinh thường, với thiên phú của sư huynh, 1 nén nhang mới lĩnh ngộ được lưu vân hóa hồng đã là chậm rồi. Theo suy nghĩ của Tôn Ngộ Không, sư huynh ngộ pháp tài trí hơn người, tu luyện pháp môn dễ như ăn cơm uống nước. Tiểu tiên Dương Thiền này đúng là làm ầm ĩ, chưa thấy việc đời. Còn không mau tu luyện pháp môn của ngươi đi, ở đó tự hào cái gì? Bồ Đề tổ sư trừng mắt nhìn Tôn Ngộ Không, quát, đệ tử của ta có thể tự hào, nhưng con không chịu tu luyện cho tốt, lại còn tự hào như vậy, thật khiến vi sư có cảm giác như bị cướp đồ. Tuy nhiên, trong lòng ông cũng âm thầm đắc ý với chuẩn đề lão già kia, bảo mình đến Phương Trượng Sơn thu nhận Linh Minh Thạch Hầu làm đồ đệ, truyền thụ pháp môn cho nó, nào ngờ con khỉ mà thánh nhân chuẩn đề coi trọng, giờ đã trở thành tiểu đệ trung thành của đệ tử mình. Lúc này, ta đã ra ngoài hậu đường, hít sâu một hơi,
rồi niệm chú quyết, pháp lực quanh thân đột nhiên bốc lên. Trong nháy mắt, sương mù ngưng tụ thành mây, mang theo khí tức tường hỏa, từ bốn phương tám hướng cuồn cuộn kéo đến. Sau đó, ta chìm vào trong đó, cả người hóa thành một cầu vồng đỏ rực, xuyên thẳng lên trời. Trong nháy mắt đã là 5.400.000 dặm, lại thêm một hơi thở, lại là 5.400.000 dặm, quay trở lại Phương Trượng Sơn. Cảm giác vượt qua ngàn núi vạn sông chỉ trong một hơi thở khiến ta vô cùng sảng khoái. Đây cũng là lần đầu tiên ta cảm thấy thoải mái nhất kể từ khi xuyên không đến đây. Đúng lúc ta đang vui vẻ, huyền quan trong cơ thể rung động, pháp lực cuồng bạo, từ thiên tiên đột phá đến chân tiên cảnh giới. Ta đột ngột dừng lại, hiện thân trên mây, sắc mặt có chút kỳ quái. Không ngờ rào cản chân tiên lại bị chính mình. Và đúng lúc này, giữa trời đất đột nhiên nổi lên tầng tầng mây đen, che khuất cả bầu trời, từ bốn phương tám hướng kéo đến, bao phủ trên đỉnh đầu ta. Uy áp mạnh mẽ từ trong đó tỏa ra, sấm sét đỏ xanh không ngừng phóng ra tia chớp, dường như muốn giáng xuống bất cứ lúc nào. Tam tai ngũ kiếp, cứ 500 năm sẽ có một kiếp, mà ngũ kiếp bắt đầu từ chân tiên, mỗi lần đột phá cảnh giới sẽ giáng xuống. Ta ngẩng đầu nhìn sấm sét đỏ xanh đáng sợ kia, mây cuồn cuộn, tia chớp đan xen, mang theo uy áp cực kỳ mạnh mẽ. Sấm sét này có màu đỏ xanh, bên trong chắc chắn ẩn chứa lôi hỏa kiếp. Thuộc tính của ta là hỏa, không biết có thể dùng thân thể chống đỡ thử xem không. Lúc này, ta nheo mắt nhìn mây đen trên trời. Nói chung, người tu hành muốn vượt qua tam tai ngũ kiếp, ngoài công pháp tu luyện cần thiết, còn phải dùng pháp bảo hỗ trợ. Ta tu luyện Thiên Cang Địa Sát 108 biến, tam tai đương nhiên không đáng ngại. Chỉ là hiện tại ta tay không tấc sắt, muốn vượt qua chân tiên lôi hỏa kiếp này, e rằng phải dùng thân thể chống đỡ. Tuy nhiên, ta không hề sợ hãi. Trong lôi hỏa chắc chắn ẩn chứa thuộc tính hỏa, tương hợp với bản thân, biết đâu còn có thể mượn lôi hỏa này tôi luyện thân thể. Khoảnh khắc tiếp theo, sấm sét to bằng thùng nước ầm ầm giáng xuống. Mây đen cuồn cuộn, thiên lôi giáng xuống, phát ra uy năng khủng khiếp. Lúc này, ta không né tránh, mà trực tiếp dùng thân thể chống đỡ sấm sét. Loại lôi kiếp này né tránh cũng vô dụng, chi bằng tắm mình trong đó. Tiếng nổ trăm vang lên, chấn động màng nhĩ. Gần như ngay lập tức, nó đã giáng xuống người ta. Trong nháy mắt, quần áo trên người ta rách nát, lộ ra thân hình rắn chắc. Lôi hỏa trong lôi kiếp có thể trực tiếp hấp thụ, còn sấm sét thì hơi phiền phức. Ta tắm mình trong lôi kiếp, trên người bốc cháy hừng hực, pháp lực cuồn cuộn, sấm sét tan biến. Đã không thể né tránh, vậy thì cứ đến mãnh liệt hơn đi. Đột nhiên, ta ngẩng đầu nhìn mây đen dày đặc trên trời, dường như vô tận, thân hình đột nhiên bay ngược lên trên, lao thẳng vào trong mây đen, giống như một ngọn lửa bùng lên. Trong mây đen, lôi hỏa cuồng bạo, nhưng lôi hỏa trên người ta lại không hề gây ra chút uy hiếp nào. Thì ra là vậy. Ta ngộ ra, trên bề mặt cơ thể bốc cháy hừng hực, tia chớp không ngừng cuộn trào, mà trong lòng ta đã hiểu rõ. Hóa ra ở trung tâm lôi kiếp, mức độ cuồng bạo của lôi hỏa là nhỏ nhất, ngược lại, thuộc tính hỏa mà ta có thể hấp thụ lại càng nhiều. Hiểu rõ điểm này, ta yên tâm, toàn tâm toàn ý tắm mình trong mây đen. Phương Trượng Sơn tụ tập mây đen dày đặc, đương nhiên đã thu hút sự chú ý của tất cả mọi người trên núi, ngay cả Bồ Đề Tổ sư đang dạy dỗ, chỉ điểm Tôn Ngộ Không và Dương Thiền cũng không ngoại lệ, trực tiếp bị thu hút đến cửa núi Phương Trượng Sơn. Mà vừa nhìn, đã khiến những người này ngây ngốc. Sư huynh vậy mà đã đột phá đến chân tiên cảnh giới, lại còn dám xông thẳng vào mây đen. Tôn Ngộ Không kinh ngạc và hâm mộ há hốc mồm. Hắn đột phá đến thiên tiên mới chỉ 1 năm thôi mà, quả nhiên không hổ danh là sư huynh. Tuy nhiên, điều khiến hắn chấn động nhất chính là tốc độ tu luyện của ta và tư thế vượt qua lôi kiếp hiện tại của ta. Chủ động chống đỡ lôi kiếp, tắm mình trong đó, giống như thần minh. Còn Bồ Đề Tổ sư thì hài lòng gật đầu, tốc độ tu luyện của tên tiểu tử này đúng là nhanh, lại còn lĩnh ngộ được bản chất của lôi kiếp. Ngược lại, Dương Thiền vì vừa đến Phương Trượng Sơn nên không biết tốc độ tu luyện của ta trước đây kinh người đến mức nào. Mặc dù thông qua việc tu luyện pháp môn độn thổ đã biết ta tư chất hơn người, nhưng trong vòng 1 năm, từ vừa bước chân vào thiên tiên đã đến chân tiên cảnh giới, ngay cả nhị ca của nàng cũng không có thiên phú như vậy. Nhất thời, nhìn ta tắm mình trong mây đen, khiến sự tò mò trong mắt Dương Thiền càng sâu sắc hơn. Lúc này, ta đương nhiên cũng chú ý đến việc tất cả mọi người trên Phương Trượng Sơn đều bị thu hút đến đây, nhưng ta không rảnh để ý đến bọn họ. Trong mây đen ẩn chứa vô tận lôi hỏa, khiến ta hấp thụ thuộc tính hỏa, không ngừng tăng cường bản thân. Sấm sét không ngừng, lôi hỏa không dứt, rất nhanh đã đến giai đoạn cuối cùng của việc vượt kiếp. Chân tiên lôi kiếp tổng cộng có 7749 đạo, mà những lôi kiếp này còn chưa kịp giáng xuống đã bị ta hấp thụ sạch sẽ thuộc tính hỏa bên trong. Còn những tia sét kia lại khiến thân thể ta càng thêm cường tráng. Những gì không thể hủy diệt ta sẽ khiến ta càng thêm mạnh mẽ. Lúc này, ta đặc biệt hiểu được câu nói này. Theo tia sét cuối cùng giáng xuống rồi tiêu tan, ta cũng tỉnh táo lại từ cảm ngộ ngày càng mạnh mẽ, nhìn mây đen dần dần tan biến, ta vung tay, một ngọn lua xuất hiện, trực tiếp thiêu rụi mây đen còn sót lại. Mà trong cơ thể ta cũng vang lên một tiếng nổ ầm ầm, khiến ta có cảm ngộ không nhỏ đối với lực lượng thuộc tính hỏa. Đệ tử may mắn không phụ lòng mong đợi của sư phụ, đã đột phá đến chân tiên cảnh giới. Ta đáp xuống trước cửa núi Phương Trượng Sơn,
hành lễ với Bồ Đề Tổ sư. Bồ Đề Tổ sư hài lòng nhìn ta, khẽ nói, có đệ tử xuất sắc như vậy, thật đáng an ủi. Ngộ Pháp, tốc độ đột phá của con quá nhanh, vi sư vốn tưởng con muốn đột phá đến chân tiên cảnh giới ít nhất cũng phải mất 3 năm, không ngờ giờ chỉ mới 1 năm đã đột phá rồi. Hành trình tiếp theo, con không cần tiếp tục tu luyện, mà hãy xuống núi rèn luyện, tôi luyện pháp lực của mình. Nói xong, Bồ Đề Tổ sư vỗ vai ta, ân cần nói, chỉ có hiểu rõ lực lượng thực sự của bản thân mới có thể vận dụng nó đến mức tận cùng. Tốc độ tu luyện của con tăng quá nhanh, vi sư lo lắng căn cơ của con không vững chắc. 3 ngày nữa, con hãy xuống núi đi. Ông không lo lắng cho sự an toàn của ta, dù sao những thứ cần dạy đều đã dạy hết rồi. Tu vi chân tiên trong tam giới cũng coi như có chút năng lực tự bảo vệ mình. Mà sau này, nếu Ngộ Pháp muốn tiến xa hơn, việc rèn luyện trong hồng trần là điều không thể thiếu. Ta cũng gật đầu. Trong hơn 1 năm ở Phương Trượng Sơn, ta cũng hiểu rõ quy củ của đệ tử dưới trướng Bồ Đề Tổ sư. Một khi bước vào chân tiên cảnh giới, phải xuống núi rèn luyện bản thân. Đây chính là cái gọi là hồng trần lịch luyện. Dù sao sau chân tiên là huyền tiên, đỉnh cao của huyền tiên là kim tiên. Huyền tiên cảnh giới, huyền diệu khó lường, nếu như bản thân ngộ tính không đủ, e rằng khó mà tiến thêm được bước nào. Mà yêu cầu của Bồ Đề Tổ sư đối với việc bước vào huyền tiên cảnh giới chính là xuống núi lịch luyện. Hồng trần 3000 thế giới, chỉ có cảm ngộ nhân sinh trăm thái mới có thể đạt đến huyền tiên cảnh giới. Vì vậy, nhiệm vụ lần này của ta là cảm ngộ hồng trần, tôi luyện pháp lực của bản thân, nhân tiện đột phá huyền tiên cảnh giới. Vâng, đệ tử tuân lệnh sư phụ. Nghĩ đến đây, ta hành lễ với Bồ Đề Tổ sư. Tôn Ngộ Không đứng bên cạnh nghe vậy, liền nhìn ta với ánh mắt ghen tị. Không biết khi nào hắn mới có thể giống như sư huynh Ngộ Pháp, bước vào chân tiên, lịch luyện hồng trần. Tuy nhiên, Tôn Ngộ Không không biết rằng, hắn là một quân cờ, không thể có cơ hội như vậy. Khi hắn đại thành, chính là lúc xuống núi, chắc chắn sẽ không có cơ hội lịch luyện giống như ta. Bồ Đề Tổ sư dặn dò xong liền xoay người rời đi. Ta cũng định thần lại, định quay về chỗ ở của mình thu dọn hành lý, chuẩn bị xuống núi. Tuy nhiên, Tôn Ngộ Không đứng bên cạnh lại đột nhiên nói, sư huynh, không biết lần này xuống núi, huynh đã nghĩ ra sẽ đi đâu chưa? Ta lắc đầu, nói, sư phụ chỉ nói lịch luyện hồng trần, không quy định ta phải đi đâu, ta cứ dạo chơi khắp nơi vậy. Nếu vậy, sư huynh rảnh rỗi thì đến Hoa Quả Sơn ở Đông Thắng Thần Châu một chuyến. Bọn tiểu bối của ta cũng không biết giờ ra sao rồi. Tôn Ngộ Không nói, ánh mắt đầy hy vọng. Hắn đến Phương Trượng Sơn bái sư học nghệ, điều lo lắng nhất đương nhiên là đám khỉ con của hắn. Ta gật đầu, đồng ý với Tôn Ngộ Không. Dù sao ta cũng không có mục đích rõ ràng, nếu có cơ hội đi một chuyến cũng không sao. Đúng lúc này, Dương Thiền nghe được cuộc trò chuyện giữa ta và Tôn Ngộ Không, đột nhiên sáng mắt, tiến lên nói, sư huynh Ngộ Pháp, nếu đã rảnh rỗi đến Hoa Quả Sơn ở Đông Thắng Thần Châu, có thể giúp tiểu muội đến Đông Hải Long Cung một chuyến được không? Đến Long Cung làm gì? Ta có chút nghi hoặc, không ngờ Dương Thiền lại chủ động mở lời. Dương Thiền lập tức giải thích, tiểu muội và tứ công chúa Đông Hải là bạn thân, lần này đến Phương Trượng Sơn bái sư học nghệ, sau này e rằng sẽ có nhiều lúc buồn chán. Sư huynh nếu đến Đông Hải, có thể giúp tiểu muội nhắn với tứ công chúa, khi nào rảnh rỗi thì đến Phương Trượng Sơn chơi với ta được không? Còn một câu nàng không nói ra, mục đích thực sự của nàng là muốn xem có thể kéo tứ công chúa đến cùng bái sư Bồ Đề Tổ sư hay không. Đinh, chúc mừng ký chủ kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, check-in tại Hoa Quả Sơn. Phần thưởng, pháp bảo tinh thông, lực lượng cộng 100. Đinh, chúc mừng ký chủ kích hoạt nhiệm vụ chi nhánh, check-in tại Đông Hải Long Cung. Phần thưởng, binh khí tinh thông, ngộ tính cộng 100. Đúng lúc này, hệ thống trong linh đài đột nhiên vang lên. Ta sững người một chút, rồi thầm nghĩ xem ra thật sự cần phải đến Đông Hải và Hoa Quả Sơn một chuyến. Hệ thống này cũng thật biết chớp thời cơ. Không vấn đề, dù sao Đông Hải và Hoa Quả Sơn cũng gần nhau. Nếu ta đến đó, nhất định sẽ chuyển lời. Ta gật đầu, nói miệng không bằng chứng, Dương sư muội không bằng đưa ta một tín vật, nếu không sẽ khó mà khiến tứ công chúa tin tưởng. Nói xong, ta nhìn sang Tôn Ngộ Không, lại nói, Ngộ Không sư đệ, ngươi cũng vậy, tốt nhất đưa ta một tín vật, nếu không ta khó mà khiến lũ khỉ con của ngươi tin tưởng. Đương nhiên. Dương Thiền gật đầu, rồi trầm ngâm một lát, lấy một cây châm cài trên đầu đưa cho ta, cây châm này là do tứ công chúa tặng ta năm xưa, thấy châm cài, nàng ấy tự nhiên sẽ tin. Ta nhận lấy cây châm, rồi nhìn sang Tôn Ngộ Không, Ngộ Không, còn ngươi? Tôn Ngộ Không suy nghĩ một chút, liền nhổ một sợi lông trên đầu, giải thích, ta là Mỹ Hầu Vương của Hoa Quả Sơn. Lũ khỉ con ở Hoa Quả Sơn đều rất quen thuộc với khí tức của ta, sợi lông này có thể chứng minh. Ngươi cũng quá qua loa rồi đấy. Ta lẩm bẩm một câu, nhưng vẫn cất kỹ sợi lông đó. Sau đó, ta chắp tay với hai người, rồi đi về phía động phủ của mình, thu dọn hành lý, chuẩn bị xuống núi. Lần này xuống núi, tam giới sẽ dậy sóng, mà danh tiếng của Ngộ Pháp Phương Trượng Sơn cũng sẽ vang danh tam giới. 3 ngày sau, ta thu dọn hành lý xong, chào tạm biệt Bồ Đề Tổ sư, rồi hóa thành cầu vồng, bay lên trời. Tôn Ngộ Không do bị tốc độ tu luyện của ta kích thích, nên không đến tiễn. Mây của ta rất nhanh,
trong nháy mắt đã là 5.400.000 dặm. Chỉ trong chốc lát đã đến Đông Thắng Thần Châu, nhìn thấy biển cả mênh mông. Đi dọc theo đường, sóng nước mênh mông, mây trôi bồng bềnh. Ta dựa theo đường mà Tôn Ngộ Không chỉ, đi về phía Đông Hải. Không lâu sau, liền nhìn thấy một hòn đảo sừng sững giữa biển cả mênh mông. Hòn đảo này sơn thủy hữu tình, vạn khe suối, trên đảo có rất nhiều dị thú, lại có vô số kỳ hoa dị quả. Tiên khí dồi dào, chính là Hoa Quả Sơn, được mệnh danh là tổ mạch của Thập Châu, long mạch của Tam Đảo. Ta đến Hoa Quả Sơn trước rồi mới đến Đông Hải Long Cung, đương nhiên cũng có lý do của mình. Đông Hải mênh mông, không biết trải dài bao nhiêu vạn dặm, muốn tìm được Đông Hải Long Cung không phải chuyện dễ. Hơn nữa, mặc dù ta cũng tu luyện Bích Thủy Quyết, nhưng bản tính của ta thuộc hỏa, bản năng có chút bài xích với biển cả, đương nhiên không muốn tốn nhiều thời gian tìm kiếm Long Cung trong Đông Hải. Tuy nhiên, ta nhớ trong nguyên tắc Tây Du Ký, trước khi Tôn Ngộ Không đến Đông Hải Long Cung lấy Như Ý Kim Cô Bổng, Thông Bì Viên Hầu trong bầy khỉ đã chỉ cho Tôn Ngộ Không rằng dưới cầu sắt của Thủy Liêm Động có đường thẳng đến Đông Hải Long Cung. Vì vậy, ta đương nhiên cũng muốn đi đường tắt. Check-in tại Hoa Quả Sơn thành công. Lần đầu check-in, phần thưởng, pháp bảo tinh thông, lực lượng cộng 100. Vừa đặt chân lên Hoa Quả Sơn, ta liền check-in trong linh đài. Nhìn phần thưởng pháp bảo tinh thông của hệ thống, ta cũng hiểu rõ đôi chút. Trong tam giới, không ít tiên nhân có thể sử dụng pháp bảo, nhưng hệ thống lại chia pháp bảo và binh khí thành hai phần. Binh khí là công cụ của công pháp, còn pháp bảo lại được chia thành pháp bảo công kích, pháp bảo phòng ngự và pháp bảo có công năng khác. Có thể nói binh khí bao gồm trong pháp bảo, nhưng pháp bảo không chỉ đơn thuần là binh khí. Tuy nhiên, đối với ta mà nói, sự khác biệt này không lớn. Đối với ta, nhận lời nhờ vả của Tôn Ngộ Không, đến xem đám khỉ con của hắn, ta cũng không định ở lại đây lâu, mà muốn đến Đông Hải Long Cung. Cầu sắt nằm dưới Thủy Liêm Động, đi đến đó chắc chắn sẽ gặp bầy khỉ, nhân tiện xem xét tình hình sinh sống của đám khỉ con này là được rồi, không cần phải cố ý tìm kiếm. Quả nhiên, ta tìm thấy một dòng sông, men theo dòng sông đi ngược lên trên, liền nhìn thấy một thác nước hùng vĩ. Dưới thác nước có không ít khỉ con đang tự mình chơi đùa. Những con khỉ nhỏ này sống cũng thật thoải mái. Xem ra trước khi Ngộ Không trở về, đám khỉ con ở Hoa Quả Sơn này hẳn là sẽ không gặp nguy hiểm gì. Ta thầm gật đầu, cũng hiểu ra một số điều mờ ám trong nguyên tắc Tây Du Ký. Hoa Quả Sơn trong nguyên tắc, trước khi Tôn Ngộ Không học nghệ trở về, vẫn luôn bình yên vô sự. Nhung nhu thể bánh răng vận mệnh bắt đầu chuyển động, từ khi Tôn Ngộ Không sắp trở về, Hoa Quả Sơn liền bị Hỗn Thế Ma Vương nhòm ngó, từ đó sóng gió không ngừng. Nếu nói trong này không có âm mưu, e rằng không ai tin. Tuy nhiên, chuyện này liên quan đến tầng lớp quá cao, ta cũng không muốn quản. Lúc này, thấy bầy khỉ không có việc gì, liền thi triển thuật ẩn thân, men theo cầu sắt dưới Thủy Liêm Động, đi thẳng đến Đông Hải Long Cung. Mặc dù bản tính của ta thuộc hỏa, nhưng điều này chỉ nói lên rằng ta không chết đuối dưới nước, chứ không có nghĩa là ta không thể xuống nước. Ta thi triển Bích Thủy Quyết, đi đến đây, liền thấy có Tôn binh cua tướng Tây cầm thép ba, đứng trước Long Cung. Cả Long Cung nguy nga lộng lẫy, linh khí dồi dào, đúng là bộ dạng của nhà giàu mới nổi. Ta không khỏi bĩu môi. Xem ra lão Long Vương này cũng là một kẻ tham lam, trang trí Long Cung xa hoa như vậy, sợ người khác không biết ở đây có bảo bối. Cũng khó trách ai ai cũng biết Đông Hải Long Cung có bảo bối, khiến sau này Tôn Ngộ Không đến đây. Đang lúc ta dừng lại, Tôn binh cua tướng canh cửa Long Cung đã nhìn thấy ta, liền cầm thép ba lắc lư đi tới, chặn trước mặt ta, kẻ nào dám xông vào Đông Hải Long Cung. Tôn binh cua tướng của Long Cung này đúng là kém cỏi. Nhìn đám tôn binh cua tướng trước mặt, ta lắc đầu. Nếu ta thực sự đến gây sự, chỉ cần một câu nói của chúng cũng đủ làm cớ. Nhưng ta đến đây là do người khác nhờ vả, tự nhiên sẽ không gây chuyện vô cớ. Ta liền nói, ta là đệ tử của tổ sư Bồ Đề Phương Trượng Sơn, được Tam Thánh Mẫu nhờ vả, đến bái kiến tứ công chúa Đông Hải. Xin hãy vào bẩm báo. Lời vừa dứt, đám tôn binh cua tướng suýt đánh rơi cây đinh ba trong tay. Đệ tử của tổ sư Bồ Đề Phương Trượng Sơn lại được Tam Thánh Mẫu Thiên Đình nhờ vả, danh tiếng này thật đáng sợ. Bọn chúng vốn hám danh lợi, không dám chậm trễ, vội vàng chỉnh lại đinh ba, cung kính nói, mời thượng tiên đợi chút, tiểu tướng sẽ vào bẩm báo ngay. Trong Long Cung Đông Hải, một thiếu nữ mặc váy dài màu vàng, đầu đội mũ phượng, dung mạo xinh đẹp như búp bê sứ, đang thở dài. Nàng chính là tứ công chúa Đông Hải, Ao Đình Tinh. Thời gian trước, Ao Đình Tinh ra ngoài du ngoạn, gặp một yêu quái chân tiên hậu kỳ tên là Cửu Đầu Trùng. Tên yêu quái này vừa gặp đã si mê nàng, bám giết không tha, thường xuyên đến ngoài Long Cung quấy rối, khiến nàng vô cùng phiền phức. Đúng lúc này, Đông Hải Long Vương lại dẫn theo quy thừa tướng lên trời chầu Ngọc Đế. Trong Long Cung chỉ còn lại đám tôn binh cua tướng. Cửu Đầu Trùng cũng chỉ là theo đuổi nàng cũng không tiện phái người đến ba biển khác cầu cứu. Vì vậy, mặc dù Ao Đình Tinh rất phiền não, nhưng cũng không có cách nào đối phó với Cửu Đầu Trùng. Đúng là không có thực lực thì chịu thiệt. Đúng lúc này, Tạ Giang đi vào, cung kính nói, bẩm tứ công chúa, ngoài cửa có người cầu kiến, tự xưng là đệ tử của tổ sư Bồ Đề Phương Trượng Sơn, đến đưa thư cho Tam Thánh Mẫu. Đệ tử của tổ sư Bồ Đề Phương Trượng Sơn, đến đưa thư cho tỷ tỷ Dương Thiền. Ao Đình Tinh hơi ngạc nhiên, lập tức nói,
mau dẫn đường. Không lâu sau, Ao Đình Tinh theo Tạ Giang đến cửa Long cung, vừa nhìn đã thấy vị thượng tiên đang đợi. Đường xa đến đây, thật thất lễ, mong thượng tiên thứ lỗi. Ao Đình Tinh hành lễ với ta, rồi nói, mời thượng tiên vào đại điện dùng trà. Danh tiếng của tổ sư Bồ Đề tuy không quá vang dội trong tam giới, nhưng người biết cũng không ít. Mà kẻ dám mạo danh đệ tử của tổ sư Bồ Đề thì lại chẳng có ai. Dù sao, tiện nghi của cao thủ chuẩn thánh không phải dễ chiếm. Vì vậy, Ao Đình Tinh không hề nghi ngờ thân phận của ta. Điều này khiến việc ta đến xin tín vật của Dương Thiền trở nên thừa thãi. Trong đại điện Long cung, Ao Đình Tinh và ta ngồi đối diện nhau, thị nữ bưng trà nóng đi tới. Nghe Tạ Giang nói, thượng tiên đến Long cung là để truyền lời của Tam Thánh Mẫu. Sau khi mời trà, Ao Đình Tinh hỏi. Ta gật đầu, nói, Tam Thánh Mẫu bái sư phụ ta học pháp thuật. Lần này xuống núi, nàng nhờ ta chuyển lời, nếu rảnh rỗi, hãy đến Phương Trượng Sơn chơi với nàng. Truyền lời của Dương Thiền xong, ta cũng không có lý do gì để ở lại Long cung nữa. Lúc đến Long cung, ta đã điểm danh xong, nhận được phần thưởng thông thạo binh khí, giờ cũng nên rời đi. Dù sao Long cung nằm dưới đáy biển Đông Hải, đối với người mang thuộc tính hỏa như ta, có chút không thoải mái. Thượng tiên sao phải vội vàng? Ao Đình Tinh đứng dậy, nói, không bằng ở lại Long cung. Lời còn chưa dứt, đột nhiên một tiếng ầm vang lên, chấn động cả Đông Hải. Nước biển cuồn cuộn, cả Long cung cũng rung chuyển vì tiếng động lớn này, dường như có thứ gì đó đang gây ra sự náo động khủng khiếp. Ao Đình Tinh đứng không vững, vội vàng vịn vào dạn san hô bên cạnh, cau mày, tên khốn kiếp này lại gây sự rồi. Đã gây phiền phức cho người ta, còn đến đây quậy phá. Chuyện gì vậy? Ta cũng nhíu mày, hỏi. Ao Đình Tinh đứng vững lại, giải thích, thượng tiên, thứ vừa gây ra động tĩnh lớn như vậy là một pháp bảo trong mạch nước của Long cung Đông Hải. Dường như sợ ta không hiểu, Ao Đình Tinh dừng lại một chút, rồi tiếp tục giải thích, pháp bảo này gọi là Định Hải Thần Châm, là cây đinh sắt do vua Vũ để lại khi trị thủy năm xưa, dùng để trấn áp vùng biển Đông Hải. Chỉ là không biết tại sao, những năm gần đây, pháp bảo này thỉnh thoảng lại náo loạn, khiến Đông Hải đại loạn. Thực ra không cần nàng giải thích, ta tự nhiên hiểu rõ bảo vật trấn áp mạch nước của Long cung Đông Hải là thứ gì. Định Hải Thần Châm thiết, hay còn gọi là Như Ý Kim Cô Bổng. Đây vừa là pháp bảo, vừa là thần binh. Sau này Tôn Ngộ Không sẽ đến lấy thần binh này, tung hoành tam giới. Trong cốt truyện gốc, chủ nhân của Như Ý Kim Cô Bổng chính là Tôn Ngộ Không. Năm đó Tôn Ngộ Không ra biển bái sư học nghệ, đi ngang qua Đông Hải, chắc hẳn đã được Định Hải Thần Châm cảm ứng được chủ nhân đích thực của mình, nên mới thỉnh thoảng gây náo động. Xuyên không một chuyến, nếu không tận mắt chứng kiến Kim Cô Bổng thì thật uổng phí. Ta động lòng, nói, nếu công chúa không phiền, có thể dẫn ta đi xem Định Hải Thần Châm được không? Thứ này có thể gây ra động tĩnh lớn như vậy, khiến ta có chút hứng thú. Nghe vậy, Ao Đình Tinh sững người, nhưng ngay sau đó gật đầu, đây cũng không phải bảo vật gì ghê gớm, nếu thượng tiên muốn xem, vậy thì đi theo ta. Định Hải Thần Châm là bảo vật hậu thiên, cũng không đến mức khiến Đông Hải phải giấu giếm. Vì ta muốn xem, Ao Đình Tinh tự nhiên cũng không từ chối. Hơn nữa, trong mắt sinh linh Đông Hải, thứ này chỉ có tác dụng trấn áp mạch nước, ngoài ra không còn tác dụng nào khác, nên cũng không lo bị ai cướp đoạt. Tại mạch nước Đông Hải, một cây cột đen khổng lồ dựng đứng, tỏa ra ánh sáng mờ ảo, chính là Định Hải Thần Châm thiết. Cây cột này đã đứng ở đây hàng triệu năm, xung quanh quấn đầy rong rêu bùn đất, nhưng vẫn khó che giấu được vẻ sắc bén. Ao Đình Tinh dẫn ta đến đây rất nhanh, dùng ngón tay thon dài chỉ vào Định Hải Thần Châm, nói, thượng tiên, xin hãy xem, đây chính là Định Hải Thần Châm gây náo động. Không cần nàng nói, ta cũng đã nhìn thấy cây cột Định Hải Thần Châm sừng sững này. Trên thân cột phủ đầy bùn đất và rong rêu, bên trong ẩn hiện vô số phù văn, hai vòng kim cô nối liền đầu đuôi, phía dưới le lói ánh vàng. Ta tiến lên, gạt lớp rong rêu bám trên đó, cuối cùng cũng lộ ra hình dáng ban đầu của ánh vàng. Như Ý Kim Cô Bổng nặng 1.3500 cân, mười mấy chữ lớn được khắc trên vòng kim cô. Thấy vậy, Ao Đình Tinh kinh ngạc kêu lên, trên cây cột này lại có chữ. Ta không để ý đến nàng, mà đưa tay sờ lên Như Ý Kim Cô Bổng. Theo ta đến đây, động tĩnh của Như Ý Kim Cô Bổng đã dần nhỏ lại, thậm chí ta còn cảm nhận được sự vui mừng của nó. Chắc hẳn đây là lợi ích mà kỹ năng thông thạo binh khí mang lại. Ta vuốt ve Kim Cô Bổng, nói, hiện tại vẫn chưa phải lúc ngươi xuất thế, hãy ngoan ngoãn ở lại đây, đừng gây chuyện nữa. Từ trong Kim Cô Bổng dường như truyền đến một tia oán trách, dường như đang trách ta tại sao không mang nó đi. Thực ra ta cũng muốn có một thần binh, nhưng ta lại không thích Kim Cô Bổng. Thứ này nhìn thì mạnh mẽ, nhưng thực chất đã bị phóng đại vô hạn. Nặng 1.3500 cân, nghe thì có vẻ rất nặng, nhưng trong mắt cao thủ chân chính, chút trọng lượng này chẳng là gì cả. Hơn nữa, lai lịch của Kim Cô Bổng là do năm xưa vua Vũ trị thủy, Thái thượng lão quân tiện tay luyện chế ra, phẩm cấp cũng không cao lắm. Mà sau này Tôn Ngộ Không có được thần binh này, sở dĩ có thể đại sát tứ phương, phần lớn là do người khác phối hợp với hắn diễn trò mà thôi. Vì vậy, bảo vật ta muốn không chỉ dừng lại ở đây. Đến xem Kim Cô Bổng, tiện thể trấn an nó một chút cũng được, nhưng nếu bảo ta mang nó đi thì ta không có hứng thú. Đã xuyên không một chuyến, thứ ta theo đuổi chính là tự do tự tại,
Tiêu Sái ung dung, cầm một cây gậy như gậy khóc tang, còn nói gì đến Tiêu Sái nữa. Ngoan ngoãn ở lại đây. Ta khẽ gõ lên kim cô bổng, nó liền ngoan ngoãn thu lại động tĩnh, dường như thực sự hiểu lời ta nói. Cảnh tượng này khiến Ao Đình Tinh vô cùng kinh ngạc. Thượng tiên, ngài có thể giao tiếp với pháp bảo này sao? Pháp bảo có linh, đối xử chân thành là được. Ta thản nhiên nói. Nhìn thấy kim cô bổng dần yên tĩnh lại, Ao Đình Tinh không thể không tin lời ta nói, trong lòng âm thầm quyết tâm, sau này nhất định phải đối xử tốt với pháp bảo. Công chúa, công chúa. Đúng lúc này, một tôn binh cầm đinh ba chạy đến, từ xa đã hô lớn, công chúa, tên Cửu Đầu Trùng lại đến rồi. Lần này hắn còn mang theo sính lễ, nói nhất định phải cưới công chúa. Cái gì? Ao Đình Tinh biến sắc, tên vô lại này thật trơ trẽn. Chuyện gì vậy? Ta đứng bên cạnh, nhíu mày hỏi. Cửu Đầu Trùng nào? Thượng tiên, xin thượng tiên ra tay giúp đỡ. Ao Đình Tinh nghiến răng, kể lại mối quan hệ giữa nàng và Cửu Đầu Trùng, cuối cùng nói, xin thượng tiên ra tay đánh đuổi tên Cửu Đầu Trùng này, tiểu nữ nhất định hậu tạ. Thượng tiên nếu có nhu cầu gì, Bảo Khố Long Cung có thể tùy ý lựa chọn một món pháp bảo làm thù lao, chỉ xin thượng tiên ra tay giúp đỡ đuổi tên Cửu Đầu Trùng đi. Thượng tiên đến từ Phương Trượng Sơn, đối phó với một tên Cửu Đầu Trùng hẳn là quá đủ rồi. Ao Đình Tinh cũng không để ta giúp đỡ không công, lập tức nói, ra là vậy. Ta gật đầu. Cửu Đầu Trùng nhìn chúng tứ công chúa, nhưng tứ công chúa lại không thích hắn, kết quả tên này muốn dùng vũ lực. Không biết tên Cửu Đầu Trùng này có phải là cùng một tên với tên ở Bích Ba Đàm trong Tây Du Ký hay không, hay là tất cả Cửu Đầu Trùng đều hèn hạ như vậy. Ta lần này xuống núi lịch lãm, chủ yếu là làm theo ý mình. Đã gặp chuyện, tự nhiên sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Hơn nữa, ta cũng muốn thử xem bản thân học nghệ ở Phương Trượng Sơn đến trình độ nào rồi, không bằng nhân cơ hội này gặp gỡ Cửu Đầu Trùng. Trong Bảo Khố Long Cung, ta theo chân Ao Đình Tinh đi vào. Như ý kim cô bổng ta không coi trọng, đã để lại cho Tôn Ngộ Không. Giờ Ao Đình Tinh chủ động muốn tặng một món bảo vật, ta tự nhiên sẽ không từ chối. Dù sao ta cũng sẽ ra tay giúp nàng đối phó với Cửu Đầu Trùng. Nếu không lấy bảo vật, nhân quả này cũng khó mà kết thúc. Nhưng khi bước vào Bảo Khố Long Cung, sắc mặt ta không khỏi tối sầm lại, trong lòng thầm mắng một câu, lão Long Vương này đúng là keo kiệt. Bên ngoài đồn đại Long Cung Đông Hải có vô số bảo vật, trước đây ta cũng nghĩ vậy. Nhưng khi lần đầu tiên nhìn thấy Long Cung nguy nga lộng lẫy, trong lòng đã có chút khinh thường. Mà giờ khi đến Bảo Khố Long Cung, trong lòng càng thêm thất vọng. Bảo Khố Long Cung này nhìn thì hào nhoáng, bảo khí 10 phần, nhưng khi vào bên trong, ta mới phát hiện ra bên trong chứa đa số là vàng bạc châu báu phàm tục. Còn về bảo vật, đúng là cũng có, nhưng đa số là bảo vật hậu thiên, không có mấy món đáng chú ý. Ta tùy tiện cầm lên một cây Phương Thiên Họa Kích, vung vẩy thử, rồi lại đặt xuống. Cây Phương Thiên Họa Kích này là bảo vật hậu thiên, thậm chí còn không tính là hậu thiên linh bảo, nặng hơn 3000 cân. Ta thậm chí còn nghi ngờ khi mình vung vẩy có thể làm gãy nó hay không. Cửu Hoàn Đại Đao nặng hơn 4000 cân, ta liếc mắt một cái, cũng bỏ qua. Phía sau còn rất nhiều pháp bảo binh khí, ta vừa nhìn vừa lắc đầu. Xem ra Long Cung Đông Hải cũng chỉ là hư danh, bề ngoài thì hoành tráng, nhưng thực chất lại không có gì đáng giá. Không biết lão Long Vương nghĩ gì, thực lực không cao, gia sản không nhiều, lại cứ thích làm ra vẻ giàu có như một kẻ mới phất. Cuối cùng, ta đành chọn đại một cây trường thương bạc sáng bóng, thuộc loại hậu thiên linh bảo. Cứ cây trường thương này vậy, ta thử cảm giác, trọng lượng cây thương này cũng được, ước chừng khoảng 3-5 vạn cân. Nhưng ưu điểm duy nhất của nó cũng chỉ là trọng lượng mà thôi. Trước cửa Long Cung Đông Hải, một nam tử dung mạo tuấn tú, đầu đội mũ 9 cánh, yêu khí ngút trời, đang đứng đợi. Nam tử này toàn thân khí tức hùng hậu, tu vi chân tiên hậu kỳ, chính là Cửu Đầu Trùng. Sau khi lấy trường thương bạc, ta theo chân Ao Đình Tinh ra khỏi Long Cung. Cửu Đầu Trùng thấy Ao Đình Tinh đi ra, lập tức nở nụ cười, tiến lên một bước, cười nói, công chúa vẫn xinh đẹp như vậy. Hôm nay ta đến cầu hôn công chúa đây. Vừa nói, Cửu Đầu Trùng vung tay áo, một đống lễ vật bay ra từ tay áo hắn, bày ra trước Long Cung, gần như che kín cả cửa, trông rất hoành tráng. Cửu Đầu Trùng dung mạo tuấn tú, đầu đội mũ 9 cánh, lúc nói chuyện mỉm cười, trông rất có khí chất. Nhưng lời nói ra lại mang theo vẻ ngang ngược. Ao Đình Tinh lại đầy vẻ tức giận, không thèm để ý, mà nhìn về phía ta, thượng tiên, chính là tên này. Ta gật đầu, ra hiệu Ao Đình Tinh lui lại. Cất sính lễ của ngươi đi. Chút đồ này công chúa không coi trọng, hãy chuẩn bị thêm đi. Lúc này, Cửu Đầu Trùng mới chú ý đến ta đang đứng sau Ao Đình Tinh, không khỏi nhíu mày. Nhưng khi hắn phát hiện ta chỉ có tu vi chân tiên sơ kỳ, lông mày liền giãn ra. Đình Tinh là công chúa tôn quý của Long tộc, ta lại là hậu duệ của Cửu Âm yêu thánh. Ngươi, một tên chân tiên vô danh tiểu tốt, không có tư cách xen vào chuyện này. Cút. Nghe vậy, ta lập tức cười lạnh một tiếng, Ta tuy vô danh tiểu tốt, nhưng ngươi cũng chỉ là hậu duệ của yêu quái Cửu Âm, một con súc sinh, lấy đâu ra mặt mũi cho rằng mình thân phận tôn quý, xứng với tứ công chúa Long Cung. Vừa dứt lời, sắc mặt Cửu Đầu Trùng lập tức sa sầm. Từ khi sinh ra đến giờ, hắn chưa từng bị sỉ nhục như vậy, lập tức nổi trận lôi đình. Tiểu tử,
Ngươi tìm chết, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ầm. Một tiếng vang trầm, cửu đầu trùng lao tới, nước biển cuồn cuộn, một cây nguyệt nha sản màu vàng xuất hiện, giận dữ chém về phía ta. Thấy vậy, ta không hề hoảng hốt, tay phải giơ lên, trường thương bạc lóe sáng. Xoẹt. Đối mặt với cửu đầu trùng đang lao tới, ta đâm một thương, một điểm hàn quang lóe lên, thương ra như rồng. Trường thương bạc trong tay ta như một con dao long tỏa ra hàn quang giữa biển Đông Hải. Cửu đầu trùng ánh mắt lóe lên vẻ khinh thường. Với tu vi chân tiên hậu kỳ của hắn, đủ để nghiền nát tên vô danh tiểu tốt trước mặt này. Hơn nữa, hắn là hậu duệ của Cửu Âm, pháp thuật cao thâm, dù là huyền tiên bình thường cũng khó chống đỡ được công kích của hắn. Tên chân tiên sơ kỳ trước mắt này chẳng khác nào, hắn quyết tâm bem chớt. Ý niệm vừa động, Nguyệt Nha sản hung hăng đánh vào trường thương bạc, mà ánh mắt ta lóe lên vẻ lạnh lẽo. Đây là trận chiến đầu tiên của ta kể từ khi xuyên không đến đây, nhất định phải dốc toàn lực. Cổ tay rung lên, trường thương không hề giảm thế, pháp lực hùng hậu theo đầu ngón tay truyền vào. Trong khoảng thời gian xuyên không đến đây, ta ngày nào cũng điểm danh. Mỗi lần điểm danh tuy thuộc tính nhận được không nhiều, nhưng tích tiểu thành đại, thuộc tính của ta đã vượt xa chân tiên. Ầm, hai bên va chạm, sắc mặt cửu đầu trùng lập tức đại biến. Hắn cảm thấy một lực lượng như núi đè xuống từ mũi thương, mà với tu vi chân tiên hậu kỳ của hắn, muốn đẩy lùi lực lượng này lại không thể lay chuyển chút nào. Tiếp theo, mũi thương ta rung lên, trực tiếp hất văng Nguyệt Nha sản trong tay cửu đầu trùng. Cửu đầu trùng kêu lên một tiếng đau đớn, cảm thấy lòng bàn tay run rẩy, hổ khẩu tê dại. Nhìn lại, hai bàn tay máu me đầm đìa. Mà ánh mắt ta lóe lên tia lạnh lẽo, trường thương bạc lại đâm tới, như muốn đâm chớt cửu đầu trùng mới thôi. Chớt tiệt. Cửu đầu trùng thấy trường thương lại đâm tới, cũng không quan tâm đến cơn đau ở hai tay, lập tức lách người né tránh. Nhưng lúc này, ta lại như hình với bóng, đuổi theo sát nút. Cửu đầu trùng trong lòng dâng lên một tia hàn ý. Tên chân tiên nhỏ bé này lại có thể làm hắn bị thương chỉ trong một hiệp. Nhưng chưa kịp phản ứng, ta cũng không cho hắn cơ hội thở dốc, thân hình lóe lên, trường thương lại đâm tới. Tiếng nổ vang lên, nước biển cuồn cuộn, cả Đông Hải đều rung chuyển dưới một thương này. Cửu đầu trùng trừng mắt, hơi thở đột nhiên dồn dập, phải lui. Trong nháy mắt, thấy mũi thương sắp đâm trúng, không chút do dự, cửu đầu trùng lập tức lùi lại. Cửu đầu trùng là hậu duệ của Cửu Âm yêu thánh, một trong 10 đại yêu thánh của yêu tộc thời kỳ đại chiến Vu yêu, giỏi khâu chiến. Ở dưới biển, thực lực của hắn bị giảm ít nhất 3 thành. Nếu tiếp tục ở lại Đông Hải, hôm nay e rằng sẽ chết trong tay tên chân tiên nhỏ bé này. Tiểu tử, nếu ngươi có gan thì ra ngoài cho ta. Cửu đầu trùng hét lớn, không dám quay đầu lại khiêu khích ta. Trong mắt hắn, một khi ra khỏi Đông Hải, hắn có thể phát huy toàn bộ thực lực, đến lúc đó nhất định phải bem chớt tên chân tiên nhỏ bé này. Đáng tiếc, hắn lại không biết, hắn ở dưới nước thực lực bị giảm 3 thành, mà ta thuộc tính hỏa, ở dưới nước thực lực bị giảm đến 8 thành trở lên. Một khi ra khỏi Đông Hải, ánh mắt ta lóe lên vẻ tươi cười, lập tức hét lớn một tiếng, cầm thương đuổi theo. Ầm, vừa nhảy lên khỏi mặt nước, ta liền thấy một con chim quái vật đầu chín, toàn thân lông vũ đen tuyền. Ha ha ha, tiểu tử, ngươi thật sự dám đuổi theo. Cửu đầu trùng cười lớn, vẻ mặt dữ tợn, giờ ta đã có thể phát huy toàn bộ thực lực, ngày chết của ngươi đã đến. Giọng nói vang vọng, chấn động cả ngàn dặm, trên mặt biển Đông Hải nổi lên một làn sóng âm cực kỳ khủng khiếp. Nhưng ta lại khẽ nhếch mép, trường thương đột nhiên đâm ra. Thương này ta đã dốc toàn lực, không gian xung quanh dường như bị đâm thủng. Xoẹt. Một thương trực tiếp đâm vào đầu giữa của cửu đầu trùng, nhanh đến mức hắn không kịp phản ứng. Hừ, nhưng điều khiến ta bất ngờ đã xảy ra. Trường thương bạc đâm trúng mi tâm của đầu giữa cửu đầu trùng, lại phát ra tiếng kim loại va chạm. Ha ha ha, bản thể đã hiện, ngươi làm sao có thể đâm thủng? Cửu đầu trùng cười lớn, mà ta lại cau mày. Lúc trước ở dưới nước, trường thương bạc này còn có thể đâm thủng tai cửu đầu trùng, không ngờ lên mặt nước, cửu đầu trùng khôi phục toàn bộ thực lực, ta lại không thể phá vỡ bản thể của hắn. Xem ra phẩm cấp của cây trường thương này vẫn quá kém. Nhưng ta sao có thể dễ dàng bỏ cuộc như vậy? Đến. Đột nhiên hét lớn một tiếng, ta xòe 5 ngón tay, như đang triệu hồi thứ gì đó. Đột nhiên, Đông Hải nổi lên sóng lớn, nước biển cuồn cuộn, một cây cột khổng lồ từ sâu thẳm Đông Hải vươn ra, tỏa ra vô tận vui mừng, bay thẳng về phía ta. Vút, cây cột bay đến, đột nhiên biến thành một cây gậy sắt đen dài 1 trượng, rơi vào tay ta, chính là Như Ý Kim Cô Bổng. Cây gậy này từ lúc ở mạch nước đã muốn đi theo ta, nhưng vì nhiều lý do, ta mới quyết định để nó lại. Nhưng kỹ năng thông thạo binh khí và pháp bảo mà hệ thống ban thưởng lại khiến Như Ý Kim Cô Bổng có cảm giác thân thiết với ta. Giờ được ta triệu hồi, Như Ý Kim Cô Bổng đã không nhịn được nữa, tự nhiên xuất hiện. Ta đứng trên mây, tay phải nắm chặt Như Ý Kim Cô Bổng, đột nhiên hét lớn một tiếng, hung hăng đập về phía đầu giữa của cửu đầu trùng. Tất cả chỉ xảy ra trong nháy mắt. Tiếp theo, ầm, một tiếng vang lớn, đầu giữa của cửu đầu trùng như một quả dưa hấu bị đập nát, máu tươi phun ra, nhuộm đỏ cả vùng biển phía dưới. A, 8 cái đầu còn lại của cửu đầu trùng đột nhiên phát ra tiếng kêu thảm thiết xé lòng.
Tu sĩ nhân tộc, ta chỉ đến cầu hôn, liên quan gì đến ngươi? Tại sao phải tàn nhẫn như vậy? Quá đáng. Cửu đầu trùng bị đập nát một cái đầu, tuy có thể dùng vô số năm tháng tu luyện để mọc lại, nhưng tu vi chắc chắn sẽ bị tổn hại nghiêm trọng. Hắn hận ta đến nghiến răng nghiến lợi, không khỏi ngửa mặt gầm lên, hung tợn nhìn ta. Mà ta lại làm như không thấy, tay phải lại vung lên. Ầm. Kim cô bổng vung lên, lửa bốc lên ngùn ngụt, từng đốm lửa đủ để thiêu rụi cả cánh đồng. Trên Đông Hải, kim cô bổng như một cột lửa, xé toạc không khí, rung chuyển đất trời. Ta dường như sinh ra đã hợp với chiến đấu. Đối mặt với gậy này, cửu đầu trùng trong lòng dâng lên nỗi sợ hãi vô tận, không dám liều lĩnh chống đỡ, trực tiếp lùi lại. Nhưng ta lại cười lạnh một tiếng, kim cô bổng vươn ra, đuổi theo ngàn dặm. Ầm, lại một cái đầu bị đập nát. À, cửu đầu trùng kêu thảm thiết, cơn đau dữ dội khiến toàn thân hắn co giật, nỗi sợ hãi trong lòng đã lan rộng vô hạn. Chỉ qua một lần giao thủ, hắn đã hiểu rõ, mình hoàn toàn không phải đối thủ của tu sĩ nhân tộc này. Nếu tiếp tục dây dưa, hôm nay e rằng hắn sẽ phải đối mặt với nguy cơ. Đúng lúc này, nước biển Đông Hải cuồn cuộn, Ao Đình Tinh từ trong Long cung nhảy ra. Nàng chỉ cảm nhận được động tĩnh trên mặt biển, không biết thắng thua ra sao, trong lòng lo lắng cho ta, nên mới đạp nước bay ra xem tình hình. Mà lúc này, cửu đầu trùng dường như nắm được cọng rơm cứu mạng, lập tức cầu cứu Ao Đình Tinh, "Từ công chúa, cứu mạng. Ta chỉ đến cầu hôn, cứu ta, mau cứu ta. Nếu ta chết, còn ai cưới nàng?" Lời này khiến Ao Đình Tinh cảm thấy ghê tởm. Sao nào, chẳng lẽ ta ế đến mức không ai thèm cưới sao? Cũng chính vì câu nói này, khiến ấn tượng của Ao Đình Tinh về cửu đầu trùng càng thêm tệ hại. Ban đầu chỉ định nhờ ta đuổi cửu đầu trùng đi, giờ lại nảy sinh ý định bem hắn. Tên này nhiều lần quấy rối ta, thật đáng ghét. Thượng tiên, xin hãy bem hắn. Lời của Ao Đình Tinh khiến cửu đầu trùng giật mình, mà ta không nói gì, chỉ lại vung gậy, lửa bốc lên ngùn ngụt, như muốn thiêu đốt cả bầu trời. Ầm, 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 tiếng nổ liên tục vang lên, cửu đầu trùng chạy trốn rất nhanh, nhưng hoàn toàn không thoát khỏi lòng bàn tay ta. Thuật độn thổ của ta được truyền thụ từ tổ sư Bồ Đề, chỉ riêng thần thông này cũng đủ để bỏ xa cửu đầu trùng vài con phố. Cửu đầu trùng làm sao có thể chạy thoát? Hơn nữa, có kim cô bổng trong tay, dù cửu đầu trùng chạy nhanh, ta chỉ cần một gậy là có thể đuổi kịp. Theo tiếng nổ trầm đục liên tục vang lên, đầu của cửu đầu trùng lần lượt bị đập nát. Không được, phải nghĩ cách chạy trốn. Cửu đầu trùng trong lòng lo lắng, thấy kim cô bổng trong tay ta lại đập tới, không dám do dự, lập tức thi triển pháp quyết. Phụt, một làn sương máu từ trên người cửu đầu trùng bốc lên, kim cô bổng rơi xuống, lại đánh vào khoảng không. Huyết độn thuật. Ta sững người, không ngờ cửu đầu trùng lại có thể nhẫn tâm dùng loại pháp thuật tự hủy hoại bản thân này lên chính mình. Huyết độn thuật, ta từng nghe tổ sư Bồ Đề nhắc đến, là một loại pháp thuật tự hủy hoại bản thân, có thể tiêu hao thọ nguyên của mình để đổi lấy một tia sinh cơ. Cửu đầu trùng bây giờ e rằng đã dịch chuyển tức thời đến nơi cách đây vạn dặm. Nhưng dùng huyết độn thuật này, thọ nguyên của cửu đầu trùng e rằng cũng sắp cạn kiệt, không còn đáng ngại nữa. Tu sĩ nhân tộc, mối thù này không đội trời chung, ngươi có dám nói tên ngươi ra không? Ngày sau Cửu Âm yêu thánh nhất định sẽ diệt cả nhà ngươi. Tuy cửu đầu trùng đã chạy trốn, nhưng giọng nói vẫn vang lên, chấn động cả vạn dặm. Mà ta lại khẽ mỉm cười, đánh không lại liền muốn dựa hơi người khác sao? Lão tử sợ ngươi chắc. Ta là đệ tử của tổ sư Bồ Đề Phương Trượng Sơn, Tam Tinh Động, tên là Ngộ Pháp. Cửu đầu trùng, nếu ngươi có gan thì dẫn Cửu Âm đến đây, ta sẽ bem cả hai. Giọng nói của ta truyền ra vạn dặm, trực tiếp đến tai cửu đầu trùng. Trong phút chốc, cửu đầu trùng không dám lên tiếng nữa, trong lòng hối hận không thôi. Khó trách tên này dám mạnh mẽ ra mặt, hóa ra là đệ tử của chuẩn thánh Bồ Đề. Đừng nói là hắn, dù là Cửu Âm yêu thánh thời kỳ đỉnh cao, e rằng cũng không dám đối đầu. Đến Đông Hải một chuyến, 9 cái đầu bị đập nát 7-8 cái, cửu đầu trùng không dám xuất hiện nữa, chạy bán sống bán chết về hang ổ của mình. Còn về chuyện trả thù, hắn không dám nữa. Không nói đến chuyện khác, chỉ riêng danh hiệu đệ tử của tổ sư Bồ Đề Phương Trượng Sơn cũng đủ dọa hắn sợ chết khiếp. Mà ta đứng trên không trung, khóe miệng nở nụ cười lạnh. Cửu đầu trùng này nếu không dám trả thù thì thôi, nếu dám tìm ta gây sự, lần sau sẽ không có vận may như lần này nữa. Tứ công chúa, cửu đầu trùng nguyên khí đại thương, e rằng mấy vạn năm cũng khó khôi phục, sau này chắc cũng không dám đến quấy rối nàng nữa. Ta nói với Ao Đình Tinh, rồi vuốt ve như ý kim cô bổng, đặt nó xuống biển. Vừa rồi triệu hồi như ý kim cô bổng cũng là nhất thời hứng thú, binh khí này tuy tốt, nhưng không hợp với ta. Chuyện này đa tạ thượng tiên. Ao Đình Tinh nhìn hành động của ta, nói. Ta gật đầu, rồi nói, đã xong việc, ta cũng nên cáo từ. Ta lần này xuống núi là để lịch lãm hồng trần, gặp cửu đầu trùng ở Đông Hải cũng là tình cờ, tự nhiên không thể ở lại Đông Hải lâu dài. Ao Đình Tinh vô thức nhìn ta, có chút ngượng ngùng nói, nếu vậy, thượng tiên, xin cứ tự nhiên. Ta khẽ mỉm cười, rồi hóa thành cầu vồng bay lên trời. Mà Ao Đình Tinh nhìn theo hướng ta rời đi, lẩm bẩm, xem ra phải tìm thời gian đến Phương Trượng Sơn thăm tỷ tỷ Dương Thiền mới được, biết đâu còn có cơ hội gặp lại thượng tiên.
Một tia đỏ ửng mà ngay cả nàng cũng không nhận ra, lặng lẽ hiện lên trên má. Ta tự nhiên không biết suy nghĩ của Ao Đình Tinh, lúc này đang đạp mây rời khỏi Đông Hải. Biển mênh mông, với tu vi chân tiên của ta, phải mất nửa năm mới bay qua được biển rộng, đến được thế giới loài người. Không biết năm xưa Tôn Ngộ Không đã dùng nghị lực gì để chèo thuyền rời khỏi Hoa Quả Sơn, đặt chân lên đất liền. Đặt chân lên đất liền, ta cũng không cố ý chọn hướng, mà đi dọc theo một con đường nhỏ khoảng 10 dặm, con đường mới dần rộng rãi. Nhưng cảnh tượng trước mắt lại khiến ta buồn bã. Nơi này nằm ở giao giới giữa Đông Thắng Thần Châu và Tây Ngưu Hạ Châu. Giữa hai đại châu có vô số quốc gia nhân tộc và lãnh địa yêu quái. Đáng lẽ ra nhân tộc và yêu tộc phải phân chia rõ ràng, đối kháng lẫn nhau, nhưng cảnh tượng ta thấy lại không phải như vậy. Không ít nơi hoang tàn đổ nát, khắp nơi đều thấy dấu vết chiến tranh, còn có vô số oan hồn phiêu dạt khắp nơi. Sau khi đi gần một ngày, cách bờ biển Đông Hải đã được vài trăm dặm, xuất hiện một tòa thành. Tòa thành này khiến ta đột nhiên có cảm giác quen thuộc. Nhìn kỹ, chợt hiểu ra, trên cổng thành khắc 3 chữ lớn, Bạch Hổ Thành. Ta xuyên không đến đây, hình như xuất thân từ Bạch Hổ Thành. Ta lẩm bẩm, thân phận ban đầu của ta chính là người dân Bạch Hổ Thành. Sau khi cha mẹ qua đời, ta mới đi tìm tiên đạo, bái nhập Phương Trượng Sơn. Lúc ta rời đi, trong thành vẫn rất bình thường, nhưng bây giờ trong thành yêu khí, trên đỉnh đầu mây đen dày đặc. Trong thành đang có yêu quái quậy phá. Ta trầm ngâm một lát, rồi thu lại tu vi, như một người phàm đi vào thành. Đã là lịch lãm hồng trần, gặp phải thành trì đầy yêu khí như vậy, hơn nữa lại là Bạch Hổ Thành có liên quan đến mình, ta tự nhiên không thể tránh né. Hơn nữa, bây giờ thế giới này nhân tộc hưng thịnh, nếu gặp yêu ma tàn sát phàm nhân, ta ra tay tiêu diệt yêu ma, nhất định sẽ có được không ít công đức. Xuyên không đến thế giới này đã được một thời gian, ta đương nhiên hiểu rõ sự quý giá của công đức ở thế giới này. Trong thành có vẻ rất náo nhiệt, người đi lại tấp nập, một cảnh tượng phồn vinh thịnh vượng. Nhưng ta lại hơi nhíu mày, ta thấy có điều gì đó bất thường trong thành này. Những người đi lại tấp nập kia, trên mặt đều không có chút huyết sắc nào, mà trên người họ, ta càng không cảm nhận được chút sinh khí nào. Vị huynh đài này. Ta trầm ngâm một lát, kéo một người đi đường bên cạnh, định hỏi xem trong thành đã xảy ra chuyện gì, lại phát hiện người này lạnh lẽo khác thường. Hắn quay đầu lại, ánh mắt nhìn ta trống rỗng, như đã mất đi sinh khí. Có chút thú vị. Ta không hỏi nữa, buông người này ra, nhìn đám đông tấp nập trên đường. Những người này như những con rối bị điều khiển, đôi mắt trống rỗng toát ra vẻ chớp chóc. Cả thành e rằng không còn một người sống. Ta nheo mắt, suy nghĩ. Âm khí, thứ này không liên quan đến tu vi, chỉ có sau khi chớt mới toát ra từ thi thể. Chớt càng lâu, âm khí càng nặng. Mà trong thành có nhiều người như vậy, ban đầu ta không nhận ra âm khí, chắc hẳn là họ mới chớt không lâu. Cộng thêm mây đen dày đặc trên bầu trời thành phố, yêu khí nồng nặc trong thành, đủ để kết luận rằng trong thành này có một đại yêu. Rắc, một tia sét đột nhiên đánh xuống, tiếp theo, mây đen trên trời ảo ảo đổ mưa. Cơn mưa bất chợt này khiến ta mỉm cười. Vừa vào thành đã mưa, nếu nói không phải nhắm vào ta thì chắc không ai tin. Mưa như chút nước, đám đông trên đường vội vàng tìm chỗ trú mưa. Chỉ trong chốc lát, con phố vốn đông đúc chỉ còn lại một mình ta. Công tử, mưa to như vậy, sao không tìm chỗ trú mưa? Lúc này, một giọng nói quyến rũ vang lên từ phía sau. Ta quay đầu lại, thấy một phụ nữ khoảng 20 tuổi đang vội vã chạy đến, trên mặt mang vẻ tò mò. Khác với những cư dân khác trong thành, ánh mắt của người phụ nữ này rất linh hoạt, dung mạo xinh đẹp, không hề có chút âm khí nào. Nhưng ta bây giờ đã là chân tiên, liếc mắt một cái là có thể nhìn ra yêu khí nồng nặc trên người phụ nữ này. Yêu khí của yêu quái này tuy nồng đậm, nhưng chưa đủ để tàn sát cả thành. Sau lưng chắc chắn còn có yêu ma khác. Ta lạnh lùng, nhưng ngay sau đó nghĩ đến điều này, sắc mặt dịu lại, nói, không giấu gì cô nương, ta đến đây tìm người thân, không ngờ không tìm được họ hàng, lại gặp phải cơn mưa to này. Ta đang không biết làm sao. Vừa dứt lời, ánh mắt người phụ nữ này lóe lên, nhưng ngay lập tức che giấu rất tốt. Sự khác thường trong ánh mắt tự nhiên không thể qua mắt ta, nhưng ta muốn tìm ra đại yêu sau lưng liền gật đầu, nếu vậy, công tử không bằng đến nhà ta trú mưa. Người phụ nữ dẫn ta đi trong mưa, đến một ngôi nhà nhỏ ở phía đông thành. Nàng quay lại cười xin lỗi với ta, công tử, nhà ta đơn sơ, mong công tử thứ lỗi. Cô nương đã cho ta trú mưa, ta đã vô cùng cảm kích, sao dám chê bai. Ta đi theo người phụ nữ vào nhà, nhìn xung quanh. Dường như người trong nhà nghe thấy tiếng hai người, một ông lão chống ô, nửa người ướt sũng, vội vã chạy ra. Con gái, sao giờ mới về? Vị công tử này là... Cha, vị công tử này là người đi đường, muốn tìm chỗ trú mưa, mong cha giúp đỡ. Người phụ nữ xinh đẹp vội vàng chạy đến đỡ ông lão, rồi nói, hai người cứ ngồi đi, con đi nấu cơm. Nói xong, người phụ nữ lại liếc nhìn ta, rồi đi về phía nhà bếp ở phía tây sân. Ta nhìn theo, ánh mắt lóe lên tia sáng vàng. Nhà bếp rõ ràng là một bộ xương người khổng lồ, chỉ là bị yêu khí che giấu rất kỹ. Phải nói rằng, đàn bà này cũng có chút bản lĩnh. Chỉ trong thời gian ngắn, đã làm xong 3 món mặn một món canh. Sau khi bưng cơm canh nóng hổi lên,
Ông lão và bà lão cũng nhiệt tình mời ta. Công tử, mời dùng. Đa tạ. Ta gật đầu, rồi ngồi xuống. Nhưng vừa cầm bát cơm lên, ta liền thấy trong bát. Ngộ Pháp nhận ra có gì đó không ổn. Loại thuốc mê này chỉ có tác dụng với người thường. Xem ra thuật dịch dung của ta đã luyện đến cảnh giới khá cao rồi. Từ Phương giả vờ nếm thử một miếng, rồi đột nhiên ngã xuống. Hắc hắc, loài người ngu xuẩn, quả nhiên không chút đề phòng. Đàn bà đưa tay đẩy Từ Phương, thấy hắn không phản ứng, liền lôi hắn dậy, xé áo hắn ra, khẽ ngửi. Da thịt săn chắc, ngon lành cẩn thận, lần này xem như không tệ. Tuy nhiên, ngay khi ta dứt lời, định cắn Từ Phương thì bỗng cảm thấy trán bị một bàn tay chặn lại. Cùng lúc đó, giọng nói hơi khó hiểu của Từ Phương vang lên, ta có vài điều chưa hiểu rõ, không biết ngươi có thể giải đáp cho ta không? Ngươi không ngất? Đàn bà giật mình, vội vàng lùi lại vài bước, tu vi chân tiên cảnh bộc phát toàn lực. Từ Phương vỗ một chưởng vào người đàn bà. Tu vi chân tiên cảnh khiến ta không kịp phản ứng, lập tức bị đánh thành bụi phấn. Bùm, một tiếng, bụi phấn rơi xuống đất. Yêu quái này hình như cũng có tu vi thiên tiên, sao lại yếu ớt như vậy? Một chưởng vừa rồi, Từ Phương có chút kinh ngạc. Tuy hắn đã ra toàn lực, nhưng đối mặt với yêu quái thiên tiên cảnh, tuyệt đối không thể nào đánh nát vụn như vậy. Dù sao yêu tộc cũng có thể đồng thời tu luyện cả nguyên thần và nhục thân. Mấy con yêu quái nhỏ này tuy không phải đối thủ của hắn, nhưng cũng tuyệt đối không thể dễ dàng bị tiêu diệt như vậy. Quả nhiên, lão già kia thấy Từ Phương ra tay, liền quát lớn, đừng tưởng ngươi là chân tiên mà ta sợ ngươi. Một tiếng quát, cơn mưa lớn đột ngột dừng lại. Cả ngôi nhà đổ nát biến thành xương trắng, cùng với bà lão và đàn bà đã bị đánh nát, tất cả đều hướng về phía lão già kia hội tụ, chớp mắt đã dung nhập vào cơ thể lão. Một tiếng nổ kinh hoàng, xương trắng, lão già biến thành một bộ xương khô màu hồng. Xung quanh bộ xương yêu khí bốc lên, tu vi cũng đột phá thiên tiên, đạt đến chân tiên cảnh. Đồng thời, từng sợi xiềng xích Phật môn tràn vào trong cơ thể bộ xương, tạo thành từng tia kim quang. Tiếng tụng kinh vang lên, làm sao động lòng người. Phật môn chân tiên cũng hơi thú vị đấy. Từ Phương nheo mắt, không có động tác gì khác. Hắn muốn xem yêu quái này định làm gì. Tuy nhiên, hành động của yêu quái này khiến Từ Phương có chút suy đoán về thân phận của nó. Nghe nói trong Tây Du Ký, Tôn Ngộ Không hộ tống Đường Tăng đi Tây Thiên Thỉnh Kinh, khi đi qua Bạch Hổ Lĩnh đã gặp Bạch Cốt Tinh, từ đó mới có điển tích Tam Đả Bạch Cốt Tinh. Mà ba hình dạng mà Bạch Cốt Tinh biến hóa chính là thiếu phụ trẻ đẹp, lão già và bà lão. Chẳng lẽ mình gặp phải chính là Bạch Cốt Tinh? Nhưng những xiềng xích Phật ngôn trong cơ thể Bạch Cốt Tinh này là thế nào? Chưa kịp suy nghĩ rõ ràng, Bạch Cốt Tinh liền cười khẩy, vươn móng vuốt sắc nhọn về phía Từ Phương, tên nhóc, dám xen vào chuyện của ta, vậy thì chớt đi. Tiếng cười gằn vang lên, móng vuốt trắng hiếu lao tới. Từ Phương tâm ý linh thông, chưa kịp ra tay, nhưng từ dưới đất bỗng nhiên bốc lên ngọn lửa hừng hực, bao trùm lấy bộ xương khô màu hồng khổng lồ. Nát, một tiếng quát nhẹ, bộ xương khô vỡ vụn. Tiếng kêu thảm thiết vang lên. Từ Phương thân hình thoát động, đưa tay chộp lấy xiềng xích Phật ngôn trong cơ thể bộ xương khô màu hồng. Tu vi chân tiên cảnh như rồng lộn biển, khiến bộ xương khô run lên. Tuy đã vỡ vụn, nhưng nó vẫn chưa chớt. Tuy nhiên, chiêu này của Từ Phương lại khiến nó có cảm giác sinh cơ bị hủy diệt. Chặn hắn lại cho ta. Trong cơn hoảng loạn, bộ xương khô của Bạch Cốt Tinh lại ngưng tụ. Theo tiếng hét lanh lảnh, vô số cư dân trong thành như những con rối bị điều khiển, đi ra, hướng về phía Từ Phương. Những người này đều là cư dân trong thành. Nếu ngươi muốn bem ta, phải bem hết bọn họ. Ngươi dám gánh nghiệp chướng này sao? Giọng nói ngông cuồng của Bạch Cốt Tinh vang lên. Tuy nhiên, Từ Phương không chút do dự, tung một quyền. Vài cư dân chắn trước mặt hắn lập tức bị đánh bay. Muốn dùng cách này để ngăn ta? Ngươi nghĩ nhiều rồi. Giọng nói lạnh lùng của Từ Phương vang lên. Hắn không phải kẻ cổ hủ, hơn nữa những người này đã sớm mất hết sinh khí. Muốn dùng cách này để ngăn ta? Nằm mơ đi. Một quyền đánh ra, đất rung núi chuyển. Vô số cư dân đang bao vây bị đánh bay. Bạch Cốt Tinh tức giận, quát, ta không hề trêu chọc ngươi, tại sao lại chặn đường ta? Đừng tưởng ngươi là chân tiên mà ta sợ ngươi. Không cần ngươi sợ, chỉ cần mạng ngươi. Ánh mắt Từ Phương hiện lên sát ý nồng đậm. Một bước tiến lên, hắn đã đến ngay trước mặt Bạch Cốt Tinh. Ngươi làm thế nào? Nhìn Từ Phương ở ngay trước mặt, Bạch Cốt Tinh rõ ràng có chút hoảng sợ. Với kiến thức của tự nhiên không thể hiểu được thất thập nhị biến trong đó có tung địa kim quang. Ban đầu định dùng cư dân trong thành để ngăn cản Từ Phương, nào ngờ hắn không hề để tâm đến những người này. Giờ đây, Từ Phương lại quỷ dị xuất hiện ngay trước mặt khiến hoảng loạn. Chặn hắn lại cho ta. Bạch Cốt Tinh hét lên, thân hình vội vàng lùi lại. Những cư dân trong thành nhanh chóng chắn trước mặt Từ Phương. Muốn chạy, ta chưa cho phép. Thấy Bạch Cốt Tinh có ý định bỏ chạy, Từ Phương đã mất hết kiên nhẫn, không muốn dây dưa với những cư dân này nữa. Thần thông lập tức thi triển, từng đạo hỏa diễm như rắn lửa nuốt chửng, nhanh chóng vây chặt Bạch Cốt Tinh đang định bỏ chạy. Bị trong biển lửa dữ dội, thấy không thể chạy thoát, Bạch Cốt Tinh chỉ có thể miễn cưỡng vận dụng toàn bộ pháp lực. Giải thi pháp,
Đây là một thủ đoạn phân thân để chạy trốn mà ta đã lĩnh ngộ, có thể có 3 mạng. Chỉ cần một mạng chạy thoát, ta có thể sống lại. Giải thi pháp. Từ Phương nhìn Bạch Cốt Tinh, thấy có một hồn phách thoát ra khỏi cơ thể, liền cười lạnh, trong tay ta, dù có ngàn vạn hóa thân cũng khó thoát khỏi cái chết. Từng đạo hỏa diễm như xiềng xích thần thánh, khóa chặt Bạch Cốt Tinh. Hồn phách vừa thoát ra còn chưa kịp phản ứng đã bị xiềng xích hỏa diễm khóa chặt, thiêu đốt, diệt. Một tiếng quát nhẹ, xiềng xích bộc phát ra uy lực vô thượng, rắn lửa nuốt chửng, thiêu đốt hồn phách của Bạch Cốt Tinh. Bùm! Theo hồn phách bị tiêu diệt, bộ xương khô màu hồng rơi xuống đất. Cái gọi là giải thi pháp vừa thi triển đã bị phá giải. Theo cái chết của Bạch Cốt Tinh, những cư dân bị điều khiển trong thành lần lượt ngã xuống đất, hơi thở tử khí bao trùm. Bọn họ đã sớm mất hết sinh khí, giờ đây theo Bạch Cốt Tinh chết đi, bọn họ tự nhiên cũng không còn sức lực để hoạt động. Đúng lúc này, một đạo kim quang đột nhiên giáng xuống, bay vào cơ thể Từ Phương, khiến cơ thể hắn cảm thấy thoải mái, cảnh giới trong cơ thể muốn động. Đây chính là công đức lực sao? Từ Phương cảm nhận kim quang trong cơ thể, hài lòng gật đầu. Công đức do tiêu diệt Bạch Cốt Tinh mang lại trực tiếp khiến tu vi của hắn muốn động. Tuy nhiên, muốn đột phá thì vẫn còn hơi thiếu. Trong thành toàn là xác chết, nếu không xử lý, về sau chắc chắn sẽ phân hủy sinh ra dịch bệnh. Nếu loại bỏ mối nguy hiểm này, liệu có được công đức không? Từ Phương xoa cằm suy nghĩ một chút, rồi vung tay áo. Tất cả xác chết trong thành bị chất đống lại một chỗ. Từ Phương búng tay bắn ra một đạo hỏa diễm, thiêu rụi toàn bộ xác chết. Quả nhiên, theo hành động của Từ Phương, thiên đạo lại giáng xuống công đức, mà cảnh giới tu vi trong cơ thể hắn cũng bắt đầu dao động. Chân tiên trung kỳ, cũng không tệ. Cảm nhận sức mạnh trong cơ thể, Từ Phương hài lòng gật đầu. Tu vi của hắn tiến triển không chậm. Ở Phương Thốn Sơn hơn 1 năm đã đạt đến chân tiên sơ kỳ, nhưng so với bây giờ thì vẫn còn kém xa. Chỉ trong một ngày đã từ chân tiên sơ kỳ lên đến chân tiên trung kỳ. Sư phụ nói ta phải tôi luyện pháp lực, nâng cao tu vi. Bây giờ pháp lực chưa được tôi luyện, nhưng tu vi lại trực tiếp tăng lên, không biết là tốt hay xấu. Từ Phương lắc đầu, không đợi lửa tắt hẳn, liền định rời đi. Tuy nhiên, đúng lúc này, Từ Phương lại phát hiện ra một điều kỳ lạ. Trong ngọn lửa đang cháy lại có ánh sáng Phật môn. Hắn tu luyện ở Phương Thốn Sơn hơn 1 năm, đương nhiên có thể phân biệt được sự khác nhau giữa đạo gia và Phật môn. Vừa rồi trong cơ thể Bạch Cốt Tinh đã nhìn thấy xiềng xích Phật môn, giờ đây lại thấy ánh sáng Phật môn này, chắc chắn là do Bạch Cốt Tinh để lại sau khi chết. Từ Phương xoa cằm suy nghĩ một chút, ánh mắt dần dần hiện lên một tia hiểu rõ. Kế hoạch Phật pháp đông độ của Phật môn trong thế giới này tuy là một kế hoạch ngầm, nhưng trong mắt Từ Phương, người xuyên không, thì đây không phải là bí mật gì. Mà Bạch Cốt Tinh là một mắt xích trong kế hoạch Tây Du Thỉnh Kinh, chắc chắn có bóng dáng của Phật môn. Thú vị thật, không biết bây giờ ta đã bem Bạch Cốt Tinh, Phật môn sẽ bổ sung kiếp nạn này như thế nào. Ý nghĩ này lóe lên trong đầu Từ Phương, rồi nhanh chóng bị hắn gạt bỏ. Kế hoạch của Phật môn không liên quan gì đến hắn. Bổ sung như thế nào là chuyện của đám đầu chọc Phật môn cần phải cân nhắc. 3 năm sau, nói về Từ Phương sau khi tiêu diệt Bạch Cốt Tinh, liền tiếp tục cuộc hành trình rèn luyện của mình. Trên đường đi, hắn cũng đi qua không ít thành trì, núi rừng. Cũng giống như Bạch Cốt Tinh, hắn cũng gặp vài yêu ma gây họa cho dân lành, nhưng tu vi không cao. Vì công đức, Từ Phương cũng không nương tay, trực tiếp ra tay trấn áp. Khi rời đi, thậm chí còn có người dân tự phát lập miếu thờ hắn. Đây đúng là thu hoạch ngoài ý muốn. Theo Từ Phương biết, thứ tốt nhất trong tam giới chính là công đức lực. Ngoài công đức lực ra, còn có hương hỏa lực có thể dùng để tu luyện. Công đức là do thiên đạo ban cho, hương hỏa lực lại là do tín ngưỡng của dân chúng mà có. Bây giờ Từ Phương xuống núi chưa lâu, hương hỏa lực tuy không nhiều, nhưng có còn hơn không. Hôm nay, Từ Phương lại đến một thành trì, cổng thành đề 3 chữ lớn Thanh Dương Thành. Trong thành phồn hoa, chỉ có phía trên thành trì bị một đám mây đen bao phủ. Thiên đạo tuy định nhân tộc là trung tâm, nhưng kiếp nạn của nhân tộc cũng nhiều quá rồi. Ngay cả Từ Phương cũng không nhịn được. Hắn đã đi qua ít nhất 10 thành trì lớn nhỏ, nhưng không có thành nào được yên ổn, đều có yêu quái gây họa. Cũng khó trách người ta lại tín ngưỡng Phật môn và đạo gia. Dù sao trong mắt người phàm không có tu vi, chỉ có cao tăng Phật môn và tiên nhân đạo gia mới có bản lĩnh hàng yêu phục ma. Theo ta biết, kế hoạch Tây Du hình như là cuộc chiến giành giật hương hỏa giữa Phật môn và đạo gia. Từ Phương xoa cằm suy nghĩ một chút, cũng không hề né tránh, ung dung đi vào thành. Vừa đến cổng thành, bên trong liền vang lên tiếng vó ngựa dồn dập. Tiếp đó, từ trong thành chạy ra một đội nhân mã, dẫn đầu là một vị tướng quân mặc giáp vàng, cuốn theo bụi mù, hướng về phía đông nam thành trì. Tên nhóc dẫn đầu này cũng có chút bản lĩnh. Từ Phương đã là chân tiên trung kỳ, vừa rồi hắn nhìn rất rõ người cưỡi ngựa dẫn đầu kia. Tuy là người phàm, nhưng trên người hắn lại có một tia. Tiểu nhị có vẻ uể oải dẫn Từ Phương đến một vị trí cạnh cửa sổ, hỏi: "Xem bảng hiệu của chúng ta là Cổ Lai Hương, chắc hẳn đây cũng là món ăn của chúng ta. Ngài muốn dùng món này trước chứ?" Từ Phương cũng không để ý thái độ của tiểu nhị, liền nói: "Ừ." Tuy nhiên, lúc này trên mặt tiểu nhị lại lộ ra vẻ khó khăn, "Khách quan, ngài không phải người ở đây phải không?" "Ừm."
Từ Phương ngẩng đầu nhìn, thản nhiên nói, sao? Món ăn của các ngươi không bán cho người ngoài sao? Không, không, không phải vậy. Thấy Từ Phương hiểu lầm, Tiểu Nhị vội vàng xua tay, là thế này, nếu ngài đến sớm hơn 2 năm, chúng ta còn có thể cho ngài nếm thử món ăn của chúng ta. Nhưng 2 năm nay, chúng ta không được yên ổn, muốn ăn món ăn của chúng ta thì rất khó. Không yên ổn? Sao lại không yên ổn? Từ Phương vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh, hỏi, khách quan, ngài không biết đấy thôi. Thấy Từ Phương cũng là người dễ nói chuyện, Tiểu Nhị liền rót cho hắn một chén trà, rồi nói, ở phía đông nam Thanh Dương thành chúng ta, cách đây khoảng 100 dặm có một ngọn núi gọi là Nhị Thánh Sơn. 2 năm trước, có 2 con yêu quái rất lợi hại đến đây. Cứ mỗi tháng chúng lại đến Thanh Dương thành đòi thịt, thêm một cô gái đồng trinh. Nếu yêu cầu không được đáp ứng, chúng sẽ ăn thịt người. Thành chủ không còn cách nào khác, chỉ có thể đáp ứng yêu cầu của chúng, một mặt thỏa mãn yêu cầu của chúng, mặt khác cũng tìm cao nhân đến trừ yêu. Chỉ tiếc là người đi trừ yêu không ít, nhưng không ai quay trở lại. Mà Thanh Dương thành chúng ta vốn không sản xuất thịt, để đối phó với 2 con yêu quái đó, chúng ta đã dâng hết thịt trong thành. Bây giờ toàn thành chỉ có thể ăn chay. Nói đến đây, Tiểu Nhị cũng thở dài, chúng ta thì không sao, ít nhất ăn chay cũng sống được. Nhưng những nhà có con gái đồng trinh thì phải đặt con gái mình trước cửa, để yêu quái đến chọn. Còn có chuyện như vậy. Từ Phương nghe Tiểu Nhị nói xong, liền hỏi, vừa rồi đội nhân mã chạy ra khỏi cổng thành cũng là đi trừ yêu sao? Vâng, đó là vị tướng quân trừ yêu mà thành chủ vừa mới bổ nhiệm. Nếu bọn họ có thể hàng phục được 2 con yêu quái đó thì tốt, nếu không hàng phục được, yêu quái chắc chắn sẽ nổi giận, chúng ta lại phải dâng thêm thịt và thiếu nữ. Nghe vậy, Từ Phương gật đầu, nếu đã vậy, không cần thịt nữa, làm cho ta 2 món chay bất kỳ đi. Đợi Tiểu Nhị mang món ăn lên, còn chưa kịp ăn, bên ngoài cửa sổ đột nhiên nổi gió lớn. Cùng với cơn gió, một đám mây đen ngưng tụ từ yêu khí lao đến. Trong đó có thể thấy 2 bóng dáng kiêu ngạo. Một bóng dáng nuốt mây phun sương, hình dạng như rồng, khí thế kinh người. Bóng dáng còn lại 2 cánh dang rộng, há miệng phun ra mưa như chút nước. Thanh Dương thành bé nhỏ, dám phái lũ đến chịu chết, thật sự là gan to bằng trời. Bóng dáng có cánh xé toạc tầng mây, lộ ra hình dáng thật, há miệng quát, mau dâng cống phẩm, thêm 10 cặp đồng nam đồng nữ cho huynh trưởng ta tu luyện, nếu không ta sẽ san bằng thành trì này. 2 tên này sao lại có cảm giác quen thuộc? Từ Phương ngồi bên cửa sổ, cầm chén trà, lặng lẽ nhìn bóng dáng trên tầng mây. Một con rồng thì thường thấy, còn bóng dáng có cánh kia giống như chim bằng cũng bình thường. Chỉ là 2 bóng dáng này xuất hiện cùng nhau thì không bình thường. Chẳng lẽ là 2 tên sau này kết bái huynh đệ với Tôn Ngộ Không? Đang suy nghĩ, bỗng nhiên thấy lão bản đội mũ nho và Tiểu Nhị run rẩy chạy đến bên cửa sổ. Các ngươi làm gì vậy? Thấy hơi lạ, Từ Phương liền hỏi. Tiểu Nhị đã sợ đến mức không nói nên lời. Lão bản lắp bắp nói, khách quan, tiểu nhân đến đóng cửa sổ. Nói đến đây, trong lòng lão bản đã mắng thầm. Không biết vị khách này từ đâu đến, có phải bị bệnh không? Trong lúc này, vậy mà còn có tâm trạng ngồi đây xem kịch. Chẳng lẽ không biết yêu quái sẽ ăn thịt người sao? Không cần, ta còn muốn xem thử yêu quái này có thực lực gì. Từ Phương xua tay, lão bản vẫn không chịu bỏ cuộc, vẫn lắp bắp nói, nhưng, hay là tìm chỗ nào trốn đi. Thấy lão bản không chịu bỏ cuộc, Từ Phương phất tay, lão bản và Tiểu Nhị lập tức bay lên, an toàn rơi xuống phía sau quầy. Sau đó, Từ Phương lại nhìn ra ngoài cửa sổ, đánh giá thực lực của 2 con yêu quái trên tầng mây. Yêu quái chim bằng có thực lực tương đối yếu hơn, đại khái là chân tiên hậu kỳ. Còn con rồng kia thì tu vi là tuần tiên sơ kỳ, ngưng tụ khí trong lồng ngực, thành tuần tiên. Một khi ngưng tụ hết khí trong lồng ngực, liền có thể phá vỡ cửa ải tuần tiên, bước vào kim tiên cảnh. Từ Phương nhìn mà có chút ghen tị. Mục đích hắn xuống núi rèn luyện lần này, một mặt là để củng cố tu vi, mặt khác là để nâng cao tu vi, ngưng tụ khí trong lồng ngực, chuẩn bị cho việc thăng lên tuần tiên. Đang lúc Từ Phương lặng lẽ quan sát, con chim đại bàng kia đã lao ra khỏi tầng mây. Một trận cuồng phong quét qua thành trì, những chiếc hộp gỗ trước cửa nhà dân bay lên không trung. Theo cuồng phong gào thét, hộp gỗ vỡ vụn, thiếu nữ bên trong run rẩy hét lên, sắp rơi vào tay chim đại bàng. Yêu nghiệt, dừng tay! Đúng lúc này, Từ Phương đột nhiên ra tay. Tay áo vung lên, cuồng phong lập tức ngừng lại. Những thiếu nữ bị thổi bay lên không trung đều bị tay áo của Từ Phương thu lại. Trên tầng mây, chim đại bàng nhíu mày. Nhìn kỹ một lúc, lông mày mới giãn ra, bởi vì hắn phát hiện tu vi của Từ Phương cũng chỉ là chân tiên trung kỳ mà thôi. Hắn là loài chim thượng cổ, đừng nói là chân tiên, ngay cả tuần tiên bình thường hắn cũng có thể đánh một trận. Tên nhóc con nào dám xen vào chuyện của ông mày? Tìm chết. Chim đại bàng vốn kiêu ngạo, bây giờ bị Từ Phương cướp mất thiếu nữ trong tay, lập tức nổi giận. Liền nhổ ra một sợi lông dài, cưỡi gió lao thẳng về phía Từ Phương. Con rồng trên tầng mây ánh mắt lóe lên, nhưng không ra tay, bởi vì hắn hiểu rõ thực lực của chim đại bàng. Một tên chân tiên nho nhỏ không đáng để hắn ra tay. Lúc này, chim đại bàng đã lao về phía Từ Phương, dùng lông dài tấn công. Từ Phương không hề hoảng hốt, tiến lên đón đỡ,
hai tay cứng rắn đỡ lấy sợi lông dài, dùng sức kéo. Chim đại bàng ngửa mặt gầm lên, so sánh sức mạnh với ta, tìm chết. Hắn là loài chim thượng cổ, trời sinh thần lực, cộng thêm tu vi chân tiên hậu kỳ, đủ để nghiền nát tất cả chân tiên trên đời. Ngay cả tuần tiên, hắn cũng có thể đánh một trận. Tuy nhiên, ngay sau đó, khóe miệng Từ Phương lại nở một nụ cười mỉa mai, ta khi nào nói muốn so tài sức mạnh với ngươi. Vừa dứt lời, sắc mặt chim đại bàng đại biến. Chỉ thấy trên người Từ Phương bỗng nhiên bốc lên ngọn lửa vô tận, bay lên không trung, nuốt chửng chim đại bàng. Chim đại bàng ngửa mặt gầm lên, nhưng lại bị ngọn lửa của Từ Phương vây chặt. Chuyện này, không thể nào. Sắc mặt chim đại bàng đột nhiên thay đổi, vừa định phản kháng, Từ Phương lại vung tay, pháp lực hùng hậu phun ra, đánh bay cây thương trong tay chim đại bàng. Huynh trưởng, cứu ta! Trong lúc nguy cấp, chim đại bàng cũng không màng đến mặt mũi, liền kêu to. So với tính mạng, cái gọi là mặt mũi không còn quan trọng nữa. Hắn đã cảm nhận được sự nguy hiểm của Từ Phương. Nếu cứ tiếp tục cứng đối cứng như vậy, hôm nay hắn chắc chắn sẽ không có kết cục tốt đẹp. Đại bàng vậy mà bị tên tu sĩ nhân tộc chân tiên này áp chế. Trên tầng mây, con rồng ánh mắt lộ vẻ ngưng trọng, nhưng cũng không coi Từ Phương ra gì. Trong mắt tuần tiên, chân tiên chỉ là cỏ rác mà thôi. Với tu vi này của ngươi, ít nhiều cũng nên hiểu chuyện. Chúng ta không hề trêu chọc ngươi, hôm nay tại sao ngươi lại đối địch với chúng ta? Con rồng xé toạc tầng mây, từ trên cao nhìn xuống Từ Phương, thản nhiên nói, thả đại bàng ra, ta có thể tha cho ngươi. Tha cho ta. Từ Phương không khỏi bật cười, giọng nói dần trở nên lạnh nhạt, đáng tiếc, ngươi không xứng. Vừa dứt lời, Từ Phương vung tay áo về phía con rồng trên không. Đối mặt với kẻ địch có tu vi cao hơn mình, Từ Phương lựa chọn ra tay trước. Bởi vì hắn đã khống chế được chim đại bàng, nếu để con rồng này ra tay trước, hắn sẽ rất khó phân chia tâm trí để chống đỡ. Ngông cuồng. Thấy Từ Phương không những không thần phục mình, mà còn trực tiếp ra tay với mình, con rồng lập tức nổi giận. Tên nhân tộc nhỏ bé như con kiến hôi, có chút tu vi liền không biết trời cao đất dày là gì. Gầm lên giận dữ, há miệng ra, một viên châu màu xanh phun ra. Dòng nước cuồn cuộn theo viên châu này trút xuống, như thiên hà sụp đổ, ngày tận thế. Cả Thanh Dương thành gần như trong nháy mắt đã bị dòng nước nhấn chìm. Vô số nhà cửa đổ nát, người dân bị nhấn chìm trong dòng nước, tiếng kêu thảm thiết vang lên. Tốt lắm, tu vi đột phá, tâm thần sảng khoái, Từ Phương cũng ngửa mặt cười to. Nhìn người dân trong thành thương vong vô số, Từ Phương trầm ngâm một lát, rồi vung tay áo phải ra, thu hết người dân trong thành vào trong. Đối với hắn, con rồng này gây ra càng nhiều sát nghiệt, hắn càng cứu được nhiều người, sau này công đức nhận được càng nhiều. Bây giờ trong tay áo phải của hắn có không biết bao nhiêu thiếu nữ được cứu, bây giờ lại cứu thêm toàn bộ người dân trong thành, thiên đạo chắc chắn sẽ lại giáng xuống công đức. Chỉ là trước tiên phải xử lý hai con yêu quái này đã. Vậy thì đến đây đi. Quát lớn một tiếng, Từ Phương thi triển pháp quyết, một ngọn núi trực tiếp bị hắn di chuyển đến, nghiền ép con rồng. Di Sơn Điền Hải, tên nhóc này phía sau chắc chắn có cao nhân, nếu không tuyệt đối không thể lĩnh ngộ được thần thông này. Con rồng bỗng nảy ra một ý, bị bóng đen của ngọn núi bao phủ, hắn lập tức thu hồi viên châu màu xanh, nói, tên nhóc, lần này chúng ta chịu thua. Ngươi thả hắn ra, chúng ta lập tức rời đi. Lúc này, hắn không muốn đánh nhau với Từ Phương nữa, bởi vì không có ý nghĩa. Tên tu sĩ nhân tộc này đã thi triển thần thông Di Sơn Điền Hải, phía sau chắc chắn có cao nhân chỉ điểm. Cao nhân như vậy hắn không thể trêu vào, vậy hắn cũng không dám bem tên nhóc này. Đã như vậy, đánh tiếp còn có ý nghĩa gì? Hơn nữa, lần này nếu chủ động lui binh, nói không chừng còn có thể lấy lòng tên nhóc này, cũng coi như kết một đoạn thiện duyên. Hừ, yêu tộc chẳng lẽ đều là lũ bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh sao? Từ Phương hỏa diễm ngập trời, đứng giữa không trung, tóc dài bay phấp phới, vẻ mặt lạnh nhạt nói, chỉ là ta vẫn chưa hết hứng. Chưa dứt lời, Từ Phương đột nhiên ra tay. Nói đúng ra, đây là đối thủ đầu tiên mà hắn gặp phải kể từ khi xuyên không đến nay, coi như là ngang tài ngang sức. Đương nhiên phải đánh cho đã. Hơn nữa, trong trận chiến sinh tử này, cũng có thể nhanh chóng tích lũy kinh nghiệm chiến đấu. Tên nhóc, thật cho rằng ta sợ ngươi sao? Thấy Từ Phương không chịu bỏ qua, con rồng lập tức nổi giận, giọng nói lạnh lùng làm rung chuyển trời đất. Ngọn núi đang nghiền ép xuống trực tiếp sụp đổ. Tuy nhiên, chưa kịp phản ứng, bóng đen che khuất bầu trời lại ập đến. Chỉ là một tên chân tiên, tại sao lại có pháp lực dồi dào như vậy? Con rồng nhìn mà kinh hãi. Chỉ trong nháy mắt, hàng chục ngọn núi trong phạm vi ngàn dặm xung quanh đã bị Từ Phương di chuyển đến, nện xuống đầu hắn. Thần thông Di Sơn Điền Hải hắn cũng từng thấy, nhưng chưa từng thấy ai dám sử dụng như vậy. Chẳng lẽ không sợ pháp lực không đủ mà bị phản phệ sao? Tên điên, đây là tên điên. Trong lòng con rồng đột nhiên nảy sinh ý định rút lui. Là một đại yêu, hắn không cần phải liều mạng với Từ Phương như vậy. Hơn nữa, sau khi giao thủ, hắn đã thăm dò được thực lực của Từ Phương. Nếu hắn ra tay toàn lực, có lẽ có thể áp chế được đối phương, nhưng cũng chỉ là có lẽ. Mà cho dù áp chế được Từ Phương, hắn chắc chắn cũng sẽ chịu tổn thất không nhỏ. Đánh nhau với tên điên liều mạng này thật sự là được không bù mất.
Đại Bằng, mau rút lui. Nghĩ đến đây, con rồng đột nhiên quát lớn, rồi dùng pháp lực hùng hậu nghênh đón những ngọn núi đang ập đến. Ầm, hai bên va chạm, con rồng cố ý cứu giúp nên đã sử dụng toàn bộ pháp lực. Điều này cũng khiến pháp lực trong cơ thể Từ Phương xuất hiện một khoảnh khắc trống rỗng. Chim Đại Bằng bị Từ Phương áp chế, nghe thấy tiếng gọi của con rồng, cũng nhân cơ hội này vỗ cánh bỏ chạy. Tên nhóc, huynh trưởng ta là Đại Lực Ngưu Ma Vương ở Thúy Vân Sơn Ba Tiêu Động. Lần này chúng ta thua rồi, nhưng sẽ có một ngày ta sẽ khiến ngươi phải trả giá. Thoát khỏi sự áp chế của Từ Phương, con rồng hung hăng để lại một câu tàn nhẫn, rồi nháy mắt ra hiệu với chim Đại Bằng, hai tên lập tức bỏ chạy. Tên này vậy mà thật sự là huynh đệ kết nghĩa của Ngưu Ma Vương. Nói cách khác, hai tên này chính là Dao Ma Vương và Bằng Ma Vương sau này kết bái huynh đệ với Tôn Ngộ Không. Từ Phương chợt lóe lên một ý nghĩ, khó trách tên này lại tự tin, kiêu ngạo như vậy, hóa ra là huynh đệ kết nghĩa của Đại Yêu Ngưu Ma Vương. Chỉ là, lấy Ngưu Ma Vương ra dọa, chẳng lẽ cho rằng ta sẽ sợ sao? Thấy hai yêu đã bỏ chạy, Từ Phương cũng không đuổi theo, muốn bem chúng, sau này còn nhiều cơ hội. Bây giờ Từ Phương còn một việc quan trọng hơn cần phải làm. Vừa rồi khi một mình đấu với Dao Ma Vương và Bằng Ma Vương, Từ Phương cảm thấy khí trong lồng ngực có chút dao động, nghĩ đến chắc là tích lũy của mình đã đủ, nên hắn muốn tìm một nơi bí mật để thử đột phá tuần tiên. Một khi khí trong lồng ngực ngưng tụ thành công, chính là lúc hắn đột phá đến tuần tiên. Nghĩ vậy, Từ Phương thả những người dân mà hắn đã thu vào tay áo ra. Nhân tộc có khả năng tự chữa lành mạnh mẽ, thành trì bị phá hủy, chắc hẳn họ sẽ nhanh chóng khôi phục lại. Mà hắn đã cứu được nhiều người như vậy, thiên đạo chắc chắn sẽ giáng xuống công đức. Quả nhiên, sau khi trận chiến kết thúc, Từ Phương rõ ràng cảm thấy công đức trong cơ thể tăng lên không ít. Hắn vẫn tiếp tục tích lũy công đức, rồi nhìn xung quanh, lập tức cưỡi mây tìm kiếm nơi bí mật. Không lâu sau, hắn tìm thấy một ngọn tiên sơn bí mật, liền bay vào trong. Ngọn núi này tên là Phù Đồ Sơn. Trên núi có một cây đại thụ cao chọc trời, tụ tập linh khí của trời đất, gọi là cây Phù Tang. Nơi này địa thế hiểm trở, linh khí nồng đậm, rất thích hợp để đột phá cảnh giới. Bây giờ Từ Phương đã đạt đến chân tiên hậu kỳ, trải qua 3 năm tích lũy, đã vô cùng viên mãn. Hơn nữa, vừa trải qua một trận chiến, khí trong lồng ngực có chút dao động, chính là thời cơ tốt để đột phá tuần tiên. Cảnh giới tuần tiên thực chất là một cửa ải trong tu luyện. Chỉ có đột phá tuần tiên, ngưng tụ khí trong lồng ngực mới có thể coi là cao thủ. Đối với người tu luyện mà nói, đây là một loại biến chất. Tuy nhiên, đối với Từ Phương mà nói, đây chỉ là một loại rèn luyện mà thôi. Ngay từ khi xuyên không đến đây, hắn đã có quyết tâm trở thành cường giả trong thiên địa. Xuyên không một chuyến, phải tung hoành tam giới mới không uổng phí cuộc đời này. Nghĩ vậy, Từ Phương ngồi xếp bằng trên đỉnh cây Phù Tang. Hít thở, linh khí của trời đất đặc quánh như mưa, lấy Từ Phương làm trung tâm điên cuồng hội tụ. Mà Từ Phương lúc này cũng từ từ nhắm mắt lại, bắt đầu thử ngưng tụ khí trong lồng ngực, đột phá. Một tháng sau, tiếng nổ vang lên từ trong cơ thể Từ Phương, làm rung chuyển cả ngàn dặm xung quanh. Từ Phương mở mắt ra, ánh mắt sắc bén, pháp lực quanh thân dao động, trong nháy mắt đạt đến đỉnh phong. Phá! Quát lớn một tiếng, cảnh giới tuần tiên đột phá, cuối cùng cũng tuần tiên rồi. Từ Phương hài lòng cảm nhận pháp lực trong cơ thể, trên mặt cũng lộ ra vẻ vui mừng. So với trước khi đột phá, pháp lực bây giờ hùng hậu hơn gấp 5 lần. Đồng thời, lôi kiếp tuần tiên lặng lẽ giáng xuống. Tuy nhiên, Từ Phương có kinh nghiệm độ kiếp nên khá dễ dàng vượt qua. Xem ra có chút linh lực, tuổi còn trẻ mà đã đạt đến tuần tiên, thật sự là hậu sinh khả úy. Đột nhiên, một giọng nói vang lên bên cạnh Từ Phương. Từ Phương như bị sét đánh, toàn thân toát mồ hôi lạnh. Có thể đến gần mình mà mình không hề hay biết, người này chắc chắn là một đại năng. Xem ra có chút linh lực, tuổi còn trẻ mà đã đạt đến tuần tiên, thật sự là hậu sinh khả úy. Một giọng nói nhẹ nhàng vang lên bên tai Từ Phương. Từ Phương gần như không cần suy nghĩ, lập tức đứng dậy, cảnh giác nhìn lão già mặc đạo bào râu tóc bạc phơ bên cạnh. Lão già này mặc đạo bào màu xám, râu tóc bạc trắng, quanh thân có lực lượng hỏa diễm dao động tầng tầng lớp lớp. Hơi thở hùng hậu khiến Từ Phương ánh mắt nghiêm lại. Tiền bối quá khen. So với tiền bối, chút tu vi này của vãn bối chẳng đáng là gì. Từ Phương không khỏi cẩn thận. Người này có thể lặng lẽ đến gần mình mà mình không hề hay biết, hơi thở hùng hậu kèm theo lực lượng hỏa diễm mạnh mẽ, tất cả đều cho thấy đây là một đại năng tuyệt đối. Chẳng lẽ là Ô Sào Thiền sư, Lục Áp tiền bối? Vì trước khi xuyên không đã từng xem Tây Du Ký, nên Từ Phương biết Phù Đồ Sơn chính là địa bàn của Ô Sào Thiền sư. Chỉ là khi đến Phù Đồ Sơn, hắn đã kiểm tra xung quanh, nơi này không có sinh vật nào. Nghĩ đến Ô Sào Thiền sư đã đi nơi khác, mà nơi này cao chọc trời, linh khí dồi dào, thích hợp để đột phá cảnh giới, nên Từ Phương mới chọn nơi này. Bây giờ chủ nhân nơi này thấy mình ở trên địa bàn của ông ta, nếu gây sự thì sẽ phiền phức. Tuy nhiên, ngay khi Từ Phương đang cảnh giác, điều bất ngờ đã xảy ra. Ô Sào Thiền sư mỉm cười nói, ta đã lâu không xuống núi, không ngờ tiểu hữu lại biết tên tuổi của ta. Chuyện này, vãn bối cũng là nghe được từ sư phụ Bồ Đề tổ sư. Phù Đồ Sơn là địa bàn của Lục Áp tiền bối. Từ Phương trầm ngâm một lát,
không giấu giếm thân phận của mình. Hơn nữa, Ô Sào Thiền sư tu vi thâm hậu, hắn không cần phải giấu giếm. Hơn nữa, lai lịch của Ô Sào Thiền sư, hắn biết rất rõ. Nghe nói bản thể của Ô Sào chính là một trong 10 đứa con của thiên đế yêu tộc thời kỳ Hồng Hoang. 10 con kim ô đậu trên cây phù tang, bị thánh nhân chuẩn đề của phương Tây dụ dỗ đến Hồng Hoang. Kết quả trong cuộc chiến, bị hậu duệ của Vu tộc bắn chết 9 con kim ô bằng thần tiễn. Con kim ô còn lại chính là Ô Sào. Mà trong thời kỳ phong thần, Ô Sào còn từng hóa thân thành Lục Áp đạo nhân giúp đỡ Tây Kỳ, dùng đinh đầu thất tiễn thư bem chết Triệu Công Minh, dùng trảm tiên phi đao chấn động Hồng Hoang, đại phóng dị sắc. Tuy nhiên, sau phong thần, Lục Áp đạo nhân lại đầu quân cho Tây Phương giáo, bỏ danh hiệu Lục Áp đạo nhân, hóa thân thành Ô Sào Thiền sư. Ngay từ thời kỳ phong thần, Ô Sào đã là tu vi đại la kim tiên. Trước mặt ông ta, giấu giếm thân phận không có ý nghĩa gì. Hóa ra là đồ đệ của Bồ Đề. Khó trách. Ô Sào Thiền sư hơi ngạc nhiên. Chỉ là, dù là Lục Áp hay Ô Sào, cũng chỉ là hư danh mà thôi. Bây giờ ta đã xem nhạt hồng trần, không màng đến chuyện tam giới. Tiểu hữu đến đây cũng coi như có duyên. Nói xong, Ô Sào Thiền sư cảm nhận được lực lượng hỏa diễm nhàn nhạt trong cơ thể Từ Phương, nói: ta thấy tiểu hữu vừa đột phá cảnh giới, ta và tiểu hữu đều thuộc hỏa mạch, muốn chỉ điểm tiểu hữu một chút, không biết tiểu hữu có đồng ý không? Ta có một quyển Phật môn tâm kinh, có thể giúp tiểu hữu loại bỏ tâm ma, tu hành thuận lợi. Không biết tiểu hữu có muốn tu luyện không? Vừa dứt lời, Từ Phương chợt lóe lên một ý nghĩ, liền hiểu ý của Ô Sào Thiền sư. Tâm kinh này, trước khi xuyên không hắn cũng từng nghe nói đến, nhưng hắn không có hứng thú. Thiền sư có lòng tốt, vãn bối xin đa tạ. Nhưng vãn bối đã được tổ sư truyền thụ pháp môn tu luyện, có thể ổn định tâm cảnh. Còn về Phật môn tâm kinh, có lẽ có chỗ độc đáo, nhưng lý niệm trong đó không hợp với ta. Vãn bối xin đa tạ tiền bối. Lời này của Từ Phương, nếu đổi lại là tăng nhân Phật môn khác, e rằng lập tức sẽ nổi giận. Tuy nhiên, Ô Sào Thiền sư lại là một ngoại lệ. Ông ta từng là thái tử yêu tộc, cũng từng vào đạo môn, cuối cùng mới chuyển sang Linh Sơn. Có thể nói lý niệm của ông ta thông suốt các môn phái. Mà Từ Phương cũng chính vì điểm này mới dám nói những lời này trước mặt Ô Sào Thiền sư. Tiểu hữu nói vậy là có ý gì? Chẳng lẽ là không thích kinh văn Phật môn? Không phải. Từ Phương lắc đầu, nói, Phật môn và đạo môn đều có ưu khuyết điểm riêng. Vãn bối không phải là không thích kinh văn Phật môn, chỉ là không thể đồng tình với lý niệm của Phật môn mà thôi. Lời này của hắn, nếu đổi lại là tăng nhân Phật môn khác, e rằng lập tức sẽ nổi giận. Tuy nhiên, Ô Sào Thiền sư lại là một ngoại lệ. Ông ta từng là thái tử yêu tộc, cũng từng vào đạo môn, cuối cùng mới chuyển sang Linh Sơn. Có thể nói lý niệm của ông ta thông suốt các môn phái. Mà Từ Phương cũng chính vì điểm này mới dám nói những lời này trước mặt Ô Sào Thiền sư. Ta thấy tiểu hữu chưa lĩnh ngộ được lý niệm của Phật môn, có chỗ nào không ổn. Tiểu hữu có muốn ta giải thích không? Ô Sào Thiền sư lúc này lại có hứng thú. Vốn tưởng rằng với tu vi cường đại của mình, tiểu tu sĩ trước mắt chắc chắn sẽ cảm kích, nhưng đối phương lại nói ra những lời khiến ông ta bất ngờ. Vãn bối nói bừa, nếu nói sai, tiền bối đừng để tâm. Từ Phương trầm ngâm một lát, rồi thản nhiên nói. Mà Ô Sào Thiền sư lúc này cũng tìm một chỗ bằng phẳng, ngồi xuống trước mặt Từ Phương. Hệt như đang bình đẳng luận đạo với Từ Phương, lão già kia nói, tiền bối, theo hiểu biết của vãn bối, Phật môn Linh Sơn tự xưng là đại thiện, điều này không sai chứ? Từ Phương thản nhiên hỏi. Ô Sào Thiền sư gật đầu, Từ Phương lại nói tiếp, tuy nhiên, trong Linh Sơn, người chân tâm hướng Phật lại rất ít. Phật môn giảng rằng nhà giàu phải cúng dường 3 đấu 3 thăng gạo vàng. Nếu Phật nói chúng sinh bình đẳng, tại sao lại không thể đối xử bình đẳng giữa người giàu và người nghèo? Ô Sào Thiền sư nghe vậy, ánh mắt lóe lên, đáp, tiểu hữu nói không sai, nhưng Linh Sơn cũng không đến nỗi tệ hại như vậy. Ngươi có biết chuyện xưa về Phật tổ Như Lai cắt thịt cho chim ưng, Quan Âm Bồ Tát hóa thân thành hổ? Nếu không phải thật sự đại thiện, sao có thể làm được như vậy? Từ Phương gật đầu, Quan Âm Bồ Tát và Phật tổ Như Lai làm vậy có thể gọi là thiện, nhưng vãn bối lại cho rằng đó chỉ là giả tạo. Hổ ăn thịt xong, chẳng lẽ sẽ không săn mồi nữa? Kim sĩ đại bằng nuốt thịt Như Lai, chẳng lẽ sẽ không hại mạng nữa? Việc này chẳng khác nào tiếp tay cho kẻ ác, giống hệt những kẻ giúp đỡ trụ vương thời phong thần. Từ Phương không ngừng lại, nói tiếp, điều mà vãn bối không thể đồng tình nhất với Phật môn Linh Sơn chính là cái gọi là người thiện hành thiện trăm năm, một khi làm ác sẽ không đắc đạo. Kẻ ác sát sinh trăm năm, một khi buông đao liền có thể lập địa thành Phật. Điều này thật tàn nhẫn và bất công với người thiện trăm năm. Nếu đã bất công, người đời cần gì Phật pháp? Phải biết rằng chúng sinh đều khổ, tự mình cứu độ chính mình. Lời này khiến ánh mắt Ô Sào Thiền sư lóe lên kim quang, dường như đã ngộ ra điều gì, bỗng nhiên cười lớn, ha ha ha. Tiểu hữu nói đúng, Linh Sơn quả thật có chỗ không ổn. Chúng sinh đều khổ, tự mình cứu độ chính mình. Nói như vậy, dù không có Phật môn truyền đạo, người đời vẫn có thể tự sinh sôi, ngày càng hưng thịnh. Phản ứng này của ông khiến Từ Phương ngẩn người. Anh chỉ nói ra suy nghĩ của mình, không ngờ lại đánh trúng tâm tư của Ô Sào Thiền sư. Xem ra ảnh hưởng của Phật môn cũng không lớn lắm. Tiểu hữu chỉ điểm, khiến ta bừng tỉnh.
Ô Sào Thiền sư cười lớn, khiến Từ Phương ngẩn ra. Không ngờ mình chỉ nói bâng quơ một câu mà Ô Sào Thiền sư lại tự ngộ ra. Tiền bối quá khen. Từ Phương đáp lễ. Ô Sào Thiền sư trầm ngâm một lúc, sau đó đưa tay điểm vào hư không. Một chiếc hồ lô đỏ và một cuốn sách cổ xuất hiện trong tay. Hai vật này là pháp khí sát phạt mà ta từng dựa vào thời phong thần. Sau khi vào Linh Sơn, chúng đã bị niêm phong nhiều năm. Hôm nay được tiểu hữu chỉ điểm, ta không biết báo đáp thế nào, xin tặng hai vật này cho tiểu hữu. Từ Phương trong lòng chợt động. Anh đương nhiên biết Ô Sào Thiền sư, hay còn gọi là Lục Áp đạo nhân, có pháp bảo gì thời phong thần. Hồ lô đỏ chính là Trảm Tiên Phi Đao, còn cuốn sách kia chắc hẳn là Đinh Đầu Thất Tiễn Thư. Đinh Đầu Thất Tiễn Thư thuộc Thiên Cương Tam Thập Lục biến, Từ Phương đã tu luyện rồi, nên cuốn sách này không có nhiều ý nghĩa với anh. Ngược lại, chiếc hồ lô đỏ chứa Trảm Tiên Phi Đao khiến anh thèm muốn. Trảm Tiên Phi Đao là cực phẩm tiên thiên linh bảo, bên trong có 48 đạo cấm chế, nằm trong hồ lô đỏ. Lưỡi đao dài 7 tấc, luyện nguyên thần vào trong, có mắt có mày. Nếu bị ánh mắt của Trảm Tiên Phi Đao nhìn vào sẽ hôn mê, chủ nhân của Trảm Tiên Phi Đao chỉ cần niệm chú thỉnh bảo bối chuyển thân, đao xoay 3 vòng là có thể bem người. Có thể nói, đây là một pháp khí sát phạt bất chấp lẽ phải. Ô Sào Thiền sư tặng bảo vật này, e rằng không ai có thể từ chối. Từ Phương không ngờ chỉ nói vài câu mà Ô Sào Thiền sư lại tặng quả hậu hĩnh như vậy. Vì thế, anh đương nhiên không từ chối, cố gắng kìm nén sự kích động trong lòng, nói với Ô Sào Thiền sư, nếu vậy, đa tạ tiền bối. Chuyện nhỏ thôi. Ô Sào Thiền sư xua tay, rồi nói, hai bảo vật này đã tặng cho tiểu hữu, ta cũng có chút hiểu biết về việc tế luyện chúng. Tiểu hữu cứ việc tế luyện tại đây, ta cũng có thể giúp đỡ. Nếu vậy, vãn bối đa tạ tiền bối. Từ Phương không từ chối. Có một cao thủ hộ pháp, anh cũng yên tâm hơn. Ngay lập tức, anh ngồi xếp bằng, bắt đầu tế luyện Trảm Tiên Phi Đao. Bên ngoài núi Phù Đồ, không biết từ lúc nào, xuất hiện một bóng người mờ nhạt. Bóng người này mặt mày tái mét, nhìn chằm chằm vào dãy núi Phù Đồ. Ô Sào này lòng dạ không giống người Linh Sơn. Nếu có người quen biết, chắc chắn sẽ kinh ngạc. Nhìn dáng vẻ, rõ ràng là Phật tổ Như Lai của Linh Sơn, nhưng bóng dáng mờ ảo, rõ ràng chỉ là một phân thân. Nghe được cuộc trò chuyện giữa Từ Phương và Ô Sào Thiền sư, trong lòng ông ta naturally bất mãn. Tên này sỉ nhục Phật môn ta, Ô Sào không những không trừng trị mà còn tặng bảo vật. Phật môn ta không dung thứ được hắn. Lẩm bẩm một mình, trong mắt phân thân Như Lai lóe lên vẻ lạnh lùng. Tuy nhiên, ông ta không lập tức xuất hiện, bởi vì Ô Sào Thiền sư vốn không hòa hợp với Linh Sơn. Lần này ông ta đến đây cũng là vì kế hoạch Phật pháp đồng độ. Ô Sào hiện đang dạy dỗ tên kia tu hành, nếu ông ta đột ngột xuất hiện, e rằng sẽ gây ra rắc rối. Hơn nữa, tu vi của Ô Sào Thiền sư chỉ kém ông ta một chút. Lần này ông ta đến chỉ là phân thân, chưa chắc đã đánh lại Ô Sào. Nghĩ vậy, phân thân Như Lai trong lòng kiêng kỵ, chỉ đợi tên con kiến huyền tiên kia rời khỏi núi Phù Đồ, ông ta sẽ lại vào núi. Trong núi Phù Đồ, Từ Phương ngồi xếp bằng, bắt đầu tu luyện Đinh Đầu Thất Tiễn Thư và tế luyện Trảm Tiên Phi Đao. Ô Sào Thiền sư ngồi đối diện, nói, nếu có gì không hiểu, cứ hỏi ta. Từ Phương gật đầu. Đinh Đầu Thất Tiễn Thư anh đã tu luyện qua, giờ xem lại thần thông của Ô Sào Thiền sư, lập tức cảm thấy quen thuộc. Thiền sư, thần thông này ta đã tu luyện qua, giờ đã thông hiểu, dung hợp với Đinh Đầu Thất Tiễn Thư này rồi. Từ Phương cảm nhận một chút, phát hiện Đinh Đầu Thất Tiễn Thư của Ô Sào không khác mấy so với Thiên Cương Tam Thập Lục biến mà Bồ Đề Tổ sư truyền thụ. Chỉ là thần thông này muốn thi triển phải có sinh linh cố định và mất 21 ngày, không dễ kiểm chứng sự thần diệu của nó. Ngươi đã tu luyện rồi? Ô Sào Thiền sư ngẩn ra, sau đó liền phản ứng lại, phải rồi, ngươi là đồ đệ của Bồ Đề Tổ sư, ta quên mất. Từ Phương gật đầu, sau đó lấy hồ lô đỏ ra, bắt đầu tế luyện Trảm Tiên Phi Đao. Trảm Tiên Phi Đao khác với Đinh Đầu Thất Tiễn, thủ đoạn sát phạt cực kỳ mạnh mẽ, nếu tế luyện thành công sẽ rất có lợi cho anh. Đúng lúc này, Ô Sào Thiền sư đột nhiên chìm xuống, bởi vì ông ta phát hiện liên hệ nguyên thần giữa mình và hồ lô đỏ đã bị cắt đứt. Ngay sau đó, liên hệ giữa ông ta và Trảm Tiên Phi Đao cũng bị cắt đứt. Không phụ lòng tiền bối, vãn bối đã tế luyện thành công. Từ Phương tay cầm hồ lô đỏ, cảm nhận nguyên thần của mình đã dung hợp với Trảm Tiên Phi Đao, cũng hài lòng gật đầu. Anh có thể nhanh chóng tế luyện Trảm Tiên Phi Đao hoàn toàn là nhờ vào năng lực pháp bảo tinh thông mà hệ thống ban thưởng. Trước đây anh có thể triệu hồi kim cô bổng cũng là nhờ vào năng lực này. Tuy nhiên, Ô Sào Thiền sư lại trợn tròn mắt. Ông ta có thể cảm nhận được liên hệ giữa mình và Trảm Tiên Phi Đao đã bị cắt đứt, chỉ là không ngờ lại nhanh như vậy. Chưa đến một nén nhang mà, đây là loại ngộ tính gì vậy? Cực phẩm tiên thiên linh bảo nói tế luyện là tế luyện ngay được. Ông ta sống vô số năm, chưa từng nghe nói đến chuyện kỳ lạ như vậy. Tiểu hữu thật sự đã tế luyện thành công? Ô Sào Thiền sư không thể tin nổi hỏi. Mặc dù liên hệ giữa ông ta và Trảm Tiên Phi Đao đã bị cắt đứt, nhưng ông ta vẫn không thể tin được. Từ Phương mỉm cười, hồ lô đỏ trên tay mở ra, Trảm Tiên Phi Đao xoay tròn, hào quang tỏa sáng. Không dám giấu giếm tiền bối, vãn bối có thể chất đặc biệt, có thể tế luyện pháp bảo trong thời gian cực ngắn, khiến tiền bối chê cười rồi. Chê cười? Ô Sào Thiền sư nào cười nổi.
Trên đời này chuyện lạ gì cũng có lẽ thật sự có thể chất có thể tế luyện pháp bảo trong thời gian ngắn như vậy, nhưng lại để ông ta gặp được. Thật đáng ghen tị. Mọi thứ đều do duyên phận, tiểu hữu đã có được bảo vật này, hy vọng sau này sẽ sử dụng vào việc thiện. Ô Sào Thiền sư nói vậy, nhưng trong lòng đã quyết định, sau này có cơ hội nhất định phải đến Phương Thốn Sơn một chuyến, hỏi Bồ Đề tổ sư xem có thể chuyển giao đồ đệ không. Mới mấy chục tuổi đã tu thành huyền tiên, hơn nữa còn tế luyện pháp bảo trong chưa đầy một nén nhang, nhân tài xuất chúng như vậy, ông ta đương nhiên cũng muốn thu làm đồ đệ. Vẫn phải đa tạ tiền bối tặng bảo. Từ Phương đứng dậy, nói, lần này gặp được thiền sư, thật là may mắn. Vãn bối còn có việc, xin phép cáo từ trước. Thiền sư bảo trọng, ngày khác vãn bối sẽ lại đến bái phỏng. Nhìn bóng lưng Từ Phương rời đi, Ô Sào Thiền sư thản nhiên nói, Phật tổ đã đến, sao không hiện thân? Vừa dứt lời, hào quang rực rỡ, Phật luân xoay chuyển, một vị tăng nhân uy nghiêm xuất hiện, chính là phân thân Như Lai. Phật tổ tự mình phân thân đến đây, Ô Sào thật thất lễ. Ô Sào Thiền sư nói không kiêu ngạo cũng không xiểm nịnh, nhưng phân thân Như Lai cũng không để ý, mà nói, A Di Đà Phật, nếu không có việc quan trọng, ta tuyệt đối sẽ không phân thân đến đây. Lần này là vì đại sự của Phật môn ta. Phật tổ cứ nói thẳng. Giọng Ô Sào Thiền sư vừa dứt, Như Lai hào quang rực rỡ, nói, vài trăm năm nữa, Phật pháp đồng độ sẽ chính thức bắt đầu, đây là đại kế của Phật môn ta. Đến lúc đó, cần ngươi ở đây truyền thụ cho đội ngũ Thỉnh Kinh một quyển tâm kinh, giúp họ ổn định tâm cảnh, đi về phía Tây. Vì là do thánh nhân quyết định, Phật pháp đồng độ, Ô Sào tự nhiên tuân theo. Ô Sào Thiền sư thản nhiên nói, Phật tổ còn việc gì khác không? Thấy Ô Sào Thiền sư dường như muốn đuổi khách, Như Lai không để ý, liền hỏi, vừa rồi khi ta vào núi, nghe thấy một tu sĩ nhân tộc bác bỏ lý niệm của Linh Sơn, nói năng bừa bãi. Tại sao thiền sư không hàng phục hắn mà còn tặng pháp bảo thần thông? Câu này có ý chất vấn. Dù sao ông ta là Phật tổ Như Lai, mà Ô Sào Thiền sư bây giờ cũng coi như là người của Phật môn, ông ta đương nhiên có quyền hỏi. Tuy nhiên, Ô Sào Thiền sư lại cười lạnh. Năm đó, thời phong thần, ông ta hóa thân thành Lục Áp đạo nhân, giúp Xiển giáo tiêu diệt Triệt giáo Triệu Công Minh. Còn Như Lai này, năm đó từng là thủ đồ đa bảo đạo nhân của Triệt giáo. Đây cũng chính là nguyên nhân hai người luôn bất hòa. Phật môn thu nạp niệm lực của chúng sinh thiên địa. Lời nói của tên kia đã giúp ta giác ngộ, ta muốn kết thúc nhân quả này, tự nhiên sẽ tặng bảo. Ô Sào Thiền sư cười lạnh. Hơn nữa, Đinh Đầu Thất Tiễn và Trảm Tiên Phi Đao đều là của ta muốn tặng cho ai là quyền của ta. Một câu nói đã giúp ngươi giác ngộ, nói như vậy, tên này cũng có chút căn, đáng để vào Phật môn ta. Phật tổ Như Lai mỉm cười. Nếu vậy, tên này ta thu định rồi. Hừ, chỉ là một phân thân, ngươi cho rằng ngươi có năng lực đó sao? Ô Sào Thiền sư nói. Hơn nữa, phân thân này của ngươi chỉ là một hơi thở của bản thể, chỉ có tu vi huyền tiên, muốn độ hóa hắn, e là không đủ. Phân thân Như Lai không tranh luận với Ô Sào, chỉ mỉm cười. Dưới ánh Phật quang, phân thân đạp mây rời đi, chỉ còn lại giọng nói vang vọng, chỉ là huyền tiên, dù chỉ là một hơi thở của ta, cũng có thể độ hóa hắn trong nháy mắt. Hơn nữa, Phật ta từ bi, ta sẽ khuyên nhủ hắn, không phải chỉ dựa vào tu vi. E rằng không do ngươi quyết định đâu. Nhìn Như Lai cũng rời đi, trong mắt Ô Sào Thiền sư lóe lên nụ cười, lẩm bẩm. Qua cuộc trò chuyện với Từ Phương, ông ta đã hiểu, Từ Phương không phải người chân tâm hướng Phật. Như Lai này muốn độ hóa anh, quả thật là si tâm vọng tưởng. Mà nếu ông ta muốn cưỡng ép độ hóa Từ Phương, Trảm Tiên Phi Đao trong tay Từ Phương không phải đồ bỏ. Hơn nữa, Từ Phương là đồ đệ chân truyền của Bồ Đề tổ sư, ngoài thánh nhân ra, ai dám động vào anh thì người đó sẽ xui xẻo. Đương nhiên, những lời này ông ta sẽ không nói cho Như Lai biết. Như Lai đến muộn, tự nhiên không nghe thấy Từ Phương tự nói ra sư môn của mình. Mà Từ Phương chỉ có tu vi huyền tiên, Như Lai cũng không thèm bói toán lai lịch sư môn của anh. Nếu ông ta biết Từ Phương là đồ đệ của Bồ Đề tổ sư ở Phương Thốn Sơn, e rằng sẽ không tự tin như vậy. Mặc dù Như Lai chỉ là một hơi thở hóa thành phân thân, nhưng dù sao bản thể của ông ta cũng là tu vi chuẩn thánh. Đối với một số pháp thuật thần thông tự nhiên không phải Từ Phương có thể so sánh được. Hơn nữa, Từ Phương lần này không phải đang vội, bay cũng không nhanh, nên chỉ trong chốc lát, Như Lai đã đuổi kịp anh. Phật quang chiếu rọi, bao phủ bầu trời. Một tòa Phật điện bằng Phật quang lặng lẽ xuất hiện trước mặt Từ Phương. Từ Phương đương nhiên không biết trên núi Phù Đồ, Ô Sào và phân thân Như Lai đã lời qua tiếng lại. Cũng không biết Như Lai muốn độ hóa mình vào Phật môn. Lúc này, anh nhướng mày, đã đến trước Phật điện do Như Lai biến hóa. Từ Phương hơi nhíu mày. Thật ra anh đến dãy núi này là vì nhìn thấy trong dãy núi có một luồng yêu khí, đến đây để rèn luyện, hàng yêu. Nhưng không ngờ, đến trong núi lại thấy một tòa Phật điện. Chẳng lẽ là yêu ma biến hóa thành Phật điện? Từ Phương nhìn luồng yêu khí nhàn nhạt, nhíu mày. Tuy nhiên, anh không hề sợ hãi. Dựa vào độ đậm đặc của yêu khí này, yêu ma ở đây nhiều nhất cũng chỉ có tu vi chân tiên. Mặc kệ Phật điện này là gì, thử Trảm Tiên Phi Đao trước đã. Từ Phương suy nghĩ một lúc, cũng không hiểu tại sao trong núi vừa có yêu khí vừa xuất hiện Phật điện. Anh cũng là cao nhân lớn, trực tiếp lấy hồ lô đỏ ra, tìm nơi yêu khí tản ra,
trực tiếp tế ra pháp bảo. Hồ lô đỏ đột nhiên xuất hiện, hào quang tỏa sáng. Một thanh phi đao dài 7 tấc, có mắt có mày từ trong hồ lô bay ra. Sau đó hào quang tỏa sáng, mắt mày trên phi đao nhìn về phía yêu ma trong núi. Yêu ma đang yên đang lành ở nhà, họa từ trên trời rơi xuống, căn bản không biết mình đã chọc phải ai, lập tức cảm thấy nguyên thần choáng váng, không còn khống chế được, sau đó hiện nguyên hình, lại là một con bọ cạp khổng lồ. Từ Phương thấy nguyên thần của con bọ cạp này đã bị khống chế, lập tức nói, thỉnh bảo bối chuyển. Lời còn chưa dứt, đột nhiên một tiếng niệm Phật vang lên, A Di Đà Phật. Một vị hòa thượng hào quang rực rỡ đột nhiên xuất hiện, nói, thí chủ, chúng sinh đều là sinh mệnh, yêu vật này tu hành không dễ, thí chủ hà tất phải tận bem tuyệt. Chính là phân thân Như Lai. Từ Phương nhìn vị hòa thượng trước mắt, khác với Ô Sào thiền sư, anh lại có cảm giác chán ghét bản năng đối với hòa thượng này. Vị đại sư này nói phải. Trong lòng Từ Phương tuy chán ghét, nhưng sẽ không tùy tiện sát sinh. Anh đã điều tra, con bọ cạp này đã hại chết hàng chục mạng người, cho nên mới đến đây trừ yêu. Nhưng hòa thượng này tuy khiến anh chán ghét, nhưng đối phương cũng chưa làm điều ác, ít nhất là anh không biết đối phương có làm điều ác hay không, cho nên anh sẽ không dễ dàng ra tay với hòa thượng này. Đại sư nói chúng sinh đều là sinh mệnh, vậy con bọ cạp này hại chết hàng chục người dân, chẳng lẽ lại bỏ qua cho nó? Tu hành không dễ, tha cho nó một mạng. Từ Phương vừa dứt lời, phân thân Như Lai lắc đầu, nói, yêu vật này dù có trăm ngàn tội lỗi, nếu nó hối cải, vẫn có thể đắc chính quả của Phật môn ta. Bần tăng nguyện dẫn nó về Linh Sơn, mong thí chủ tha cho nó một lần. Phật âm vang dội, dường như còn có một luồng sức mạnh kỳ lạ khiến người ta không thể kháng cự. Tuy nhiên, Từ Phương lại không bị ảnh hưởng, lạnh lùng nói, nếu ta không muốn tha cho nó thì sao? A Di Đà Phật. Phân thân Như Lai niệm Phật hiệu. Bần tăng tự nhiên không muốn thấy thí chủ sát sinh, sa vào ma đạo. Nếu thí chủ thả con bọ cạp này, bần tăng có thể cho thí chủ vào Linh Sơn, được quả vị La Hán. Ngược lại, Phật môn tuy từ bi, nhưng cũng có thủ đoạn kim cang hàng ma. Phân thân Như Lai xuất hiện vào lúc Từ Phương sắp bem con bọ cạp không phải là không có lý do. Thánh nhân đã định Phật pháp đồng độ, phải trải qua 9981 nạn, cho nên mới đến đây báo cho Ô Sào biết. Mà sau khi gặp Ô Sào, muốn độ hóa Từ Phương lại là ý nghĩ bất chợt. Chỉ là khi ông ta nhìn thấy con bọ cạp kia, đột nhiên trong lòng mơ hồ như có cảm ứng, con bọ cạp này cũng có thể đưa vào 9981 nạn. Thả một con yêu quái là có thể được quả vị La Hán của Phật môn, Như Lai không tin Từ Phương không động lòng. Hơn nữa, lời nói của ông ta vừa mềm mỏng vừa cứng rắn, vừa đe dọa vừa dụ dỗ, không tin Từ Phương không đồng ý. Tuy nhiên, Từ Phương lại khiến ông ta bất ngờ. Ta không có hứng thú với quả vị La Hán của Phật môn. Đại sư e là tìm nhầm người rồi. Từ Phương thản nhiên nói. Ta nhất tâm cầu đại đạo, không muốn làm hòa thượng thanh tâm quả dục. Thí chủ không muốn sao? Phân thân Như Lai kinh ngạc, nhưng trong mắt lại có chút hứng thú. Vì thí chủ quyết không thả con bọ cạp này vào Linh Sơn, bần tăng đành phải độ hóa thí chủ vậy. Ngươi cứ thử xem. Trong mắt Từ Phương lóe lên vẻ chế giễu. Tăng nhân Phật môn đều đạo mạo như vậy, muốn động thủ thì cứ nói thẳng, cần gì phải vòng vo tam quốc. A Di Đà Phật, thí chủ đã cố chấp không chịu quay đầu, bần tăng đắc tội rồi. Phân thân Như Lai thấy không thể thuyết phục được Từ Phương, vừa dứt lời, đột nhiên vươn tay ra, không chút do dự. Một chưởng đánh xuống, không gian co lại, một bàn tay vàng khổng lồ xuất hiện trên không, đè xuống Từ Phương. Chỉ trong chốc lát, sẽ bóp nát Từ Phương trong lòng bàn tay. Chưởng Trung Phật Quốc. Từ Phương nhìn bàn tay vàng khổng lồ, cảm nhận được sự ngột ngạt trong không gian, trong lòng kinh ngạc. Thần thông này, anh chỉ mới nghe nói đến. Trên đời này, ngoài thánh nhân ra, chỉ có một người có thể thi triển, đó là Phật Tổ Như Lai. Sau này, khi Phật Tổ Như Lai trấn áp Tôn Ngộ Không, cũng sử dụng chính thần thông này. Không hổ danh là ai, dám biến hóa Phật điện ở đây, hóa ra là Phật Tổ Như Lai. Từ Phương có thể cảm nhận được, tu vi của Phật Tổ trước mắt chỉ là huyền tiên, xem ra chỉ là phân thân tùy ý biến hóa. Nhưng anh không thể hiểu nổi tại sao Phật Tổ Như Lai lại biến hóa thành phân thân huyền tiên để tìm mình. Chẳng lẽ danh tiếng trừ yêu của ta mấy năm nay đã lọt vào tai Linh Sơn? Nghĩ vậy, trong lòng Từ Phương càng thêm chán ghét. Mình hàng yêu phục ma, Phật Tổ Như Lai lại muốn độ hóa mình, chẳng lẽ Linh Sơn với yêu ma thiên hạ là một nhà? Phải nói, đôi khi não bổ thật đáng sợ. Đang lúc anh suy nghĩ miên man, bàn tay vàng khổng lồ đã ập xuống. Từ Phương ánh mắt sắc bén, cũng không còn thời gian suy nghĩ nhiều, vung quyền đánh tới. Bùm! Một quyền đánh trúng bàn tay vàng khổng lồ đang rơi xuống. Rắc! Bàn tay vàng lập tức phát ra tiếng răng rắc, một vết nứt xuất hiện, sau đó lan ra như mạng nhện. Quả nhiên có chút bản lĩnh. Trong mắt phân thân Như Lai lóe lên vẻ kinh ngạc. Từ Phương lại mỉm cười, xoay tay lại, hồ lô đỏ xuất hiện. Sau đó, Trảm Tiên Phi Đao thò đầu ra khỏi hồ lô, nhìn về phía Phật Tổ Như Lai. Phân thân Như Lai dù chỉ là một hơi thở, nhưng cũng có tu vi huyền tiên, ai biết ông ta có ẩn giấu át chủ bài gì không. Cho nên, Từ Phương không dám chủ quan, trực tiếp giải quyết ông ta dứt khoát. Trảm Tiên Phi Đao quả thật mạnh mẽ, nhưng trong tay ngươi chỉ mới tế luyện sơ bộ,
dù dồn hết pháp lực cũng không thể đạt đến cảnh giới vạn vật giai sát. Sát khí tỏa ra, Phật tổ Như Lai ánh mắt ngưng tụ, thản nhiên nói: "Thí chủ, ngươi hà tất phải chống cự? Tu vi của ta tuy chỉ là huyền tiên, nhưng ngươi cũng không phải đối thủ của ta. Trảm Tiên Phi Đao này là tiên thiên linh bảo, không phải thứ ngươi có thể sở hữu, vẫn nên giao cho bần tăng bảo quản. Đợi ngươi vào Linh Sơn, bần tăng sẽ tặng ngươi một món hậu thiên linh bảo." Vừa nói, Như Lai liền vươn tay ra, chộp lấy Trảm Tiên Phi Đao. Dưới ánh Phật quang, cả đất trời bừng sáng. Nhìn bàn tay Như Lai chộp tới, Từ Phương cười lạnh: "Nếu vậy, ta đành phải thử uy lực của pháp bảo này rồi." Ngay sau đó, Từ Phương dồn hết pháp lực vào hồ lô đỏ. Lập tức, một luồng uy áp cực kỳ khủng bố tỏa ra từ lưỡi đao. Mắt mày trên phi đao nhìn thẳng vào Niết Bàn cung của Như Lai, không hề quan tâm đến bàn tay Như Lai đang chộp tới. Hào quang vừa chiếu vào Niết Bàn cung của Như Lai, ông ta lập tức cảm thấy toàn thân cứng đờ, trong lòng thầm kêu không ổn. Bàn tay chộp về phía Từ Phương không thể nào hạ xuống được nữa, dừng lại trước mặt Từ Phương. Còn phân thân Như Lai thì có cảm giác choáng váng, sắp ngã xuống. Tên này nội lực thâm hậu như vậy. Lúc này, phân thân Như Lai trong lòng kinh hãi. Tu vi của Từ Phương chỉ là huyền tiên sơ kỳ, vậy mà có thể thúc giục hồ lô đỏ, khống chế phân thân huyền tiên đỉnh phong của ông ta. Ông ta đương nhiên không biết, tuy Từ Phương chỉ mới tế luyện Trảm Tiên Phi Đao sơ bộ, nhưng vì có năng lực pháp bảo tinh thông của hệ thống, Trảm Tiên Phi Đao đã hoàn toàn nhận chủ Từ Phương. Đừng nói chỉ là phân thân huyền tiên, dù là kim tiên, hôm nay cũng phải ngã xuống tại đây. Hỏng rồi, Niết Bàn cung bị khóa. Như Lai vùng vẫy trăm bề, nhưng mí mắt vẫn từ từ khép lại. Phân thân huyền tiên đỉnh phong không thể nào chống đỡ được uy lực của Trảm Tiên Phi Đao. Lúc này, Từ Phương không chút do dự, thúc giục pháp lực, miệng niệm chú, thỉnh bảo bối chuyển thân. Vừa dứt lời, Trảm Tiên Phi Đao trên hồ lô bay ra, rơi thẳng xuống đỉnh đầu phân thân Như Lai, xoay tròn. 3 vòng xoay chuyển, hào quang tỏa sáng. Rắc, đầu của phân thân Như Lai bị chặt đứt. Phụt, theo đầu bị chặt đứt, phân thân Như Lai cũng ngã xuống đất. Sau một trận kim quang lóe lên, hóa thành một làn gió nhẹ, tan biến vào. Lúc này, Từ Phương mới thở phào nhẹ nhõm. Phân thân Như Lai tìm đến anh hoàn toàn nằm ngoài dự đoán. Đối mặt với loại đại thần thông giả này, dù Từ Phương tự tin, nhưng cũng phải dốc toàn lực. Sau khi bem phân thân Như Lai, ánh mắt anh lại nhìn về phía con bọ cạp đã hôn mê. Nơi này cách Tây Lương Nữ Quốc không xa, theo nguyên tắc, con bọ cạp này e rằng chính là con trong 9981 nạn sau này. Ban đầu, anh không định can thiệp vào kế hoạch của Phật môn, nhưng bây giờ phân thân Như Lai lại chủ động ra tay, muốn độ hóa anh, vậy thì phải khiến Phật môn bớt đi một nạn. Bên con bọ cạp đang hôn mê này, Từ Phương không dùng đến Trảm Tiên Phi Đao nữa, trực tiếp một quyền đánh nát nó. Phật môn người quá đáng, cứ thế bỏ qua thì không được, phải xả giận. Từ Phương nhìn xác con bọ cạp, trong mắt lóe lên vẻ tàn nhẫn. Anh không phải người tất báo, nhưng cách làm của Như Lai thật sự khiến anh ghê tởm. Chỉ bem phân thân Như Lai và con bọ cạp không đủ để xả giận trong lòng Từ Phương. Nghĩ vậy, Từ Phương vung tay, pháp lực cuồn cuộn, Phật điện do Như Lai biến hóa lập tức biến thành một cái bàn gỗ. Trên tay Từ Phương xuất hiện một con búp bê rơm. Búng tay một cái, búp bê rơm được đặt lên bàn gỗ. 2 ngọn đèn được Từ Phương búng tay thắp sáng. Lại vung tay, tay phải Từ Phương xuất hiện một cây bút lông sói. Cầm bút viết lên người búp bê rơm 4 chữ: Linh Sơn Như Lai. Sau đó, Từ Phương ngồi xếp bằng, miệng lẩm bẩm. Anh muốn dùng thuật đinh đầu thất tiễn để nguyền rủa bản thể của Như Lai. Trong Linh Sơn Phật môn, bên trong Vạn Phật điện, Như Lai đang giảng kinh thuyết pháp. Với tu vi chuẩn thánh của ông ta, giảng pháp có thể nói là từng chữ từng câu đều là Phật âm, vạn Phật giác ngộ. Nhưng đúng lúc đang giảng pháp long trọng này, Như Lai đột nhiên trong lòng, trên mặt lóe lên vẻ tức giận. Ông ta có thể cảm nhận được phân thân huyền tiên đỉnh phong do mình thở ra đã bị người ta bem chớt. Con kiến huyền tiên nho nhỏ cũng dám bem phân thân của ta. Ô sao, tên này quả thật không giống người Phật môn. Nếu không phải nhờ Trảm Tiên Phi Đao của hắn, làm sao phân thân của ta có thể bị bem? Là người đứng đầu Phật môn hiện nay, Phật tổ Như Lai biết rõ đại kế Phật pháp đồng độ. Mà ô sao là một trong 81 nạn, tạm thời không thể động đến. Đợi đến khi Phật pháp đồng độ hoàn thành, nhất định phải tước bỏ chức vị của ô sao ở Linh Sơn, trấn áp ở bờ biển Bột Hải. Trong lòng Như Lai dâng lên cơn giận, bấm ngón tay tính toán, muốn biết tung tích của Từ Phương. Tuy nhiên, sau khi tính toán, Như Lai lại chìm xuống. Bởi vì trong quá trình suy diễn của ông ta, lại không thể nào suy ra được lai lịch của Từ Phương. Mọi thứ về Từ Phương đều mơ hồ. Chẳng lẽ có đại năng ra tay che giấu thiên cơ? Trong mắt Như Lai lóe lên vẻ nghi hoặc. Có thể che giấu thiên cơ, khiến ngay cả ông ta cũng không thể tính toán được Từ Phương, đối phương ít nhất cũng phải có tu vi mạnh hơn ông ta. Mà trong tam giới này, tu vi có thể vượt qua ông ta, ngoài mấy vị thánh nhân ra, không còn ai khác. Chẳng lẽ có thánh nhân nhúng tay vào chuyện này? Như Lai tự nhiên không thể nào hiểu được sự tồn tại của hệ thống, loại pháp bảo gian lận thần kỳ này. Nếu thật sự là thánh nhân ra tay, chuyện này phải cẩn thận xử lý. Như Lai hít sâu một hơi, nghĩ đến con bọ cạp vốn nên là một nạn, lập tức bấm ngón tay suy diễn lại. Mà lần suy diễn này,
ông ta đã suy ra được con bọ cạp đã chết. Đến lúc này, Như Lai gần như không cần nghĩ cũng có thể khẳng định, con bọ cạp nhất định là do Từ Phương bem. Ta đích thân ban cho nó quả vị La Hán, tên tiểu tử này không cần, lại cố ý phá hoại kế hoạch của Phật môn ta, thật sự muốn chết. Đúng lúc Như Lai đang phẫn nộ ở Linh Sơn, cách núi Phù Đồ không xa, Từ Phương đã dựng xong búp bê rơm, đốt giấy tiền vàng mã, sau đó kết ấn bái lạy. Trong lúc bái lạy, pháp lực trong cơ thể anh đang tiêu hao điên cuồng, khiến sắc mặt Từ Phương trở nên tái nhợt. Dù sao, đinh đầu thất tiễn có thể nhắm vào bất kỳ sinh linh nào trong tam giới. Ai đọc Tây Du Ký đều biết, bái lạy 11 ngày là có thể phân tán tam hồn thất phách của người bị nguyền rủa. Chỉ là tu vi của người bị nguyền rủa càng cao, pháp lực mà người thi pháp cần phải bỏ ra càng nhiều. Hơn nữa, khi tu vi cao đến một mức độ nhất định, chưa chắc đã có hiệu quả tuyệt đối. Ví dụ như Từ Phương, chỉ có tu vi huyền tiên sơ kỳ, anh muốn phân tán tam hồn thất phách của Như Lai, một vị chuẩn thánh, e rằng có vắt kiệt anh cũng không thể thành công. Chỉ là mục đích của Từ Phương không phải thật sự muốn phân tán Như Lai, anh chỉ muốn cho Như Lai một bài học. Từ Phương, không phải ai cũng có thể bắt nạt. Mà sau này, dù Như Lai muốn tìm anh gây phiền phức, cùng lắm thì anh trốn vào Phương Thốn Sơn. Trời đất bao la, chẳng lẽ Như Lai còn dám đi tìm Bồ Đề Tổ sư gây sự? Dù sao, Bồ Đề Tổ sư cũng không có ấn tượng tốt gì với Phật môn, tự nhiên sẽ bảo vệ anh chu toàn. Đây cũng là lý do khiến Từ Phương dám cả gan nguyền rủa Như Lai. 21 ngày trôi qua nhanh chóng, đinh đầu thất tiễn cũng sắp kết thúc. Lúc này, sắc mặt Từ Phương tái nhợt. Với tu vi huyền tiên mà cưỡng ép nguyền rủa chuẩn thánh, không thể nào nguyền rủa chết Như Lai được. Tuy nhiên, Từ Phương chỉ muốn cho Như Lai một bài học, vậy là được rồi. Theo pháp lực trong cơ thể dần dần khôi phục, sắc mặt anh cũng dần dần hồng hào trở lại. Hành trình rèn luyện vẫn tiếp tục. Ngày nọ, Từ Phương đang đi dạo, lại cảm thấy pháp lực trong cơ thể có chút dao động, tu vi của anh dường như sắp đột phá. Lúc này, đã nửa năm trôi qua kể từ khi anh nguyền rủa Như Lai. Nửa năm nay, anh đã đi qua không biết bao nhiêu thành trì của phàm nhân, trên đường đi cũng đã củng cố pháp lực của mình vững chắc hơn. Bây giờ cuối cùng cũng đến lúc đột phá lên huyền tiên trung kỳ. Thuận theo tự nhiên, đã muốn đột phá thì cứ đột phá thôi. Từ Phương tìm một dãy núi hẻo lánh, ngồi xếp bằng, bắt đầu hấp thụ linh khí của trời đất. Trong chốc lát, linh khí cuồn cuộn hội tụ. Đang lúc anh tập trung tinh thần đột phá cảnh giới, lại hoàn toàn không phát hiện ra, bên cạnh dãy núi này có một tấm bia đá cao 3 thước. Trên bia đá có 3 chữ, cho biết tên của ngọn núi này, Tích Lôi Sơn. Trên Tích Lôi Sơn này có một hang động gọi là Ma Vân Động. Trong lúc Từ Phương đang hấp thụ linh khí của trời đất, trong Ma Vân Động, một lão già đã bị động tĩnh này thu hút. Lão già này có tu vi huyền tiên, là chủ nhân của ngọn núi này, tên là Vạn Tuế Hồ Vương. Lúc này, Vạn Tuế Hồ Vương nhìn linh khí cuồn cuộn trên Tích Lôi Sơn, trong mắt lóe lên vẻ sáng ngời. Có người đang đột phá cảnh giới trên Tích Lôi Sơn, xem động tĩnh này, e rằng là cảnh giới huyền tiên. Luồng khí tức này dương khí dồi dào, nếu lấy dương khí của hắn, dùng bí pháp của Hồ tộc truyền vào cơ thể Ngọc Diện để điều hòa âm dương, Ngọc Diện cũng không đến nỗi sau này không có chỗ dựa. Vạn Tuế Hồ Vương tư chất ngu độn, tu luyện mấy vạn năm cũng chỉ có tu vi huyền tiên hậu kỳ. Giờ đại nạn sắp đến, điều duy nhất ông ta còn lưu luyến trên đời chính là con gái mình, Ngọc Diện Hồ Ly. Mà tư chất của Ngọc Diện Hồ Ly rất bình thường, tu luyện mấy trăm năm cũng chỉ có tu vi địa tiên. Một khi Vạn Tuế Hồ Vương chết đi, Ngọc Diện e rằng không giữ nổi cơ nghiệp của Tích Lôi Sơn. Mà giờ đây, khi Vạn Tuế Hồ Vương nhìn thấy một luồng khí tức dương khí dồi dào xuất hiện trên Tích Lôi Sơn, trong lòng lập tức nảy ra ý định. Chỉ cần lấy được dương khí của tu sĩ huyền tiên này, dùng bí pháp của Hồ tộc truyền vào cơ thể Ngọc Diện để dung hợp, ít nhất cũng có thể giúp Ngọc Diện bước vào cảnh giới thiên tiên, thậm chí chân tiên cũng không phải là không thể. Ý nghĩ vừa động, Vạn Tuế Hồ Vương liền lắc mình, chỉ trong chốc lát đã đến nơi Từ Phương đang tu luyện. Tên này lại là tu sĩ hệ hỏa. Nhìn ngọn lửa bập bùng xung quanh Từ Phương, Vạn Tuế Hồ Vương trong lòng cảnh giác, âm thầm tích tụ pháp lực, chuẩn bị đánh lén. Lúc này, Từ Phương đang cố gắng hấp thụ linh khí của trời đất, chuyển hóa thành pháp lực trong cơ thể để đạt đến huyền tiên trung kỳ. Sự tích lũy của anh trong thời gian qua đã khiến nội lực của anh dồi dào, chỉ trong thời gian ngắn, huyền quan trong cơ thể ầm ầm vang lên, đột phá cảnh giới. Huyền tiên trung kỳ. Từ Phương thở ra một hơi, trong mắt kim quang lưu chuyển, ngũ hành chi khí trong lồng ngực cũng bắt đầu ngưng tụ. Ngũ hành chi khí, còn gọi là ngũ hành chi lực. Trước đây, khi Từ Phương đột phá lên huyền tiên sơ kỳ, vì bản thân anh thuộc tính hỏa, nên hỏa khí trong lồng ngực đã ngưng tụ. Giờ đột phá lên huyền tiên trung kỳ, trong cơ thể anh lại sinh ra một thuộc tính khác. Từng tia điện lóe lên trên người Từ Phương, kèm theo ngọn lửa, khiến anh trông như đang tắm trong lôi hỏa. Điều này khiến Từ Phương ngẩn ra. Khi Bồ Đề Tổ sư dạy bảo, chỉ nói trong cơ thể con người có ngũ hành chi khí, sau khi ngưng tụ đủ cả 5 loại là có thể đột phá lên kim tiên. Nhưng không ngờ, thuộc tính thứ hai ngưng tụ trong cơ thể anh lại là lôi điện. Chẳng lẽ là do lúc vượt qua lôi hỏa kiếp, ta đã hấp thụ lôi khí? Từ Phương có chút khó hiểu, nhưng chuyện này anh cũng không nghĩ ra được là tốt hay xấu, chỉ đành tạm gác lại, đợi sau này về Phương Thốn Sơn rồi hỏi tổ sư vậy.
Đúng lúc này, một tiếng nổ vang lên, một lão già đột nhiên hiện nguyên hình, vươn móng vuốt chộp về phía Từ Phương. Chính là Vạn Tuế Hổ Vương. Ông ta đã đợi ở bên cạnh rất lâu, chính là đợi lúc Từ Phương vừa đột phá xong, có chút lơ là để đánh lén. Dù sao, ông ta đã già yếu, thủ đoạn không bằng lúc trẻ, nếu trực tiếp giao chiến, e rằng khó mà chiến thắng. Mà thời cơ ông ta chọn cũng rất tốt, nếu trúng chiêu này, dù tên tiểu tử trước mắt không chết cũng sẽ mất nửa cái mạng. Chỉ tiếc, ông ta lại gặp phải Từ Phương, người dám đối đầu ngay cả với Phật tổ Như Lai. Lão hồ ly, ta đã sớm phát hiện ngươi ở gần đây rồi. Anh dám đột phá cảnh giới ở đây, sao có thể không chút phòng bị nào? Ngay khi Vạn Tuế Hồ Vương vừa đến, anh đã phát hiện ra. Nhưng đối phương chưa ra tay, Từ Phương tự nhiên phải đột phá tu vi của mình trước. Mà để đối phó với lão hồ ly này, Từ Phương thậm chí còn không thèm dùng đến Trảm Tiên Phi Đao. Ý nghĩ vừa động, Từ Phương nắm chặt tay phải. Rắc, một tia sét đánh xuống. Ầm. Chỉ một quyền, lôi điện cuồn cuộn, kèm theo ngọn lửa có thể thiêu đốt vạn vật, ầm ầm đánh vào móng vuốt của lão hồ ly. A! Vạn Tuế Hồ Vương kêu thảm thiết, một móng vuốt nát vụn, trong mắt hiện lên vẻ kinh hoàng. Theo dự đoán ban đầu của Vạn Tuế Hồ Vương, tuy ông ta đã già yếu, thủ đoạn không bằng lúc trẻ, nhưng với tu vi huyền tiên hậu kỳ của mình, muốn bem tên thanh niên vừa bước vào huyền tiên trung kỳ này, cũng phải nắm chắc 10 phần. Tuy nhiên, ông ta không ngờ lại đá phải tấm sắt. Nhưng cơ hội chỉ có một lần, Vạn Tuế Hồ Vương không muốn bỏ qua, đè nén nỗi kinh hoàng trong lòng, hít sâu một hơi, lại lao về phía Từ Phương. Bên ngươi, lấy dương khí và pháp lực của ngươi, ngọc diện của ta có thể bước vào thiên tiên, thậm chí chân tiên cũng không phải là không thể. Tiểu tử, dám đến Tích Lôi Sơn, ngươi nhất định phải chết. Tuy Vạn Tuế Hồ Vương biết mình đã đá phải tấm sắt, nhưng ông ta không còn cơ hội nào khác. Nếu để tên tu sĩ nhân tộc này chạy thoát, sau này muốn tìm được người thích hợp e rằng rất khó. Khó tu, muôn vàn khó khăn. Ngọc diện hồ ly Từ Phương nghe vậy, cười lạnh. Giờ nàng đã hiểu thân phận lão hồ ly trước mặt. Hắn dám vươn móng vuốt về phía nàng tất nhiên không thể bỏ qua. Hắn muốn chết, nàng sẽ thành toàn cho hắn. Từ Phương quát lạnh, trong lòng bàn tay lôi hỏa cuồn cuộn, thân hình nàng biến mất. Lại xuất hiện, nàng đã ở trước mặt Vạn Tuế Hồ Vương, một chưởng in lên ngực hắn. Thần thông túng địa kim quang, Vạn Tuế Hồ Vương đồng tử co rút, thân thể nổ tung, hóa thành tro bụi. Đúng lúc này, một đám mây bay đến, kèm theo tiếng gọi, "Phụ vương." Từ Phương nhìn lên, thấy hai bóng người trên mây. Một người là nữ tử xinh đẹp, đang cầm thương lao xuống, Ngọc Diện Hồ Ly. Nghe nàng gọi Vạn Tuế Hồ Vương là phụ vương, Từ Phương lập tức hiểu ra thân phận nàng ta. Phụ vương ta tu đạo mấy vạn năm, chưa từng làm điều ác, ngươi vì sao bem hắn? Nàng ta nhìn Từ Phương, đôi mắt hồ ly đầy căm hận. Từ Phương thản nhiên nói, phụ vương ngươi có tội hay không, ta không quan tâm. Nhưng hắn muốn đánh lén ta, làm sai thì phải trả giá. Ngươi nói dối. Ngọc Diện Hồ Ly không tin, hận ý ngập trời, lao tới tấn công Từ Phương. Nàng ta đã bị thù hận che mờ lý trí. Ngươi dám bem phụ vương ta, phải đền mạng. Sát khí hiện lên trong mắt Từ Phương. Nàng không phải kẻ thương hoa tiếc ngọc. Một bàn tay khổng lồ hiện ra, nắm lấy Ngọc Diện Hồ Ly, siết nhẹ. Phụt, Ngọc Diện Hồ Ly nổ tung. Từ Phương phủi tay, ném xác nàng ta xuống, nhìn lên đám mây. Mọi chuyện xảy ra trong nháy mắt. Lúc này, bóng người còn lại trên mây mới kinh hô, Ngọc Diện. Rồi lao xuống, nhưng đã muộn, Ngọc Diện Hồ Ly đã chết. Từ Phương nhìn rõ người này. Đầu trâu, mình người, chân guốc trâu, mặc giáp đen, tay cầm tam xoa kích, rõ ràng là tu vi kim tiên. Không cần nghĩ cũng biết là ai. Trượng phu của La Sát Nữ ở Thúy Vân Sơn Ba Tiêu Động, Đại yêu Ngưu Ma Vương. Ngoài tên hào sắc này, chắc không có con trâu nào khác dây dưa với Ngọc Diện Hồ Ly. Ngươi là ai, dám bem ái thiếp của ta? Chán sống rồi sao? Ngưu Ma Vương nhìn xác Ngọc Diện Hồ Ly, trừng mắt nhìn Từ Phương. Từ Phương mỉm cười, ngươi có bản lĩnh bem ta không? Nghe câu nói ngông cuồng này, Ngưu Ma Vương càng tức giận. Nếu hắn biết hai huynh đệ kết nghĩa của mình cũng từng thua trong tay Từ Phương, chắc chắn sẽ càng điên tiết hơn. Thực ra, tình cảm giữa hắn và Ngọc Diện Hồ Ly không sâu đậm. Hắn dây dưa với nàng ta vì biết Vạn Tuế Hồ Vương sắp chết. Nếu cưới Ngọc Diện Hồ Ly, toàn bộ thế lực Tích Lôi Sơn sẽ thuộc về hắn. Vì vậy, hắn mới cùng Ngọc Diện Hồ Ly về gặp Vạn Tuế Hồ Vương. Ai ngờ chưa kịp gặp, cả hai đã chết. Làm sao Ngưu Ma Vương không giận? Nếu sau khi hắn tiếp quản Tích Lôi Sơn, hai người này mới chết thì không sao, nhưng hắn lại chậm một bước. Nhưng cũng không sao, nếu bem được nữ tu sĩ nhân tộc này, hắn vẫn có thể chiếm được Tích Lôi Sơn. Không biết điều, vậy ta sẽ bem ngươi, Tế Điện Hồ Vương và ái thiếp của ta. Ngưu Ma Vương gầm lên, khí thế bừng bừng, tu vi kim tiên bộc phát, tam xoa kích đâm thẳng vào Từ Phương. Từ Phương không hề nao núng, lấy ra cây thương bạc nhận được ở Đông Hải, đỡ đòn. Keng, tiếng va chạm vang lên, tam xoa kích đánh vào thân thương, lửa tóe khắp nơi. Từ Phương cảm thấy tay nặng trĩu, lập tức phản ứng, đẩy lùi tam xoa kích của Ngưu Ma Vương. Hừ, Ngưu Ma Vương kinh ngạc.
hắn được mệnh danh là Đại lực Ngưu Ma Vương, khí lực đứng đầu trong số các kim tiên. Vậy mà trong lần giao thủ vừa rồi, hắn phát hiện khí lực của nữ tu sĩ nhân tộc này không hề thua kém hắn. Điều này khiến Ngưu Ma Vương khó chịu. Đường đường là Đại lực Ngưu Ma Vương, sao có thể thua kém người khác về sức mạnh, huống hồ đối phương còn là tu sĩ nhân tộc có tu vi thấp hơn hắn. Ngưu Ma Vương lại vung tam xoa kích, mang theo uy lực kinh thiên động địa, đánh xuống Từ Phương. Từ Phương cũng không chịu thua, dùng thương bạc chống đỡ. Tiếng va chạm vang lên không ngừng trên Tích Lôi Sơn, lửa tóe tung tóe, đất rung núi chuyển. Giao chiến mấy chục hiệp, lòng bàn tay Ngưu Ma Vương đã tê dại, ánh mắt lộ vẻ kinh hãi. Không ngờ, chỉ riêng về sức mạnh, nữ tu sĩ nhân tộc cảnh giới huyền tiên này lại không hề thua kém hắn. Thấy ánh mắt Ngưu Ma Vương thay đổi, Từ Phương dừng tay, cười nói, Đại lực Ngưu Ma Vương, chỉ có chút sức lực này thôi sao? Thực ra nàng có thể dùng Trảm Tiên Phi Đao, nhưng Ngưu Ma Vương là kim tiên, chưa chắc Trảm Tiên Phi Đao đã có tác dụng. Hơn nữa, Ngưu Ma Vương là đối thủ tốt để rèn luyện kinh nghiệm thực chiến. Vì vậy, Từ Phương càng hứng thú. Nghe vậy, Ngưu Ma Vương như bị sỉ nhục, hít sâu một hơi, thu hồi tam xoa kích. Chỉ là huyền tiên, dù sức mạnh lớn, chẳng lẽ ngươi còn đấu lại thần thông của ta sao? Ngưu Ma Vương dậm chân, quát, Pháp Thiên Tượng Địa. Thân hình hắn bỗng phình to, 100 trượng, ngàn trượng, vạn trượng. Trong nháy mắt, Ngưu Ma Vương đã cao vạn trượng. Pháp Thiên Tượng Địa là một trong 36 phép thiên cang, Ngưu Ma Vương đương nhiên có thể thi triển. Lúc này, hắn cao vạn trượng, hít thở cũng khiến trời đất rung chuyển. Dù ta không dùng pháp lực, chỉ cần Pháp Thiên Tượng Địa cũng đủ dẫm chết ngươi. Ngưu Ma Vương ngửa mặt cười lớn, sát khí đong đầy. Từ Phương cười lạnh, Pháp Thiên Tượng Địa sao? Vậy thử xem ai mạnh hơn. Nàng niệm chú, thi triển Pháp Thiên Tượng Địa, thân hình nàng cũng bắt đầu phình to. Lúc ở Phương Thốn Sơn tu luyện thần thông này, nàng chỉ cao ngàn trượng, nhưng theo tu vi tăng lên, Pháp Thiên Tượng Địa của nàng bây giờ đã khác xưa, 100 trượng, ngàn trượng, 3000 trượng. Ngưu Ma Vương nhìn xuống thân hình đang lớn dần của Từ Phương, cười khẩy, cũng có chút bản lĩnh, nhưng quá yếu. Nhưng ngay khi hắn vừa dứt lời, pháp lực của Từ Phương lại bùng nổ, pháp thân tiếp tục phình to. 5000 trượng, 7000 trượng, vạn trượng. Sắc mặt Ngưu Ma Vương trở nên cực kỳ khó coi. Không ngờ nữ tu sĩ nhân tộc này cũng biết Pháp Thiên Tượng Địa. Nàng chỉ là huyền tiên, làm sao có thể tu luyện pháp thân đến vạn trượng. Nhưng vẫn chưa dừng lại, pháp thân của Từ Phương tiếp tục phình to. 12.000 trượng, 13.000 trượng. Ngưu Ma Vương đã ngây người. Chỉ trong chốc lát, hắn đã hoàn toàn bị áp đảo. Từ Phương dốc toàn lực thi triển Pháp Thiên Tượng Địa, thân hình tăng lên đến 18.000 trượng mới dừng lại. Lúc này, thân hình nàng đã hoàn toàn khuất trong mây, Ngưu Ma Vương chỉ có thể ngước nhìn. Nhìn thân hình cao hơn mình đến 8.000 trượng, Ngưu Ma Vương trợn tròn mắt. Thực ra, không chỉ hắn, ngay cả Từ Phương cũng không ngờ, Pháp Thiên Tượng Địa mà nàng lâu nay không dùng, theo tu vi và thực lực tăng lên, lại có thể cao đến 18.000 trượng. Mà Ngưu Ma Vương đường đường là kim tiên, cũng chỉ cao vạn trượng. Cách giải thích duy nhất, có lẽ là nhờ công pháp Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết mà sư phụ truyền thụ. Theo tu vi của nàng tiến vào huyền tiên, Cửu Phẩm Hỗn Nguyên Quyết đã nở ra 5 cánh hoa trắng trong đan điền của nàng. Khi cánh hoa thứ 6 nở rộ, nàng sẽ bước vào kim tiên. Lúc này, Từ Phương không có thời gian nghĩ đến việc tu luyện sau này. Nàng nhìn xuống Ngưu Ma Vương, nhỏ bé hơn mình 8.000 trượng, rồi tung một quyền xuống. Ngưu Ma Vương lập tức hoàn hồn, nhìn nắm đấm to bằng đầu mình, vội vàng lùi lại. Ầm. Một quyền của Từ Phương đánh xuống, san bằng Tích Lôi Sơn, vô số yêu ma bên trong bị chôn vùi. Ngưu Ma Vương vội vàng thoát khỏi phạm vi Tích Lôi Sơn, sau đó trừng lớn mắt, tim như nhỏ máu. Tích Lôi Sơn mà hắn muốn chiếm, cứ thế bị san phẳng. Hắn ve vãn Ngọc Diện Hồ Ly, phản bội La Sát Nữ, chẳng phải là vì thế lực của Tích Lôi Sơn sao? Kết quả, nữ tu sĩ nhân tộc đáng ghét này lại phá hủy nó chỉ bằng một đấm. Điều này khiến mọi nỗ lực của hắn trở nên vô ích. Tu sĩ nhân tộc, ngươi thật quá đáng. Ngưu Ma Vương gầm lên. Đừng tưởng pháp thân mạnh mẽ là có thể thắng ta. Về pháp lực, với tu vi huyền tiên trung kỳ, ngươi có thể chống đỡ bao lâu? Ngưu Ma Vương dậm chân, vung tam xoa kích đâm vào Từ Phương. Từ Phương không né tránh. Thương bạc của nàng không thể biến hóa như tam xoa kích, nên nàng quyết định dùng thân thể đỡ đòn. Ưu điểm của nàng là pháp lực hùng hậu, pháp thân mạnh mẽ, nhưng nhược điểm rõ ràng là cảnh giới thấp hơn Ngưu Ma Vương. Vì vậy, phải nhanh chóng kết thúc trận chiến. Từ Phương dốc toàn lực tung quyền. Ầm, chỉ một quyền, Từ Phương đánh trúng tam xoa kích của Ngưu Ma Vương. Một tiếng vang lên, Ngưu Ma Vương tê dại cả tay, tam xoa kích văng ra. Nhưng khi Ngưu Ma Vương vừa kinh hãi, Từ Phương không hề dừng lại, tiếp tục tung một quyền sấm sét vào đầu hắn. Ầm, quyền này đánh trúng đầu Ngưu Ma Vương. Lực phản chấn khiến Từ Phương ôm lấy nắm đấm đau nhức, nhưng Ngưu Ma Vương còn thảm hơn. Một trong hai chiếc sừng của hắn gãy, rơi xuống đất. À! Ngưu Ma Vương ôm đầu hét thảm, mắt đỏ ngầu, hắn đã phát điên. Tu sĩ nhân tộc, ngươi muốn chết, ta thề không đội trời chung với ngươi. Ngưu Ma Vương thở hổn hển, pháp lực bùng nổ. Ầm! Pháp thân nổ tung,
hiện ra bản thể khổng lồ màu trắng, cao đến vạn trượng. Một luồng khí thế mãnh liệt tỏa ra từ người hắn. Nhìn con trâu trắng khổng lồ trước mặt, Từ Phương cũng trở nên thận trọng. Ngưu Ma Vương dù sao cũng là kim tiên, hơn nữa, yêu tộc khi hiện nguyên hình mới là lúc mạnh nhất. Bây giờ Ngưu Ma Vương bị ép hiện nguyên hình, rõ ràng là muốn liều mạng. Ngưu Ma Vương hóa thành bản thể, khí thế bùng nổ, lao thẳng vào Từ Phương. Núi sông trên đường đi đều bị san phẳng. Từ Phương nheo mắt, lùi lại. Dù pháp thân của nàng cao lớn, nhưng cũng không dám để Ngưu Ma Vương đâm vào. Nàng có thể ép Ngưu Ma Vương hiện nguyên hình với tu vi huyền tiên đã là rất khó khăn rồi. Bây giờ đối đầu với bản thể đang thịnh nộ của Ngưu Ma Vương, pháp thân này e là chưa đủ mạnh. Nhưng Từ Phương cũng không chịu thua. Về cảnh giới, ngươi đúng là cao hơn ta một bậc. Nhưng bây giờ, ngươi có thể chịu được một đao của ta không? Từ Phương cười, thu nhỏ lại kích thước ban đầu, lấy ra một cái hồ lô đỏ. Từ trong hồ lô, một luồng sát khí bùng phát. Trải qua một trận chiến kịch liệt, pháp lực của Ngưu Ma Vương đã cạn kiệt. Nhìn thấy hồ lô đỏ, đôi mắt trâu của hắn trợn tròn. Chết tiệt, đây là Trảm Tiên Phi Đao của Uất Trì Sư. Là đại yêu, Ngưu Ma Vương đương nhiên biết đến thanh Trảm Tiên Phi Đao khét tiếng. Nhưng dù thế nào, hắn cũng không hiểu tại sao Trảm Tiên Phi Đao của Uất Trì Sư lại nằm trong tay một tu sĩ nhân tộc. Chẳng lẽ tên này ăn trộm từ Uất Trì Sư? Vút, một tia sáng lóe lên, Trảm Tiên Phi Đao bay ra khỏi hồ lô. Vừa ló đầu ra, Ngưu Ma Vương đã cảm thấy toàn thân dựng tóc gáy. Hắn chưa kịp nhìn thấy hào quang của Trảm Tiên Phi Đao chiếu vào nguyên thần của mình, đã vội vàng hét lên một tiếng, quay đầu bỏ chạy. Hắn biết rõ thực lực của mình. Trảm Tiên Phi Đao nổi tiếng hung ác, ngay cả đại tướng Nguyên Hồng thời Phong Thần cũng chớt dưới lưỡi đao này. Ngưu Ma Vương không nghĩ mình mạnh hơn Nguyên Hồng. Mặc dù tu sĩ nhân tộc này tu vi không cao, nhưng Ngưu Ma Vương không dám đánh cược. Hắn không dám cược xem đối phương có đủ khả năng điều khiển Trảm Tiên Phi Đao chém đầu mình hay không. Tuy bỏ chạy, nhưng Ngưu Ma Vương vẫn không chịu mất mặt, gầm lên, tu sĩ nhân tộc, đừng tưởng ta sợ Trảm Tiên Phi Đao của ngươi. Hôm nay ta có việc, ngày khác sẽ lấy mạng ngươi. Nhìn bóng lưng Ngưu Ma Vương chạy xa cùng tiếng gầm gừ, Từ Phương ngẩn người. Không ngờ Ngưu Ma Vương lại chơi bẩn như vậy. Đang đánh nhau vui vẻ, hắn lại bỏ chạy, nhưng nàng cũng không đuổi theo. Dù sao cũng không nên đuổi theo kẻ địch đang chạy trốn. Trảm Tiên Phi Đao chỉ có thể đối phó với một người. Nếu Ngưu Ma Vương gọi thêm vài huynh đệ đến, nàng cũng khó mà chống đỡ. Sau trận chiến với Ngưu Ma Vương, Từ Phương kinh ngạc phát hiện pháp lực của mình lại có dấu hiệu động. Vừa đột phá huyền tiên trung kỳ chưa lâu, lại sắp đột phá hậu kỳ rồi. Sư phụ ơi sư phụ, không thể trách đệ tử được. Đệ tử muốn củng cố tu vi, đột phá sau, nhưng không được phép. Huyền tiên hậu kỳ lặng lẽ đột phá, một tia tinh khí lưu chuyển quanh người Từ Phương. Đây là loại tinh khí thứ ba mà nàng ngưng tụ. Nàng đã ngưng tụ 3 loại thuộc tính, tu vi cũng đạt đến huyền tiên hậu kỳ. Nếu ngưng tụ thêm một loại nữa, sẽ đạt đến huyền tiên đỉnh phong. Sau khi ngưng tụ đủ ngũ hành, sẽ bước vào kim tiên. Mà khi đến kim tiên, phải nghĩ cách ngưng tụ tam hoa tụ đỉnh. Nhưng tất cả những điều này còn quá sớm. Mục tiêu gần đây của nàng là ngưng tụ đủ ngũ hành, bước vào kim tiên. Vài tháng sau, Từ Phương lại du ngoạn trong các thành trì nhân loại. Nàng cũng gặp không ít yêu ma gây rối. Với tu vi huyền tiên hậu kỳ, nàng thậm chí không cần dùng đến Trảm Tiên Phi Đao cũng có thể dễ dàng tiêu diệt chúng. Nửa năm sau, trong một dãy núi linh khí dồi dào, Từ Phương ngồi thiền. Ngũ sắc hào quang lưu chuyển, tỏa sáng rực rỡ. Ngũ hành đã ngưng tụ thành công, mắt Từ Phương lóe sáng, trong lòng vui mừng. Nửa năm qua, nàng đã lần lượt ngưng tụ thổ khí và thủy khí. Ngũ hành chỉ còn thiếu mộc khí, nhưng nàng đã hấp thụ lôi khí, coi như đã bổ sung đủ ngũ hành tuần hoàn. Bây giờ, ngũ hành trong người nàng sinh sôi không ngừng, khí thế đã thay đổi hoàn toàn. Nàng đã đạt đến kim tiên, kể từ khi rời Phương Thốn Sơn đến nay đã được 4 năm. 4 năm, Từ Phương đã từ một tiểu tu sĩ chân tiên sơ kỳ trở thành kim tiên. Khi huyền quan trong cơ thể mở ra, đạt đến kim tiên, Từ Phương ngẩng đầu nhìn trời. Địa tiên, huyền tiên, kim tiên, mỗi khi đột phá đều có lôi kiếp giáng xuống. Lần đầu tiên bước vào chân tiên, nàng đã vượt qua lôi kiếp ở Phương Thốn Sơn. Khi bước vào huyền tiên, nàng đã trải qua lôi kiếp thứ 2 ở núi Phù Đồ. Bây giờ bước vào kim tiên, lôi kiếp thứ 3 trong tam tai ngũ kiếp của nàng cũng đã đến. Trên bầu trời, mây đen ùn ùn kéo đến, che phủ cả bầu trời. Mây đen cuồn cuộn, từng tia sét đánh xuống. Khác với lần đầu tiên độ kiếp, bây giờ Từ Phương đã có chút thích thú. Ngũ hành trong người nàng có lôi khí, mặc dù lôi kiếp mạnh mẽ, nhưng chỉ là giúp nàng rèn luyện thân thể mà thôi. Sau 81 đạo thiên lôi, Từ Phương không chỉ củng cố tu vi kim tiên, mà còn dùng lôi kiếp rèn luyện thân thể, khiến thân thể càng thêm cường tráng. Nửa tháng sau khi vượt qua lôi kiếp kim tiên, tâm trạng Từ Phương rất tốt, lại bước vào thế giới phồn hoa. Nhưng lúc này, nàng lại có chút nghiêm trọng, đứng trước một tấm bia đá. Nữ nhi quốc, nhìn thành trì phồn hoa phía bên kia tấm bia, Từ Phương suy nghĩ. Nàng đương nhiên biết nữ nhi quốc. Trong nguyên tắc Tây Du Ký, nữ nhi quốc chỉ có phụ nữ, không có đàn ông.
Phụ nữ trong nước dựa vào nước sông Tử Mẫu để sinh con, 10 tháng mang thai, duy trì nòi giống. Khi Phật pháp đông độ, Đoàn Thỉnh Kinh đã gặp không ít khó khăn ở Nữ Nhi Quốc. Là người xuyên không, Từ Phương đương nhiên tò mò về Nữ Nhi Quốc nổi tiếng. Bây giờ gặp được, tự nhiên phải vào xem thử. Nghĩ vậy, Từ Phương bước về phía thành trì. Không lâu sau, nàng đã đến biên giới Tây Lương Nữ Quốc. Bước qua cổng thành phía đông, nàng thấy toàn là phụ nữ. Lô ly, tỷ, thiếu nữ, lão bà, đủ loại phụ nữ lọt vào tầm mắt. Nhưng điều khiến Từ Phương kỳ lạ là, những người phụ nữ này dường như có chút tiều tụy, thậm chí còn mang vẻ uể oải. Điều này khiến Từ Phương cảm thấy rất kỳ lạ. Bởi vì theo ghi chép trong nguyên tắc, Nữ Nhi Quốc phải là một nơi thái bình thịnh vượng, dân chúng an cư lạc nghiệp. Khi Từ Phương nhìn thấy những người phụ nữ này, họ tự nhiên cũng nhìn thấy nàng. Có người tò mò, có người nghi hoặc, có người nồng nhiệt. Những ánh mắt này đổ dồn vào Từ Phương, khiến nàng có chút không chịu nổi. Xem ra kiếp trước không ít đàn ông nói nếu được sinh ra ở Nữ Nhi Quốc thì thật hạnh phúc. Nhưng nếu thật sự như vậy, e rằng thân thể sắt đá cũng không chịu nổi. Tin tức có đàn ông đến thăm Nữ Nhi Quốc nhanh chóng lan truyền. Chỉ trong chốc lát, tin tức đã đến tai hoàng cung. Thái sư của Nữ Nhi Quốc vốn đoan trang, tao nhã, sau khi biết tin này, vội vàng bước vào chính điện, hành lễ với nữ vương, bẩm bệ hạ, nghe nói hôm nay có một nam nhân đến nước ta. Xin bệ hạ quyết định. Nữ vương hơi giật mình, nhưng nhanh chóng bình tĩnh lại, trẫm quyết định giữ hắn lại. Truyền hắn vào cung. Trẫm từ nhỏ đã nghe nói nam nhân khác với nữ nhân nước ta, nhưng chưa từng thấy qua. Lần này để trẫm gặp thử xem. Thái sư gật đầu. Theo thánh chỉ ban xuống, Từ Phương đang dạo phố nhanh chóng thấy một đội quân toàn nữ, dẫn đầu là thái sư. Ta là thái sư Tây Lương Nữ Quốc, mệnh nữ vương bệ hạ, mời ngài vào cung. Thái sư nói xong, Từ Phương gật đầu. Thực ra nàng đã chuẩn bị tâm lý. Một nam nhân vào Nữ Nhi Quốc, hoàng quyền không thể làm ngơ. Nhưng nàng cao nhân đại, tự nhiên không sợ. Làm phiền thái sư dẫn đường. Trên đường vào cung, Từ Phương nhận được không ít ánh mắt tò mò. Nhanh chóng đến chính điện, Từ Phương nhìn thấy một nữ tử cao quý, đoan trang, xinh đẹp. Nữ vương đang ngồi trên ngai vàng, tò mò nhìn nàng. Bệ hạ, người đã đến. Thái sư nói. Nữ vương gật đầu, tò mò đánh giá Từ Phương. Thực ra đây là lần đầu tiên nàng nhìn thấy nam nhân. Mà Từ Phương từ khi tu hành, ngày ngày rèn luyện thân thể, dáng người cao ráo, khí chất hơn người, dung mạo tuấn tú. Đúng lúc này, thái sư thấy nữ vương cứ nhìn chằm chằm Từ Phương, dường như không thể rời mắt, liền ho nhẹ 2 tiếng. Nữ vương mới hoàn hồn, mỉm cười với Từ Phương. Thái sư tiến lên một bước, nhỏ giọng nói bên tai nữ vương, bệ hạ, người này khí chất hơn người, pháp lực thâm hậu, là một cao nhân đắc đạo. Tai họa của nước ta, có lẽ có thể nhờ hắn giúp đỡ. Tu sĩ. Nữ vương mở to mắt, nhìn lại Từ Phương. Nàng biết thái sư cũng tu luyện một chút thuật pháp, nhưng pháp lực thấp kém, tuy nhiên lại có thể nhìn ra người khác cảnh giới cao thấp. Nếu nam nhân này thật sự pháp lực cao cường, có lẽ thật sự có thể giúp giải quyết vấn đề của đất nước. Giọng nói của hai người tuy nhỏ, nhưng không thể qua mặt Từ Phương đã đạt đến kim tiên. Đến lúc này, nàng cũng hiểu tại sao người dân Nữ Nhi Quốc lại mang vẻ mặt uể oải. Hóa ra là đất nước gặp nạn. Sau khi suy nghĩ một lúc, Từ Phương tiến lên một bước, chắp tay với nữ vương, tu sĩ Từ Phương, bái kiến nữ vương bệ hạ. Thực ra với tu vi của nàng, gặp một vị vua phàm tục không cần phải hành lễ. Nhưng những lễ nghi này, Từ Phương không tiếc. Nàng không phải loại người kiêu ngạo. Thấy Từ Phương hành lễ, nữ vương vội vàng nói, cảm thấy có chút vinh hạnh bất ngờ, thượng tiên khách sáo rồi, mau mời ngồi. Truyền người dâng trà. Nữ vương bước xuống ngai vàng, nói, trẫm là nữ vương Tây Lương Nữ Quốc, thượng tiên có thể gọi trẫm là khinh vi. Thực ra nếu là người bình thường, nữ vương sẽ không nhiệt tình như vậy. Nhưng người phàm tục đặc biệt sùng bái tu sĩ, mà Từ Phương lại là một nam nhân tuấn tú, khó tránh khỏi khiến nữ vương hơi mất bình tĩnh. Từ Phương gật đầu, đa tạ, rồi nói, nữ vương bệ hạ, vừa vào thành, ta đã cảm thấy có gì đó khác lạ. Nước của ngài đã xảy ra chuyện gì sao? Vừa dứt lời, khinh vi thở dài, vẻ mặt buồn bã, không giấu gì thượng tiên, Nữ Nhi Quốc ta từ trước đến nay không có nam nhân, con dân trong nước đều dựa vào nước sông Tử Mẫu để sinh con. Mấy hôm trước, nước ta xảy ra chuyện lạ, dân chúng liên tục mất tích. Trẫm đã phái người điều tra, nhưng không có manh mối. Vì vậy, trẫm và thái sư đều nghi ngờ là do yêu quái gây ra. Khinh vi thành khẩn cúi đầu, hôm nay thượng tiên đến đây, Khinh vi khẩn cầu thượng tiên giúp đỡ điều tra nguyên nhân. Khinh vi và toàn thể con dân Nữ Nhi Quốc vô cùng cảm kích. Khinh vi vừa dứt lời, thái sư và các quan văn võ trong điện, cả cung nữ thị vệ đều cúi đầu hành lễ, kính xin thượng tiên ra tay. Lúc này, Từ Phương mới hiểu chuyện gì đã xảy ra ở Nữ Nhi Quốc. Nói đơn giản là dân chúng Nữ Nhi Quốc mất tích hàng loạt, mà với thực lực của Nữ Nhi Quốc không thể điều tra ra nguyên nhân. Như vậy xem ra, rất có khả năng là do yêu quái gây ra. Mà chuyện này, Từ Phương đã gặp không ít lần trong 4 năm du ngoạn. Bây giờ gặp lại, tự nhiên sẽ không từ chối. Dù sao mỗi lần giải quyết xong chuyện này, thiên đạo đều ban xuống công đức. Tu vi của nàng tăng nhanh như vậy, phần lớn là nhờ vào điều này. Nghĩ vậy,
Từ Phương gật đầu với Khinh Vi, bệ hạ đừng lo, ta gặp chuyện này, tự nhiên sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Đa tạ thượng tiên. Khinh Vi mừng rỡ, liên tục cảm tạ. Từ Phương gật đầu, rồi cáo từ rời khỏi hoàng cung. Với tu vi kim tiên, thần thức của nàng có thể bao phủ toàn quốc trong nháy mắt. Nhưng kỳ lạ là, cả nước không hề có yêu khí, chỉ có dòng sông ngoài thành là có sát khí cuồn cuộn. Chẳng lẽ không phải yêu quái gây họa, mà là do dòng sông? Từ Phương suy nghĩ một chút, thân hình lóe lên, một tia sáng vàng vụt qua, nàng đã đến bên bờ sông. Dòng sông này chính là huyết mạch của nữ nhi quốc, sông Tử Mẫu. Nước sông cuồn cuộn, sóng vỗ ào ạt, sát khí cuồn cuộn bên trong, vô cùng kinh người. Loại sát khí này, người thường hoặc người tu vi thấp khó mà nhận ra. Ngay khi Từ Phương đến bên bờ sông, một giọng nói âm trầm vang lên từ đáy sông, nữ nhi quốc lại có nam nhân, cũng được, dù sao cũng tự tìm đến cửa. Khí huyết của hắn có thể vạn người. Theo giọng nói, nước sông cuồn cuộn, một bóng người màu máu vọt lên khỏi mặt nước. Từ Phương nhìn bóng người này, hơi sững sờ. Bóng người này có hình dáng rất giống con người, nhưng cao lớn hơn nhiều, tướng mạo xấu xí, toàn thân mọc đầy gai xương. Atula tộc. Điều khiến Từ Phương ngạc nhiên chính là điều này. Khi còn ở Phương Thốn Sơn, nàng đã từng nghe Bồ Đề Tổ sư nhắc đến vạn tộc trên thế gian, mà Atula tộc chính là một trong số đó. Từ khi bản cổ khai thiên lập địa, lượng kiếp liên tục nổ ra, các tộc không thể tránh khỏi. Chỉ có Atula tộc dưới sự lãnh đạo của Minh Hà lão tổ rút lui về U Minh huyết hải. Bởi vì bản thể của Minh Hà lão tổ là máu bẩn trong cơ thể bản cổ, hóa thành vật trí âm trí tả, bị thiên đạo ghét bỏ. Vì vậy, cho dù là thiên đạo hay là Hồng Quân đạo tổ, thậm chí là Lục Thánh, đều đã hạ lệnh cho Minh Hà lão tổ, Atula tộc vĩnh viễn không được rời khỏi U Minh huyết hải. Mà tên Atula trước mắt này chắc chắn đã tự ý rời khỏi U Minh huyết hải, đến thế gian hấp thụ khí huyết. Điều này cũng giải thích tại sao hắn chỉ dám trốn dưới đáy sông Tử Mẫu lén lút, mà không dám công khai vào nữ nhi quốc tàn sát sinh linh để hấp thụ khí huyết. Nghĩ đến đây, Từ Phương cũng hiểu nguyên nhân tai họa của nữ nhi quốc là gì. Không ngờ nữ nhi quốc lại có nam nhân, hơn nữa còn là một tu sĩ có khí huyết dồi dào như vậy. Đây quả là đại bổ. Tên Atula nhìn Từ Phương, nước miếng chảy ròng ròng. Từ Phương nghe vậy thì sững sờ, sau đó bật cười. Nàng còn chưa chủ động gây sự, không ngờ tên này lại dám đánh chủ ý lên thân thể nàng. Một tên Atula tộc cảnh giới chân tiên lại muốn nuốt chửng nàng. Quả thật là vô tri không sợ hãi. Rắc, một tia sét đánh xuống, trực tiếp đánh vào tên Atula. Hắn càng không chịu được việc bị chê xấu, lập tức nổi giận, rút ra một thanh đao dài hẹp màu máu, chĩa vào Từ Phương. Ồ, không ngờ ở đây lại có thể thấy một kiện hạ phẩm tiên thiên linh bảo. Mắt Từ Phương sáng lên, nhìn chằm chằm thanh đao màu máu trong tay tên Atula, trong mắt lóe lên ý cười. Tuy là hạ phẩm, nhưng đây là vật tiên thiên. Từ Phương xuyên không đến nay, bảo vật tốt nhất mà nàng thấy chính là Trảm Tiên phi đao. Nhưng phi đao này công dụng hơi đơn nhất, không tiện dùng lắm. Còn như ý kim cô bổng tuy không tệ, nhưng cũng chỉ là vật luyện chế hậu thiên. Tên Atula này có thể sở hữu một kiện tiên thiên linh bảo, lai lịch chắc chắn không tầm thường. Nhưng Từ Phương không quan tâm, cho dù hắn có hậu thuẫn là Minh Hà lão tổ thì sao? Nếu thật sự so sánh hậu thuẫn, nàng chẳng lẽ lại sợ hắn sao? Thanh đao này, ta lấy. Từ Phương thản nhiên nói. Vừa dứt lời, nàng lập tức ra tay, tìm chớt. Tên Atula sững sờ, không ngờ nữ tu sĩ nhân tộc này không những không sợ hãi, mà còn dám ra tay trước. Hắn đường đường là kim tiên, không hề sợ hãi, liền cầm đao xông lên. Bèm. Atula tộc trời sinh hiếu chiến, bây giờ bị Từ Phương khiêu khích như vậy, tự nhiên coi là sỉ nhục lớn nhất đời. Tiếng va chạm kim loại vang lên trên sông Tử Mẫu, sát khí bốc lên ngùn ngụt, sát ý tràn ngập, nước sông cuồn cuộn, máu tanh nồng nặc, trời đất biến sắc. Mà tên Atula cầm huyết sướng đao lại không chiếm được chút lợi thế nào. Sóng nước cuồn cuộn, máu tanh xộc vào mũi, trời đất biến sắc. Tên Atula cầm huyết sướng đao lại không chiếm được chút lợi thế nào. Một bóng người bị đánh bay, bịch một tiếng rơi xuống nước. Không thể nào, Thiên Vĩ đại nhân lại thua. Bọn Atula dưới nước thấy vậy, đều kinh ngạc trợn tròn mắt. Chỉ thấy Thiên Vĩ bị đánh bay, rơi xuống nước. Chớt tiệt, chớt tiệt. Thiên Vĩ chật vật nhảy lên khỏi mặt nước, đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm Từ Phương. Chỉ là kim tiên sơ kỳ, sao lại mạnh như vậy? Ta không tin. Thiên Vĩ gầm lên, vung huyết sướng đao chém xuống. Đồng thời, một câu chú kỳ lạ vang lên từ miệng hắn, Kazabat cổ đa dạ. Theo câu chú vang lên, những tên Atula khác đều không thể bình tĩnh, trên mặt lộ vẻ kinh hoàng. Không xong, Thiên Vĩ đại nhân muốn hiến tế chúng ta. Mau dừng lại, Thiên Vĩ đại nhân, mau dừng lại. Là người của Atula tộc, bọn họ biết câu chú này có nghĩa là gì. Nhưng chính vì biết, bọn họ mới hiểu mình không thể trốn thoát, nên đều cầu xin Thiên Vĩ dừng lại. Nhưng Thiên Vĩ đã quyết định, sao có thể từ bỏ. Ha ha ha, nhân tộc thấp hèn, chớt dưới huyết tế của ta, coi như ngươi chớt cũng đáng giá. Nụ cười dữ tợn hiện lên trên mặt Thiên Vĩ. Những phù văn kỳ lạ cũng bò lên mặt hắn. Còn những tên Atula phía dưới,
đều hóa thành huyết quang, chui vào cơ thể Thiên Vĩ. Chỉ trong chốc lát, dưới sự hiến tế của hàng chục tên Atula, Thiên Vĩ đã trở nên dữ tợn và kỳ dị hơn nhiều. Hiến tế, hơi thú vị đấy. Ánh mắt Từ Phương lóe lên ý cười. Vốn còn đang lo bọn chúng đông người, không tiện dùng bảo vật, bây giờ hắn lại tự tìm đến cửa. Vậy thì đừng trách nàng không khách khí. Từ Phương lấy ra hồ lô đỏ. Ngay sau đó, miệng hồ lô mở ra, một luồng hào quang chói lọi bùng phát. Trảm Tiên Phi Đao. Thiên Vĩ trợn tròn mắt, cảm thấy bị hào quang chiếu vào, liền cảm thấy buồn ngủ. Đây là Trảm Tiên Phi Đao. Đột nhiên, Thiên Vĩ dường như nghĩ đến điều gì, cố gắng mở mắt, trong mắt tràn đầy kinh hoàng. Không, ngươi không thể bem ta. Ta là Atula tộc Thiên Vĩ, là nghĩa tử mà Minh Hà lão tổ yêu quý nhất. Ngươi không thể bem ta. Nghe Thiên Vĩ nói, Từ Phương chỉ đáp lại một câu, mời bảo bối quay về. Nghĩa tử mà Minh Hà lão tổ yêu quý nhất. Thực ra chỉ cần thân phận này cũng đủ để chấn nhiếp hầu hết các nơi và hầu hết các cao thủ trên tam giới. Phải biết rằng, Minh Hà lão tổ tuy bị giam cầm ở U Minh huyết hải, lâu nay không xuất hiện, nhưng đó là vì hắn nghe theo lệnh của thánh nhân, không muốn ra ngoài, chứ không phải không thể ra ngoài. Hơn nữa, huyết hải bất diệt, Minh Hà bất tử. Cho dù là lục thánh, nếu không cần thiết, cũng sẽ không dễ dàng trêu chọc Minh Hà lão tổ. Có một hậu thuẫn mạnh mẽ như vậy, cũng đủ để Thiên Vĩ hoành hành ngang ngược. Chỉ tiếc hôm nay hắn gặp phải Từ Phương, đệ tử chân truyền của Bồ Đề tổ sư ở Phương Thốn Sơn. Mời bảo bối quay về. Từ Phương ra tay quyết đoán, không chút do dự. Hào quang lóe lên, một đao kết liễu. Thiên Vĩ vẫn chưa hiểu tại sao hắn đã xưng danh Minh Hà lão tổ mà nữ tu sĩ nhân tộc này vẫn kiên quyết bem hắn. Chẳng lẽ nàng không sợ chọc giận Minh Hà lão tổ sao? Nhưng hắn không còn cơ hội biết chuyện sau này nữa. Theo Thiên Vĩ chớt đi, sát khí trong sông Tử Mẫu cũng dần tiêu tan. Từ Phương nhắm mắt cảm nhận, rồi gật đầu. Thiên đạo ban xuống công đức. Điều này chứng tỏ tai họa ở sông Tử Mẫu đã tạm thời được giải quyết. Tuy không biết đám Atula này đến đây bằng cách nào, nhưng Từ Phương không quan tâm. Giờ đã bem nghĩa tử của Minh Hà lão tổ, e rằng Minh Hà lão tổ sẽ sớm biết chuyện. Từ Phương thầm nghĩ, mình rời Phương Thốn Sơn đã mấy năm, tu vi cũng đã đạt đến kim tiên, giờ cũng nên quay về gặp sư phụ. Đương nhiên, trước khi đi, nàng không quên thu huyết sướng đao của Thiên Vĩ. Thanh đao này chứa đựng sát khí vô tận, sau khi được Từ Phương luyện hóa, đã như cánh tay nối dài. Một kiện tiên thiên linh bảo như vậy, Từ Phương tự nhiên sẽ không bỏ qua. Lúc Từ Phương giao chiến với Thiên Vĩ, cả nữ nhi quốc đều đang theo dõi trận chiến. Khi thấy Thiên Vĩ bị Từ Phương bem chớt, sông Tử Mẫu trở lại bình yên, mọi người đều hò reo vang trời. Nhưng khi thấy bóng lưng Từ Phương rời đi, tất cả đều im lặng. Đặc biệt là nữ vương Khinh Vi, trên mặt nàng lộ rõ vẻ tiếc nuối. Lòng hoa đã có ý, nhưng nước chảy vô tình. Từ Phương rời khỏi nữ nhi quốc, tự nhiên không biết tâm trạng của Khinh Vi, càng không biết rằng ở U Minh huyết hải, vì cái chết của Thiên Vĩ mà sóng gió nổi lên. Là nghĩa phụ của Thiên Vĩ, cũng là thủ lĩnh của Atula tộc, Minh Hà lão tổ biết rõ mọi thành viên trong tộc. Dù sao cả Atula tộc đều do hắn tạo ra từ máu của mình. Có thể nói, mỗi thành viên đều là một phần cơ thể của hắn. Bây giờ Thiên Vĩ chết, hắn tự nhiên sẽ cảm ứng được ngay lập tức. Đây cũng là lý do tại sao sau khi bem Thiên Vĩ, Từ Phương lập tức rời đi. Uy danh Minh Hà lão tổ vang dội tam giới, sở hữu 2 thần binh nguyên đồ, A Tỳ, bem người không dính nhân quả. Bấy lâu nay, lần đầu tiên lão nổi giận. Thiên Vĩ, nghĩa tử mà lão yêu thương nhất, lại chớt nơi phàm trần. Dù bấm đốt ngón tay tính toán, lão cũng không thể tìm ra lai lịch kẻ thù. Điều này khiến Minh Hà lão tổ vô cùng uất ức. Nếu không trút được cơn giận này, chẳng phải tam giới đã quên mất sự tồn tại của lão rồi sao? Lão tổ ra lệnh triệu tập Thiên Ba Tuần và Ngọc Diện Hồ Ly, khiến huyết hải dậy sóng. 2 bóng người đỏ như máu, tựa như quỷ mị, đột ngột xuất hiện. Đệ tử có mặt. Thiên Ba Tuần và Ngọc Diện Hồ Ly đều là đệ tử thân truyền của Minh Hà lão tổ, tu vi thâm hậu, sát tâm cực mạnh. Lập tức dẫn người xuống phàm trần, tìm ra kẻ đã bem Thiên Vĩ. Nếu tìm được, lập tức chém tại chỗ. Lời của Minh Hà lão tổ khiến cả hai đều sững sờ. Họ tưởng rằng lão tổ triệu tập mình vì việc khác, nào ngờ nghĩa tử của lão tổ lại bị bem ở phàm gian. Rốt cuộc là kẻ nào to gan lớn mật như vậy? Tuân lệnh. Dù trong lòng còn nghi hoặc, nhưng cả hai vẫn lập tức lĩnh mệnh, mỗi người dẫn một đội quân Atula tộc xuống trần gian. Hừ, ngươi tưởng ta không có tính khí sao? Cả huyết hải dậy sóng vì một mệnh lệnh. Đúng lúc này, một tiếng niệm Phật vang lên, A Di Đà Phật. Minh Hà, ngươi quá nóng vội rồi. Âm thanh vang lên khiến Minh Hà lão tổ cảm thấy bực bội khó hiểu. Địa Tạng, chuyện này có liên quan đến Phật môn các ngươi sao? Địa Tạng Vương Bồ Tát trấn giữ phía trên U Minh huyết hải vô số năm, khiến Minh Hà lão tổ vô cùng chán ghét Phật môn. Giờ Địa Tạng đột nhiên xuất hiện, khiến lão không khỏi nghi ngờ. Hừ, chuyện này không liên quan đến Phật môn chúng ta. Giọng Địa Tạng lại vang lên. Atula tộc vốn không nên tồn tại trên đời, được sống tại U Minh huyết hải này đã là may mắn lắm rồi. Giờ nếu Atula tộc xuất thế, không chỉ thiên đình sẽ không khoanh tay đứng nhìn, mà ngay cả Phật môn cũng sẽ không ngồi yên. Thực ra,
Lời Địa Tạng nói là vì muốn tốt cho Minh Hà. Chỉ tiếc, Minh Hà lão tổ đang tức giận nên không nghe lọt tai bất cứ lời nào. Phật môn các ngươi đang toan tính gì? Chẳng lẽ ta không biết sao? Địa Tạng, ngươi đừng giả từ bi nữa. Thiên Vĩ bị bem, ta nhất định phải trả thù. Địa Tạng Vương Bồ Tát im lặng một lúc, không nói gì, chỉ có một tiếng thở dài vọng lại từ xa. Thiên Ba Tuần và Ngọc Diện Hồ Ly, mỗi người dẫn theo một đội quân Atula tộc xuống trần gian, tìm kiếm hung thủ đã bem Thiên Vĩ. Atula tộc hành sự không kiêng nể gì, khiến trời đất oán hận, dân chúng lầm than. Là người đứng đầu tam giới, Ngọc Hoàng Đại Đế tất nhiên sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Ngọc Đế ra lệnh cho Lý Tịnh, Thác Tháp Thiên Vương dẫn 10 vạn thiên binh thiên tướng xuống trần gian, bình định Atula tộc đang làm loạn. Tam giới bắt đầu hỗn loạn. Mà nguyên nhân của tất cả những chuyện này, Từ Phương lại không hề biết rằng việc mình bem Thiên Vĩ đã gây ra hậu quả nghiêm trọng như thế nào. Sau khi bem Thiên Vĩ, hắn liền trở về Phương Trượng Sơn, nhưng vừa về đến cửa núi, chưa kịp bái kiến Bồ Đề Tổ sư, hắn đã nghe được một tin tức từ các sư huynh đệ, Tôn Ngộ Không bị khiển trách. Mấy năm nay, Tôn Ngộ Không chăm chỉ tu luyện ở Phương Trượng Sơn. Có lẽ vì bị Từ Phương kích thích, nên Ngộ Không càng thêm cố gắng. Chỉ trong vài năm ngắn ngủi, hắn đã luyện thành Thất Thập Nhị Huyền Công đến mức lô hỏa thuần thanh. Chính vì vậy, khi các sư huynh đệ cùng nhau náo nhiệt, Ngộ Không đã được yêu cầu biểu diễn. Năm đó ở Phương Trượng Sơn, khi Từ Phương nổi bật, Ngộ Không đã rất ghen tị. Giờ Từ Phương không có mặt, Ngộ Không đương nhiên vui vẻ thi triển Thất Thập Nhị biến, khoe khoang trước mặt các sư huynh đệ. Chính vì vậy, Bồ Đề Tổ sư đã khiển trách Ngộ Không. Chẳng lẽ vì ta xuyên không đến đây mà thời gian Tôn Ngộ Không bị đuổi xuống núi đã bị đẩy sớm lên? Từ Phương thầm nghĩ, sau khi hỏi rõ Bồ Đề Tổ sư và Tôn Ngộ Không đang ở Hậu Sơn, hắn lập tức chạy đến đó. Ai cũng biết, dấu hiệu Tôn Ngộ Không bị đuổi khỏi Phương Trượng Sơn là khoe khoang thần thông, sau đó bị Bồ Đề Tổ sư khiển trách. Nhưng theo trí nhớ của Từ Phương, Tôn Ngộ Không phải 7 năm sau khi nhập môn mới có cơ hội tu luyện thần thông, rồi lại mất khoảng 20 năm nữa mới bị đuổi xuống núi. Nhưng bây giờ, Ngộ Không lên núi chưa đầy 5 năm, sao cốt truyện lại lệch hướng như vậy? Trong lòng suy nghĩ miên man, khi đến Hậu Sơn Phương Trượng Sơn, Từ Phương nghe thấy một giọng nói yếu ớt, mang theo chút kinh hỉ, "Ngộ Pháp sư huynh, huynh đã trở về rồi." Từ Phương ngẩng đầu nhìn, thấy Dương Thiền và Tứ công chúa đang chạy đến, trên mặt lộ rõ vẻ vui mừng. "Ta vừa về đến núi, nghe nói sư phụ đang ở Hậu Sơn nên đến bái kiến." Từ Phương gật đầu. Đúng lúc này, giọng nói của Bồ Đề Tổ sư cũng vang lên từ Hậu Sơn. Từ Phương vểnh tai lắng nghe, càng khẳng định suy nghĩ của mình. "Ngộ Không, con nhập môn tu hành bao lâu rồi?" Tiếp đó, Từ Phương nghe thấy giọng nói lý nhí của Tôn Ngộ Không, "Bẩm sư phụ, đệ tử tu hành đã được 5 năm. Giờ con đã học được chút ít, ta cũng không còn gì để truyền thụ nữa. Xuống núi đi." Theo giọng nói của Bồ Đề Tổ sư, giọng nói ngơ ngác của Tôn Ngộ Không lại vang lên, "Sư phụ, người muốn đệ tử đi đâu? Từ đâu đến thì về đó đi." Giọng Bồ Đề Tổ sư mang theo sự kiên quyết, rõ ràng đã quyết tâm. Từ Phương đi theo Dương Thiền và Ngao Thính Tâm lên một tảng đá, nhìn thấy Tôn Ngộ Không đang quỳ trên mặt đất và Bồ Đề Tổ sư quay lưng về phía hắn. Nghe thấy lời này, Tôn Ngộ Không như bị sét đánh ngang tai, vội vàng dập đầu lia lịa, "Sư phụ, đệ tử biết lỗi rồi. Đệ tử biết lỗi rồi. Xin sư phụ đừng đuổi đệ tử đi. Đệ tử được sư phụ dạy dỗ, ân đức như núi, giờ tuy có chút thành tựu, nhưng chưa kịp báo đáp sư ân, sao có thể rời đi. Xin sư phụ đừng đuổi đệ tử đi." Tôn Ngộ Không cầu xin thảm thiết, nhưng Bồ Đề Tổ sư sao có thể rút lại lời đã nói. Từ Phương đứng bên cạnh cũng muốn nói gì đó, nhưng hắn hiểu rõ kế hoạch Phật pháp đông độ, bản thân không thể thay đổi được gì. Hơn nữa, dù là Tôn Ngộ Không hay Bồ Đề Tổ sư, đều là những nhân vật quan trọng trong kiếp nạn này. Việc Tôn Ngộ Không bị đuổi xuống núi là điều không thể thay đổi. Con khỉ này tâm tính, sau này chắc chắn sẽ gây ra đại họa. Khi ra ngoài, nhớ kỹ nếu gây họa thì không được tiết lộ danh hiệu của ta. Câu nói này càng khiến Tôn Ngộ Không suy sụp. Nhưng sự việc đã đến nước này, Ngộ Không cũng biết sư phụ sẽ không thay đổi chủ ý. Hắn đành buồn bã dập đầu mấy cái, quay lại nhìn Dương Thiền, Ngao Thính Tâm và Từ Phương vừa trở về. Ngộ Không không còn tâm trạng nói gì, liền nhảy lên mây, "Vâng." Bồ Đề Tổ sư nhìn bóng lưng Tôn Ngộ Không rời đi, cũng khẽ thở dài. Nhiệm vụ của ông khi đến Phương Trượng Sơn đã hoàn thành. Tuy nhiên, dù đã hoàn thành nhiệm vụ, nhưng người không phải cỏ cây, sao vô tình được. Mấy năm dạy dỗ Tôn Ngộ Không, Bồ Đề Tổ sư cũng có chút quan tâm đến hắn. Chỉ là việc Ngộ Không rời đi là điều tất yếu, dù Bồ Đề Tổ sư có muốn giữ Ngộ Không lại, thì Phật môn phương Tây cũng sẽ không đồng ý. Chi bằng thuận theo tự nhiên, còn hơn sau này gây ra tai họa lớn hơn. Từ Phương cũng nhìn thấy vẻ mặt của Bồ Đề Tổ sư, hiểu ra mọi chuyện, trong lòng như chút được gánh nặng. Kiếp nạn Tây Du chính thức bắt đầu. "Sư phụ, đệ tử đã trở về, đến bái kiến sư phụ." Từ Phương hít sâu một hơi, tiến lên bái kiến Bồ Đề Tổ sư. Bồ Đề Tổ sư gật đầu, sau đó nói với Dương Thiền và Tứ công chúa, "Ta có chuyện muốn nói với Ngộ Pháp, hai con tạm thời quay về đi." Dương Thiền và Ngao Thính Tâm ngoan ngoãn gật đầu, sau đó liếc nhìn Từ Phương, rồi nhẹ nhàng rời đi. Cả Hậu Sơn chỉ còn lại Từ Phương và Bồ Đề Tổ sư. "Ngộ Pháp,
Chẳng lẽ con không thấy lạ khi ta nhất quyết đuổi Ngộ Không đi sao? Nghe Bồ Đề tổ sư hỏi, Từ Phương lắc đầu, đệ tử không biết, nhưng sư phụ làm việc ắt có thâm ý, đệ tử không dám đoán mò. Hắn đương nhiên biết việc Tôn Ngộ Không rời đi là vì Phật pháp đông độ, nhưng hắn sao dám nói ra được. Bồ Đề tổ sư khẽ thở dài, nói, con có biết đại kỵ của Phật môn không? Từ Phương nhớn mày, không ngờ Bồ Đề tổ sư lại chủ động nói với mình về kế hoạch của Phật môn. Đệ tử ngu muội, xin sư phụ chỉ dạy. Hắn phải giả vờ như không biết. Bồ Đề tổ sư cũng rất hài lòng với phản ứng của Từ Phương, liền nói, hiện nay Phật môn đang thịnh vượng nhất tam giới. Dù là Linh Sơn, Thiên Đình hay Địa Phủ, đều có bóng dáng của Phật môn. Bồ Đề tổ sư dừng lại một chút, rồi tiếp tục, Thiên đạo từng nói, Phật môn nên cẩn thận, mà chìa khóa cho sự hưng thịnh của Phật môn chính là ở nhân tộc. Nói đến mức này, Từ Phương không thể tiếp tục giả vờ không hiểu nữa. Ý sư phụ là Phật môn muốn truyền giáo cho nhân tộc. Bồ Đề tổ sư gật đầu, đúng vậy. Trong tam giới chúng sinh, tín ngưỡng của nhân tộc là hùng hậu nhất. Nếu Phật môn muốn Phật pháp hưng thịnh, truyền khắp tam giới, thì nhất định phải thu phục nhân tâm, mà kinh Phật phải được truyền đến tay nhân tộc. Chỉ là kinh Phật chỉ có thể lấy chứ không thể cho. Rắc. Vừa dứt lời, trên bầu trời đột nhiên vang lên một tiếng sấm sét, sấm chớp đùng đoàng, mây đen kéo đến. Từ Phương ngẩng đầu nhìn trời, biết đây là thiên đạo đang cảnh cáo Bồ Đề tổ sư đã tiết lộ thiên cơ. Sư phụ không cần nói nữa, Từ Phương đã hiểu ý sư phụ. Tổ sư thật sự rất tốt với hắn, giờ lại tiết lộ thiên cơ cho hắn, quả thực coi hắn như đệ tử chân truyền. Mà ông lại lấy chuyện của Tôn Ngộ Không để mở đầu câu chuyện, rõ ràng là muốn hắn tránh xa kiếp nạn này. Chỉ là Từ Phương có lẽ đã làm ông thất vọng rồi. Đệ tử theo đuổi con đường tự do tự tại, chuyện của Phật môn, đệ tử không muốn biết, cũng không muốn biết. Tuy nhiên, lần này xuống núi lịch luyện, đệ tử có một chuyện muốn bẩm báo sư phụ. Đệ tử xuống núi lịch luyện, chắc chắn sẽ gặp chuyện, nhưng chuyện mà đệ tử đặc biệt nói với mình, chắc chắn không phải chuyện bình thường. Vì vậy, Bồ Đề tổ sư tò mò hỏi, chuyện gì? Đệ tử đã bem Như Lai. Một câu nói khiến Bồ Đề tổ sư như bị sét đánh ngang tai. Vừa mới nghe đệ tử nói không muốn dính líu đến chuyện của Phật môn, kết quả câu tiếp theo lại nói đã bem Như Lai. Nhưng nghĩ lại, Bồ Đề tổ sư lại cảm thấy không thể nào. Đệ tử mình có bao nhiêu cân lượng, ông biết rõ. Tuy tư chất hơn người, 4 năm xuống núi cũng đã tu thành kim tiên, nhưng nói muốn bem Như Lai thì còn kém xa. Ngộ pháp, xuống núi một chuyến, học được cách nói đùa rồi. Bồ Đề tổ sư xua tay. Từ Phương biết lời mình nói có thể khiến Bồ Đề tổ sư hiểu lầm, liền giải thích, đệ tử đương nhiên không có bản lĩnh bem Như Lai thật. Đệ tử bem chỉ là một hóa thân của Như Lai. Chuyện này là thật sao? Thấy vẻ mặt Từ Phương không giống nói dối, Bồ Đề tổ sư mới nghiêm túc lại, trong mắt còn có chút lo lắng. Ngộ pháp không giống Tôn Ngộ Không. Tôn Ngộ Không là người được Phật môn định sẵn làm hộ pháp tôn Phật, đại thế Phật môn không thể thay đổi. Nhưng còn đệ tử của mình thì sao? Hắn không có số mệnh như Tôn Ngộ Không, giờ đắc tội với Như Lai, sao có thể yên ổn được? Con không nên hành động thiếu suy nghĩ như vậy. Bồ Đề tổ sư thở dài, trầm ngâm một lúc rồi nói, tuy nhiên, chuyện này cũng chưa hẳn không có cách giải quyết. Hiện giờ Atula tộc đang gây loạn tam giới, nếu con không muốn dính líu đến nhân quả của Phật môn, ta có thể tiến cử con vào Thiên Đình, giúp Thiên Đình trấn áp Atula tộc, coi như kết thiện duyên với Thiên Đình. Đến lúc đó, Thiên Đình chắc chắn sẽ không khoanh tay đứng nhìn con bị Phật môn lôi kéo vào. Cảm nhận được sự quan tâm của Bồ Đề tổ sư, Từ Phương hơi rùng mình. Đây là lần đầu tiên hắn biết chuyện Atula tộc gây loạn tam giới. Nhưng mà, hắn vừa mới bem nghĩa tử của Minh Hà lão tổ, sau đó Atula tộc liền gây loạn tam giới, chỉ cần dùng đầu gối nghĩ cũng biết nguyên nhân là gì. Hắn hơi ngại nói với Bồ Đề tổ sư. May mắn thay, Bồ Đề tổ sư dường như nhìn ra sự lúng túng của Từ Phương, khẽ lắc đầu nhưng không nói gì nữa. Ông không thể biết được sự thật từ miệng đệ tử này, nếu không chắc chắn sẽ bị liên lụy. Mà nếu ông bị liên lụy, thì không chỉ là chuyện của riêng Từ Phương nữa, mà chắc chắn sẽ liên lụy đến Minh Hà lão tổ, khi đó tam giới sẽ lại gặp đại nạn. Vãn bối Dương Tiễn đến bái kiến Bồ Đề tổ sư, kính xin tổ sư ra mặt. Đúng lúc này, bên ngoài Phương Trượng Sơn đột nhiên vang lên một giọng nói trầm ổn. Từ Phương sững người, không ngờ Nhị Lang Thần Dương Tiễn lại đến vào lúc này. Bồ Đề tổ sư khẽ gật đầu, Ngộ pháp, đi cùng ta. Nói xong, Bồ Đề tổ sư đi trước. Từ Phương gật đầu, vừa định bước theo thì đột nhiên phát hiện một miếng ngọc phù ở chỗ Bồ Đề tổ sư vừa đứng. Trong ngọc phù tràn đầy pháp lực hùng hậu, xem ra sư phụ tuy ngoài miệng không nói, nhưng đã sắp xếp mọi chuyện đâu vào đấy rồi. Cảm nhận được sức mạnh trong ngọc phù, khóe miệng Từ Phương nhếch lên. Miếng ngọc phù này chứa đựng toàn bộ sức mạnh của một kích toàn lực từ Bồ Đề tổ sư. Nói cách khác, khi sử dụng ngọc phù, Từ Phương có thể phát động sức mạnh của một kích toàn lực từ Bồ Đề tổ sư. Tổ sư vẫn rất quan tâm đến hắn. Trong Tam Tinh động, một nam tử mặc giáp bạc sáng lóng lánh, dáng người cao ráo, mặt như ngọc, phong thần tuấn lãng, con mắt thứ ba trên trán hơi nhắm lại, chính là Nhị Lang Thần Dương Tiễn nổi tiếng tam giới. Vãn bối Dương Tiễn bái kiến Bồ Đề tổ sư tiền bối. Dương Tiễn chắp tay hành lễ với Bồ Đề tổ sư. Bồ Đề tổ sư khẽ gật đầu.
Dương Thiền vội vàng chạy đến bên cạnh Từ Phương, khoác tay hắn, nói: "Ngộ Pháp sư huynh, để muội giới thiệu, đây là nhị ca của muội, Dương Tiễn." Nói xong, Dương Thiền quay sang Dương Tiễn: "Nhị ca, đây là Ngộ Pháp sư huynh, đệ tử đắc ý nhất của sư phụ. Muội được học nghệ ở Phương Trượng Sơn cũng nhờ phúc của sư huynh." Lúc này, Dương Tiễn đã nhìn sang Từ Phương, đặc biệt là khi thấy Dương Thiền khoác tay Từ Phương, trong mắt hắn lóe lên một tia sắc bén. Khi nghe Dương Thiền giới thiệu về Từ Phương, trong lòng hắn cũng hơi chấn động. Đệ tử được Bồ Đề tổ sư coi trọng, dù là hắn, Dương Tiễn cũng phải nể trọng vài phần. Đương nhiên, cũng chỉ vậy thôi. Dù sao trong mắt Dương Tiễn, Từ Phương cũng chỉ là một kim tiên mà thôi. Trước mặt hắn, kim tiên chẳng là gì cả. Phương Trượng Sơn, Từ Phương gặp qua Nhị Lang chân quân. Từ Phương giờ đã được coi là đệ tử đại diện của Phương Trượng Sơn, khi đối mặt với Nhị Lang thần, hắn đương nhiên sẽ không làm mất mặt Phương Trượng Sơn. Dương Tiễn lạnh lùng nhìn Từ Phương, ánh mắt vẫn dán vào cánh tay Dương Thiền đang khoác lấy Từ Phương. Đệ tử đắc ý của Bồ Đề tổ sư sao? Ta luôn ngưỡng mộ thuật pháp cao thâm của tổ sư, nhưng chưa có cơ hội luận bàn cùng tổ sư. Không biết Từ Phương đạo hữu đã kế thừa được bao nhiêu y bát của tổ sư. Vừa dứt lời, mọi người đều cảm nhận được sự đối đầu trong lời nói của Dương Tiễn. Nhị ca, huynh làm gì vậy? Ngộ Pháp sư huynh rất tốt, huynh đừng như vậy. Thấy Dương Tiễn dường như muốn so tài với Từ Phương, Dương Thiền dậm chân, nói: huynh đến Phương Trượng Sơn chẳng lẽ chỉ để đánh nhau sao? Không không, ta không có ý đó, chỉ là nhất thời ngứa nghề thôi. Có lẽ Dương Thiền là điểm yếu duy nhất của Nhị Lang thần Dương Tiễn. Khi muội muội làm nũng, dù là Nhị Lang thần mặt lạnh cũng không chịu nổi, ho khan một tiếng, cố gắng làm dịu bầu không khí. Tuy nhiên, Từ Phương không phải kẻ nhút nhát, nhận ra ý của Dương Tiễn, Từ Phương mỉm cười: Dương Thiền sư muội, huynh cũng muốn được chân quân chỉ giáo. Không biết chân quân có bằng lòng chỉ điểm cho tiểu đệ không? Đối mặt với chiến thần nổi tiếng tam giới, Từ Phương cũng thấy hứng thú. Hơn nữa, hắn đại diện cho dòng dõi của Bồ Đề tổ sư ở Phương Trượng Sơn, dù thế nào cũng không thể lùi bước. Sư huynh. Dương Thiền sững sờ. Dương Tiễn cũng đột nhiên hứng thú. Tốt, Từ Phương đạo hữu quả nhiên gan dạ. Ta sẽ áp chế tu vi xuống ngang bằng với ngươi, chúng ta so tài một chút. Đối phương chỉ là một kim tiên sơ kỳ mà cũng dám lên tiếng thách đấu, Dương Tiễn đương nhiên không có lý do gì để sợ hãi. Sau đó, dưới sự đồng ý của Bồ Đề tổ sư, hai người ra khỏi Tam Tinh động, đến khu đất trống phía sau Phương Trượng Sơn. Vừa đứng vững, cả hai đồng thời giải phóng uy áp mạnh mẽ, bao trùm khắp Phương Trượng Sơn. Nghe nói chân quân có một thần binh tên là Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao, không biết có thể cho ta được chiêm ngưỡng không? Từ Phương vừa nói vừa lấy ra cây thương bạc lấy được ở Đông Hải, mỗi thương chỉ thẳng vào Dương Tiễn. Dương Tiễn lại cười nhạt, vẻ mặt kiêu ngạo: ta còn chưa cần dùng đến Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao, nếu không chẳng phải là bắt nạt đạo hữu sao? Lời còn chưa dứt, một bóng thương đột nhiên lao đến, một điểm hàn quang lóe lên trước, sau đó cây thương như rồng, uy áp mạnh mẽ ập đến. Sắc mặt Dương Tiễn lập tức thay đổi. Từ Phương chỉ là kim tiên sơ kỳ, tại sao lại có thể phát huy sức mạnh như vậy? Đối mặt với cây thương đột nhiên đâm tới, Dương Tiễn có chút bất ngờ. Phải biết rằng Từ Phương chỉ là kim tiên sơ kỳ mà thôi. Dù hắn có áp chế tu vi, nhưng hắn tung hoành tam giới, trải qua vô số trận chiến lớn nhỏ, chưa từng gặp kim tiên nào có thể phát huy sức mạnh kinh khủng như vậy. Nhị ca hình như coi thường đối thủ rồi. Dương Thiền nhìn hai người, che miệng cười trộm với Ngao Thính Tâm. Giọng nói tuy nhỏ, nhưng vẫn lọt vào tai Dương Tiễn, khiến Nhị Lang chân quân mất mặt. Tới hay lắm. Theo tiếng quát, Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao đột nhiên xuất hiện. Keng. Một tiếng va chạm kim loại vang lên, Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao va chạm với bóng thương, tia lửa bắn ra từ phía. Ngay từ đầu, Từ Phương đã dốc toàn lực, cây thương bạc như dao long, khí thế nuốt trời lấp đất, trực tiếp áp đảo Dương Tiễn. Trong cuộc chiến, Từ Phương lại càng giống một chiến thần bách chiến bách thắng, mà Dương Tiễn càng đánh càng kinh hãi, vì sự bất cẩn ban đầu, thậm chí có thể nói là khinh địch, khiến hắn giờ bị Từ Phương áp đảo. Với tính cách kiêu ngạo của Nhị Lang chân quân, hắn đương nhiên không chịu dùng tu vi cao hơn để nghiền ép đối phương. Vì vậy, giờ đây Nhị Lang thần lại bị Từ Phương áp chế. Sau vài chục hiệp, không chỉ Dương Tiễn kinh ngạc, mà cả Bồ Đề tổ sư, Dương Thiền và Ngao Thính Tâm đang quan chiến bên dưới cũng dần dần ngạc nhiên. Nếu nói ban đầu Dương Tiễn bị lép vế là do khinh địch, nhưng giờ đã qua vài chục hiệp, Dương Tiễn vẫn không thể lật ngược tình thế. Ngộ Pháp sư huynh khi nào trở nên lợi hại như vậy? Nhị ca áp chế tu vi mà vẫn không phải đối thủ của huynh ấy. Dương Thiền che miệng kinh ngạc, mắt không rời khỏi hai người đang chiến đấu. Ngao Thính Tâm lúc này trong lòng cũng vô cùng kinh ngạc, xem ra mấy năm nay Từ Phương thượng tiên lịch luyện, tu vi đã tiến bộ rất nhiều. Giờ lại có thể đánh ngang tay với Nhị Lang thần. Tư chất xuất chúng như vậy, cả tam giới cũng hiếm có. Còn Bồ Đề tổ sư thì vuốt râu, mỉm cười hài lòng nhìn Từ Phương. Chỉ trong 4 năm, tu vi đã tăng lên kim tiên, giờ lại rèn luyện được một thân chiến đấu vô song. Xem ra công sức bồi dưỡng ngộ pháp của mình đã không uổng phí. Đạo hữu giỏi lắm. Lúc này, Dương Tiễn cũng cảm thấy mất mặt, liền nghiến răng quát, ta nghiêm túc rồi đấy, đạo hữu cẩn thận. Vút. Theo tiếng quát, Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao chém tới,
lưỡi đao sắc bén dường như có thể xé toạc không gian. Có thể thấy, Dương Tiễn thật sự đã nổi giận. Trước mặt muội muội, bị một kim tiên sơ kỳ áp chế, hắn, Nhị Lang Thần Dương Tiễn, không chịu nổi sự sỉ nhục này. Hắc hắc, tới hay lắm. Từ Phương cũng cười lớn, sau đó đột nhiên thu thương lại, một luồng huyết quang từ lòng bàn tay phải bắn ra, một thanh trường đao hẹp dài xuất hiện, chém thẳng vào Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao. Huyết Trảm Đao, hắn có kỹ năng tinh thông pháp bảo, nên không cần tế luyện huyết trảm đao cũng có thể sử dụng thành thạo. Bồ Đề Tổ sư nhìn huyết trảm đao trong tay Từ Phương, sắc mặt đột nhiên thay đổi, nhưng không lên tiếng, chỉ vung tay áo, một trận pháp xuất hiện, bao phủ toàn bộ Phương Trượng Sơn. Keng, một tiếng nổ lớn vang lên, lưỡi đao sắc bén của Tam Tiêm Lưỡng Nhận Đao va chạm với sát khí hung hãn của huyết trảm đao, xé toạc không gian, những mảnh vỡ không gian vỡ vụn, lực phản chấn cực mạnh instantly nuốt chửng cả hai. Từ Phương tay cầm huyết trảm đao, lảo đảo lùi lại, huyết trảm đao cày một đường rãnh sâu trên mặt đất, lùi lại mấy chục trượng mới miễn cưỡng đứng vững. Dương Tiễn lại không may mắn như vậy, phía sau hắn là một tảng đá, thân hình cao lớn đâm sầm vào đó. Ầm, một tiếng nổ vang lên, vô số đá vụn rơi xuống. Nhị ca, huynh đã nghiêm túc chưa? Sao trông huynh như bị Ngộ Pháp sư huynh áp chế vậy? Dương Thiền nói câu này cũng không có ác ý. Thấy Dương Tiễn hơi lúng túng, Từ Phương mỉm cười, chân quân đã nương tay rồi. Lúc hắn bem thiên vĩ, hắn không ngờ rằng nguyên nhân Atula tộc gây loạn tam giới lại chính là do hắn bem thiên vĩ. Hắn cho rằng Minh Hà lão tổ tu vi cao như vậy, sao có thể để ý đến chuyện nhỏ này. Hơn nữa, Thiên Vĩ cũng dám dẫn người quấy phá nữ nhi quốc, vậy Atula tộc gây loạn tam giới cũng là điều dễ hiểu. Tuy nhiên, giờ Bồ Đề Tổ sư lại nhấn mạnh huyết trảm đao, khiến Từ Phương lập tức hiểu ra. Đệ tử lỗ mãng rồi. Từ Phương nhìn huyết trảm đao trong tay, trong lòng cũng hơi hối hận. Không sao, Dương Tiễn là người tốt, hắn sẽ không nói ra ngoài. Nhưng thanh đao này, sau này không được dùng hình dạng này nữa. Bồ Đề Tổ sư đưa tay nhận lấy huyết trảm đao, vung tay một cái, huyết trảm đao đầy sát khí bỗng thay đổi hình dạng. Lưỡi đao vẫn hẹp và dài, nhưng sát khí màu đỏ tươi ban đầu giờ được bao phủ bởi một lớp sương mù đen nhạt. Sát khí trên đao này không dễ dàng loại bỏ, ta chỉ có thể che giấu nó đi một chút, như vậy người khác sẽ không nhận ra. Bồ Đề Tổ sư đưa thanh trường đao được bao phủ bởi sương mù đen cho Từ Phương, sát khí trên đao là do nó hấp thụ oán khí của những linh hồn trong U Minh huyết hải lâu ngày tích tụ. Giờ ta đã tế luyện lại, đổi tên thành Quỷ Sướng. Đa tạ sư phụ. Từ Phương nhận lấy Quỷ Sướng, quan sát lưỡi đao, rồi hỏi, sư phụ, lần này Atula tộc gây loạn tam giới, chẳng lẽ là... Bồ Đề Tổ sư gật đầu, thở dài, ban đầu định để con liên kết với Thiên Đình, tránh né Như Lai của Linh Sơn. Giờ xem ra, việc con liên kết với Thiên Đình trấn áp Atula tộc cũng là để con tự giải quyết nhân quả của mình. Chuyện thật trớ trêu, vừa trở về Phương Trượng Sơn lại phải xuống núi. Chỉ là lần trước xuống núi là để lịch luyện, lần này xuống núi là để giải quyết nhân quả. Tuy nhiên, Từ Phương không hối hận. Sau khi Thiên Vĩ chết, dưới sự lãnh đạo của Thiên Ba Tuần và Ngọc Diện Hồ Ly, Atula tộc đã lùng sục khắp nơi trên nhân gian, muốn tìm ra hung thủ đã bem Thiên Vĩ. Tuy nhiên, bọn chúng đã bem không ít người, nhưng vẫn không tìm ra manh mối nào về cái chết của Thiên Vĩ. Điều này chỉ có thể trách Thiên Vĩ tự ý ra ngoài nuốt chửng con người mà không nói cho ai biết mình đi đâu. Nếu không, nếu Thiên Ba Tuần và những người khác biết Thiên Vĩ chết ở Tử Mẫu Hà của Nữ Nhi Quốc, chỉ cần đến Nữ Nhi Quốc hỏi thăm là có thể biết được hung thủ là ai. Giờ bọn chúng như ruồi mất đầu, gây họa khắp nơi, Thiên Đình đương nhiên sẽ không dung thứ. Thác Tháp Thiên Vương Lý Tịnh dẫn 10 vạn thiên binh thiên tướng vây quét Atula tộc tại một dãy núi hiểm trở. Lý Tịnh dẫn đầu thiên binh thiên tướng, bao vây Thiên Ba Tuần. Bên cạnh Lý Tịnh, Na Cha chân đạp phong hỏa luân, tay cầm hỏa tiêm thương, khoác trên mình hỗn thiên lăng, mũi thương chỉ thẳng vào Thiên Ba Tuần. Thiên Ba Tuần có vẻ ngoài vô cùng xấu xí, toàn thân mọc đầy gai xương, mặt xanh nành vàng. Khi đang truy tìm hung thủ bem Thiên Vĩ, hắn đã gặp Lý Tịnh và những người khác. Thiên Ba Tuần, mau theo ta về Thiên Đình chịu phạt, nếu không, ta sẽ bem người tại đây. Lý Tịnh đương nhiên nhận ra đại đệ tử của Minh Hà lão tổ là Thác Tháp Thiên Vương của Thiên Đình, ông cũng có lòng tự trọng của mình. Nhưng Thiên Ba Tuần lại cười ha hả, buồn cười. Ta là Atula, tại sao phải nghe lệnh của lũ chó săn Thiên Đình? Chẳng lẽ ngươi làm chó chưa đủ sao? Lời này khiến Lý Tịnh nổi giận, không nói hai lời, lập tức tế ra Linh Lung Bảo Tháp, chụp xuống đầu Thiên Ba Tuần. Linh Lung Bảo Tháp là pháp bảo duy nhất của Lý Tịnh. Chỉ tiếc, công dụng lớn nhất của nó là dùng để nhốt Na Cha, giờ muốn dùng nó để đối phó với Thiên Ba Tuần thì không thể nào. Thiên Ba Tuần nhìn Linh Lung Bảo Tháp chụp xuống, liền đấm ra một quyền. Một tiếng nổ vang lên, sức mạnh thuần túy của nhục thân trực tiếp đánh bật Linh Lung Bảo Tháp ra ngoài. Lý Tịnh cũng bị phản vệ, phun ra một ngụm máu tươi. Chỉ trong một chiêu, Thác Tháp Thiên Vương của Thiên Đình đã bị trọng thương. Na Cha, lên chém tên phản nghịch này. Lý Tịnh lập tức quát. Na Cha có vẻ hơi miễn cưỡng, nhưng mệnh trời đã định, hắn chỉ có thể cầm hỏa tiêm thương, đâm về phía Thiên Ba Tuần. Keng, tia lửa bắn ra từ phía. Không biết là do Na Cha không dốc hết sức hay do nhục thân của Thiên Ba Tuần quá mạnh,
mà một thương này của Na Cha chỉ tạo ra một chuỗi tia lửa trên người Thiên Ba Tuần. Thiên Ba Tuần cười nhanh ác, ngửa mặt lên trời cười lớn, ha ha ha. Thiên đình thống trị tam giới chỉ có vậy thôi sao? Dùng sức mạnh nhục thân đánh bại cả Lý Tịnh và Na Cha, Thiên Ba Tuần càng thêm khinh thường thiên đình. Trong lòng hắn, Minh Hà lão tổ mới là người mạnh nhất tam giới. Nếu Minh Hà lão tổ quyết tâm không rời khỏi U Minh huyết hải, e rằng cả tam giới sẽ bị Atula tộc thống trị. Thiên đình không chỉ có vậy. Đúng lúc này, một luồng ánh sáng xanh nhạt đột nhiên xuất hiện từ trên trời, sau đó một bóng đen lướt qua, rơi xuống đất. Con rắn đen há miệng nhe nanh, khi chạm đất liền biến thành một thanh trường đao tỏa ra quỷ khí đen ngòm. Quỷ sướng, kẻ nào? Lăn ra đây. Thiên Ba Tuần không nhận ra thanh đao đã bị Bồ Đề tổ sư che giấu, liền nhìn về phía quỷ sướng bay tới, quát lớn: "Ta là Từ Phương của Phương Trượng Sơn." Theo tiếng nói, Từ Phương chậm rãi bước tới. Trong nháy mắt, kim quang bao phủ thân đao, thân hình cao lớn tuấn tú đã xuất hiện giữa chiến trường. "Ta mệnh xuống núi dẹp loạn Atula tộc. Lý Thiên Vương, hân hạnh được gặp." Từ Phương chắp tay với Lý Tịnh và Na Cha, hoàn toàn không để Thiên Ba Tuần vào mắt. Bởi vì hắn đã phát hiện ra Thiên Ba Tuần trước mặt không phải là bản thể, nói cách khác, đây chỉ là một phân thân của Thiên Ba Tuần. Tuy nhiên, phân thân này khác với phân thân của Như Lai mà hắn gặp trước đó. Phân thân của Như Lai chỉ có tu vi huyền tiên, chỉ là một luồng khí của Như Lai hóa thành. Còn Thiên Ba Tuần trước mặt là một hóa thân thực sự, có tu vi Thái Ất Kim Tiên. Lần đầu tiên gặp đối thủ ở cấp độ này, Từ Phương cũng thấy hơi ngứa ngáy tay chân. Hắn muốn thử xem với thực lực hiện tại của mình, khoảng cách với Thái Ất Kim Tiên là bao xa. Từ Phương đạo hữu cẩn thận, tên yêu nghiệt này là Thiên Ba Tuần của U Minh huyết hải, một trong tứ đại ma tướng của Atula tộc, nhục thân cực kỳ mạnh mẽ. Lý Tịnh vừa thấy Thiên Ba Tuần ra tay, liền lên tiếng nhắc nhở. Còn Na Cha thì ánh mắt lóe lên kim quang, nhìn Từ Phương, không biết đang nghĩ gì. Đa tạ Lý Thiên Vương nhắc nhở, ta sẽ tiêu diệt tên này, trả lại sự yên bình cho tam giới. Ánh mắt Từ Phương không hề sợ hãi, thậm chí còn có chút hưng phấn. Hắn muốn thử xem với thực lực hiện tại, khoảng cách giữa hắn và Thái Ất Kim Tiên là bao nhiêu. Quỷ sướng lóe lên hàn quang, chém thẳng về phía Thiên Ba Tuần đang lao tới. Ngu xuẩn. Thiên Ba Tuần tự tin vào nhục thân mạnh mẽ của mình, đối mặt với một kim tiên nhỏ bé, hắn thậm chí còn không thèm dùng pháp lực, trực tiếp dùng sức mạnh nhục thân để nghiền nát đối phương. Keng, một tiếng va chạm kim loại vang lên, tia lửa bắn ra từ phía. Khi Từ Phương chém trúng Thiên Ba Tuần, hắn đột nhiên rút đao, sau đó tung một cú đấm mạnh vào ngực Thiên Ba Tuần. Chiêu đao vừa rồi chỉ là hư chiêu, hắn muốn thử xem nhục thân của mình so với Thái Ất Kim Tiên thì chênh lệch bao nhiêu. Ầm, một tiếng vang lên, nắm đấm của Từ Phương rơi trúng người Thiên Ba Tuần. Gai xương trên người Thiên Ba Tuần lập tức vỡ vụn, hắn cũng bị đánh bay ra ngoài. Trên ngực hắn, một lỗ thủng lớn đang không ngừng chảy máu tươi. Dù Atula tộc có nhục thân mạnh mẽ, nhưng một kích xuyên thủng nhục thân như vậy, dù không chết cũng bị trọng thương. Thiên Ba Tuần đại nhân, lại thua rồi. Sức mạnh của tên này thật khủng khiếp. Những tên Atula tộc đang quan chiến, cùng với Lý Tịnh và những người khác, đều đồng loạt hít sâu một hơi. Đặc biệt là Na Cha, hai mắt hơi nheo lại, nhìn Từ Phương với ánh mắt nặng nề hơn rất nhiều. Thật lòng mà nói, nếu hắn dốc toàn lực, hắn cũng có thể xuyên thủng nhục thân của Thiên Ba Tuần, nhưng phải nhờ vào sức mạnh của pháp bảo. Nhưng bây giờ, Từ Phương, người tự xưng là đệ tử của Bồ Đề tổ sư, lại làm được điều đó chỉ bằng sức mạnh của nhục thân. Đương nhiên, việc Na Cha trước đó thua Thiên Ba Tuần hoàn toàn là do mối thù riêng giữa Na Cha và Lý Tịnh. Như mọi người đều biết, trong phong thần đại kiếp, Na Cha đã bị Lý Tịnh ép phải trả lại xương thịt cho cha mẹ. Vất vả lắm mới được sư phụ Thái Ất chân nhân dùng sen làm lại thân thể, lại bị Lý Tịnh dùng Linh Lung Bảo Tháp trấn áp. Mối thù này, dù là cha con cũng không dễ dàng xóa bỏ. Vì vậy, dưới trướng Lý Tịnh, Na Cha luôn làm việc một cách hời hợt, thích thú nhìn Lý Tịnh gặp khó khăn. Chỉ là hắn không ngờ rằng, Từ Phương vừa ra tay đã trọng thương Thiên Ba Tuần. Tu vi kim tiên mà cũng có thể mạnh mẽ như vậy sao? Bem phân thân của ta, ngươi đáng chết. Thiên Ba Tuần ngực không ngừng chảy máu, ánh mắt càng thêm oán độc. Dẫn đám Atula tộc của ngươi mau chóng trở về huyết hải, nếu không. Lúc này, Từ Phương tràn đầy tự tin, tay cầm trường đao đen, giọng nói lạnh lùng, bem không tha. Giọng nói mang theo uy áp mạnh mẽ, khiến đám Atula tộc run sợ. Ngông cuồng. Thiên Ba Tuần nhìn chằm chằm Từ Phương. Hắn cho rằng nếu vừa rồi mình không bất cẩn, thì Từ Phương đã bị hắn bóp chết. Dù hiện tại có chút thiệt thòi, nhưng cũng không đủ để khiến hắn rút lui. Đã ngươi muốn chết, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Dứt lời, Thiên Ba Tuần đột nhiên vận chuyển pháp lực, tế ra một đài sen màu máu. Đài sen bảo vệ Thiên Ba Tuần, một luồng huyết khí nồng nặc tràn ngập khắp nơi. Đây là thập nhị phẩm nghiệt hỏa hồng liên. Từ Phương cũng giật mình, nhưng sau đó lại lắc đầu. Thập nhị phẩm nghiệt hỏa hồng liên là một trong những tiên thiên pháp bảo thời thượng cổ, có thể phóng ra nghiệt hỏa vô tận, dùng nghiệt hỏa thiêu đốt tất cả. Bảo vật này là của Minh Hà lão tổ, không thể nào ban cho Thiên Ba Tuần. Hơn nữa, nếu thật sự là thập nhị phẩm nghiệt hỏa hồng liên, e rằng vừa tế ra, Từ Phương đã bị nghiệt hỏa thiêu chết, làm gì còn thời gian phản ứng.
Đây là huyết liên được ta luyện chế theo hình dạng thập nhị phẩm nghiệt hỏa hồng liên. Kiến càng chất dưới huyết liên, ngươi cũng không uổng mạng. Ánh mắt Thiên Ba Tuần đầy sát khí, sau đó không chần chừ nữa, trực tiếp thúc giục đài sen màu máu. Lập tức, lửa cháy ngút trời, cuồn cuộn lan ra, không gian trong phạm vi ngàn dặm đều bị ngọn lửa này làm cho vặn vẹo. Hóa ra là hàng nhái, ta còn tưởng Minh Hà lão tổ hào phóng như vậy. Tuy thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng Từ Phương cũng không hề lơ là. Dù sao, huyết liên này tuy không thể so sánh với thập nhị phẩm nghiệt hỏa hồng liên, nhưng nhìn cường độ của ngọn lửa cũng rất đáng sợ, tuyệt đối không thể xem thường. Lúc này, Thiên Ba Tuần ngồi trên huyết liên, vết thương trên ngực đang nhanh chóng hồi phục, huyết khí không ngừng bốc lên từ ngọn lửa, điên cuồng tràn vào ngực hắn. Chỉ trong chốc lát, khí tức suy yếu của Thiên Ba Tuần đã dần hồi phục. Để ta thử xem huyết liên của ngươi có gì đặc biệt. Từ Phương thầm nghĩ, đột nhiên hóa thành một bóng mờ, quỷ sướng phát ra tiếng cười ma quái, lao về phía Thiên Ba Tuần. Sức mạnh lôi đình hóa thành vô số tia chớp, nhắm thẳng vào Thiên Ba Tuần. Ầm, một đao chém xuống, tiếng nổ vang trời, đất rung chuyển. Tuy quỷ khí của Thiên Ba Tuần vô cùng hùng mạnh, nhưng tu vi của Từ Phương vẫn là điểm yếu. Đao chém lên huyết liên chỉ khiến nó rung động nhẹ, không hề có dấu hiệu nứt vỡ. Mẹ kiếp, ta không tin. Từ Phương nghiến răng, liên tục chém lên huyết liên. Ha ha ha, một tên kim tiên nho nhỏ như ngươi, đừng nói là kim tiên, cho dù là thái ất kim tiên cũng khó mà phá vỡ huyết liên vô tri này. Thiên Ba Tuần nhìn Từ Phương như phát điên chém vào huyết liên mà nó vẫn không hề hấn gì, liền ngửa mặt cười lớn. Được huyết liên bảo vệ, hắn ngồi ung dung bên trong, không chút sợ hãi. Chỉ cần thương thế hồi phục hoàn toàn, hắn sẽ lập tức ra tay bem chớt Từ Phương. Thiên Ba Tuần ngồi trong huyết liên, tập trung hồi phục thương thế, chờ cơ hội bem Từ Phương. Lý Tịnh cùng những người khác cũng nhận ra với tu vi hiện tại của Từ Phương, e rằng không thể phá vỡ huyết liên, trong lòng không khỏi lo lắng. Thiên Vương, tình hình hiện giờ bất lợi, chi bằng mau chóng phái người về Thiên Đình bẩm báo với bệ hạ. Một thiên tướng dưới trướng Lý Tịnh lên tiếng. Lý Tịnh thở dài bất lực, tình thế cấp bách, cũng chỉ còn cách này. Nhưng lời còn chưa dứt, giọng Lý Tịnh đột ngột im bặt. Cùng lúc đó, tất cả thiên binh thiên tướng và cả đám Atula tộc dưới trướng Thiên Ba Tuần đều đồng loạt nhìn về phía chiến trường. Không biết từ lúc nào, Từ Phương đã thu đao, không tấn công nữa. Bởi vì hắn đã nhận ra, với tu vi kim tiên hiện tại, muốn phá vỡ huyết liên của Thiên Ba Tuần quả thật khó như lên trời. Cho dù là thái ất kim tiên cũng khó phá vỡ huyết liên này sao? Ta muốn thử xem. Giọng Từ Phương lạnh lẽo. Hắn lắc người, một chiếc hồ lô đỏ hiện ra, sau đó Trảm Tiên Phi đao bay vụt ra, hào quang tỏa sáng. Mọi người đều kinh ngạc. Đây là Trảm Tiên Phi đao. Sao hắn lại có Trảm Tiên Phi đao? Đúng vậy, Trảm Tiên Phi đao không phải của Lục Áp đạo nhân sao? Trên tay hắn chẳng lẽ là hàng giả? Không trách mọi người nghi ngờ đây là hàng giả, bởi vì lúc trước khi Thiên Ba Tuần xuất ra huyết liên, Từ Phương suýt chút nữa nhận nhầm nó là thập nhị phẩm liên đài. Giờ đây, một tên kim tiên vô danh lại có thể xuất ra Trảm Tiên Phi đao, tự nhiên khiến người ta nghi ngờ. Ngươi lấy đâu ra thanh phi đao này? Luyện chế cũng giống thật đấy, nhưng tiếc là đồ giả. Thiên Ba Tuần ban đầu cũng giật mình, nhưng ngay sau đó liền cười nhạo. Từ Phương cười lạnh, không thèm để ý đến Thiên Ba Tuần, liền niệm chú quyết. Trên Trảm Tiên Phi đao, hào quang nhắm thẳng vào Thiên Ba Tuần. Thỉnh bảo bối quay đầu. Giọng nói lạnh lùng vừa dứt, đồng tử Thiên Ba Tuần đột nhiên co rút, nguyên thần cảm thấy choáng váng. Tiếp theo, một luồng hào quang lóe lên, đầu hắn bay lên trời. Hiện trường một mảnh kinh ngạc, không ai ngờ Thiên Ba Tuần lại bị bem thật. Tuy chỉ là một phân thân, nhưng cũng có tu vi thái ất kim tiên, vậy mà lại bị bem dễ dàng như vậy. Trong tay Từ Phương chính là Trảm Tiên Phi đao thật. Trong tam giới, danh tiếng của hắn sắp nổi lên rồi. Lý Tịnh nhìn bóng lưng Từ Phương, trong lòng dậy sóng. Người này thần thông quảng đại, lại nắm giữ Trảm Tiên Phi đao, nếu có thể chiêu mộ hắn về Thiên Đình thì tốt biết mấy. Nghĩ vậy, Lý Tịnh liền ra lệnh cho thiên tướng bên cạnh, bem hết đám tàn dư Atula tộc. Còn bản thân ông thì đến bên cạnh Từ Phương, cười nói, đa tạ thượng tiên ra tay. Không biết thượng tiên. Lời còn chưa dứt, Từ Phương đã thu hồi Trảm Tiên Phi đao, quay đầu cười nói, Lý Thiên Vương, vâng mệnh sư phụ đến đây, những lời khác, hết thảy đều đã được định sẵn, sau này hãy nói. Hắn đoán được Lý Tịnh muốn nói gì, nhưng Từ Phương không định đồng ý ngay lúc này. Ma đầu đã bị tiêu diệt, ta cũng nên đi rồi. Lý Thiên Vương, hẹn gặp lại. Nói xong, Từ Phương chắp tay, thân hình hóa thành cầu vồng bay vút lên trời. Lý Tịnh gật đầu, biết việc này không thể nóng vội, mọi thứ vẫn phải chờ bệ hạ quyết định. Quả nhiên, sau khi Lý Tịnh dẫn người tiêu diệt đám tàn dư Atula tộc rồi trở về Thiên Đình, ông bẩm báo lại việc Từ Phương đổ sát Thiên Ba Tuần cho Ngọc Đế. Ngọc Đế lập tức tỏ ra hứng thú với Từ Phương. Dù sao hiện giờ Atula tộc đang gây loạn tam giới,